rắc á. Không sao em, mình chờ được. Nó có đề Nuvo à. Mình Không thì không em mua anh chơi. Rồi chơi đấy, không thì Revoji. Trời ơi, còn đang cày game lột này đủ má điên đi nè, đang cày con Relink này chưa xong. Đúng rồi, cái bất hôm qua mà anh em mình gặp với anh Ngọc, cái bất mà bị bất tử mà vẫn bị mất máu á. Là do tên anh ơi. Sao vậy? Do tên hot là bị, em không biết, tên hot là cứ bị. Thì chắc cái mạng lắc của nó, mạng nó lắc rồi. Hay là Tân xài phần rồi phần mềm đúng không? Thiệt đấy. Lộn có phần mềm dai. Dạ quạo vậy? Căng thẳng vậy? Căng thẳng vậy? Do mạng tôi lắc rồi bucket lót thôi. Căng thẳng vậy? Đánh con kia bực bội vậy? Có mỗi con Lucilius, có mấy con thằng 6 cánh này đánh ngoài đám xong. Nãy giờ có đánh win nha. Rồi mời tôi đi. Chơi đê. Rồi đè. Ai hot vậy? Hòn nghiễn. Sao lại có 8. Đây. Chơi nghiện que. Đi ăn gì anh Ngọc? Hả? Đi ăn phở. Phở hả? Tầm này cũng còn phở nữa hả? Còn chứ. Trời. Sài Gòn, what the fuck? Sài Gòn đủ mẹ. Sài Gòn 7-8 giờ tối không có phở. Chị nghe mắc cười. Đánh mày giờ. 12 giờ đêm khi có. Phở thường phở đó thì lại đéo ngon bằng. Giờ này có gì đâu mà không có phở. Tầm này gần nhà em là đóng một mẹ hết cửa. Thì chắc tùy khu. Hello Pudding nha. Đội hello Green quá. Tân thì giờ E6 rồi, người ta chào em chứ em đâu có cần phải chào ai đâu. Pudding lên tiếng chào Tân cái Pudding, Tân nói kìa. Không, cần. Đúng là phong thái xếp lớn mà. Cần. Tôi chào học nha. Hello Kanzai nha. Mai coi sim Honkai nha mấy đứa. Giờ farm từ đây tới đó, từ đây ngồi chơi game này từ đây tới đó là đẹp. Đù má nghe ác quỷ luôn. Cái ra này. Trong cái siêu xuống đây. Nghe chuyện ăn gì quá. Từ 1 giờ sáng này hay cái gì ăn. Trời hôm qua em đụng má cày con mẹ cả đêm. Cái lồn má đêm qua còn phải gánh mấy ngu ở trong cái Bahamut nó còn được mẹ nó game lồn mày. Game lồn mày chơi 4-5 tháng rồi, 3 tháng rồi mà vẫn có thằng ngu không biết đi Bahamut con mẹ. Xúc vật. Mới mình game. Chắc vậy. Đủ mà, update đủ mà. Rồi, có người gục ngã. Của đó đủ á, đót hên xui á. Không có đâu, em nhìn nó, em nhìn cái dòng nổ của nó, nó vừa nổ em thả. Đam bằng cái dòng nổ mà. Ôi. Em bay chơi. Đúng ảo. Thế nào đi. Xài bình đi. Đấy. Đây. Bất tử. Phải mua thêm mấy ơi, 30GB này tầm một phiên bản nữa là đủ má em gãy đó. Là em có thể từ bỏ những thứ khác ở trong màn hình của trong cái máy quay là được. Mà laptop thì hơi khó. Con cai. Đép mấy hôm nữa là hết 30GB này cũng chắc. Tầm phiên bản 3.0 cốt chuyện nhiều giật nhiều là độ mới gãy. Tôi đứng ngoài. Đưa xong chưa? Xanh dương à. Dương này. Có một cái đang chạy về hướng Tân à. Có một cái chạy về hướng Tân luôn kìa. Đỏ. Về hết cuối. Còn cái nữa đây. Ok. Cầu.
Ui xôi ơi. Đó. Đất ta sập luôn. Còn cái cục ra. Anh nghĩ laptop là phải 2 ống cứng á, không ống cứng chị đéo nổi. Laptop thì thường sẽ mua thêm một ổ SSD. Ai rảnh lấy nó đánh một cây xong rồi nhặt cái đó lên ném cây còn lại là đẹp. Cần lên cầm. Bất tử nè, đánh đây. Vô luôn. Au. Ê, Catalina support quái điên. Laptop giờ đơn giản hả? Hồi xưa anh không biết luôn á Budin ơi. Hồi xưa anh nghĩ đâu anh, cái laptop anh chỉ cần mở cái disk ra nhét vào là xong rồi anh thấy rồi. không, ngày xưa không biết á, hồi xưa anh không có rành laptop lắm. Thấy đồ má nghĩ anh lúc nào mình ba tha anh thường anh thích cái máy thùng hơn, con CPU hơn. Anh có ký ức không tốt với mấy con laptop nữa. Rất gì anh nhập. Gì? Cùi phải luôn. Tụi mình đang chơi loại lờ đủ má trái cạn. Em đủ má, em biết chơi gì không? Cái đây khoảng tầm 2015, 2013 gì á, chơi loại lờ á. Đủ má, anh cầm laptop Alienware, đợt đó anh mua lúc mà trước khi vào anh mua khoai ninh bừng 40 mấy gần 50 triệu. Con mẹ đó, chơi loại lờ cháy cạn. Hỏi bao nhiêu chỗ đéo ai sửa hết. Toàn phải kêu là gửi về hãng hết. Mẹ quê đéo bao giờ xài được con lồn. Hãng như một cặp. Đại phải luôn. Giờ đủ em lười cầm laptop chơi game luôn á. Nặng lưng lắm anh ơi, sách nặng lưng. Còn nó nặng lắm. Giờ nhẹ bớt rồi chứ mấy con Alienware hồi xưa chắc mẹ 5 kg. Mẹ hồi 8 kg em, hồi xưa 8 kg. Vừa nặng mà vừa độ má cục pin dày vãi luôn. Ôi, không phải một kịp à. Sinh Lên, kéo lên. Rồi có người chết. Không phải máu kịp không. Anh cần rửa rồi. Xong Được gần cây này. nó sinh chạy ở ngoài xong luôn giữa. Chạy đây chạy mượt. Không có bất tử đâu. Chạy né đi anh em. Cây anh ơi. Cái Vậy. cái Rồi vô đi. Nó Hoàng chạy vô kìa. Nhảy cái. Lười giác. Giờ ngồi mấy má tướng ai ngồi ở nhà, máy nhà xịn giờ kêu đi net anh cũng còn lười luôn. Nhà gì cũng sướng hết. Bất tử. Đây. Linh. hai người thôi, được 2 người thôi. Này bới ra đỡ phí. Đây. Phí mà, mình đánh như này là phí đấy. Đúng ra là có là phải xài.
Con này có là phải xài. Đúng rồi, nãy em cũng rồi. Vậy sao á, có mấy cục gamma, 2 cục gamma là đủ. Nó búp 30% FPA vô là cứ thế là có mà xài liền thôi. Nhồi lên nhanh đánh mới đỡ, đánh mới qua mấy cái phay đam này. Để lâu quá đi, mẹ thằng mày nó đứng máy bay nhảy đánh lâu lắm. Vô nè. Vô đi nè em. Đây để em cắt. Đúng rồi, cảm giác bây giờ, trời ơi, bây giờ net nó không bằng ở nhà nữa đó, Budin ơi. Ủa, hồi đéo kịp. Ôi, hồi nãy em cắt hụt. Trời ơi. Dừng chơi. Bất tử. Còn bây giờ ở nhà gì cũng sướng, mấy mình làm gì cũng dễ hết, ăn uống ngủ má. Cảm giác ra net giờ mà mọi thứ đều thua anh hết, thôi anh ở nhà luôn. Quá tuyệt. Dán lên nè. Cùi quá nhờ. Cái thứ đem 400. Rồi. Rồi từ dư. Đúng rồi. Trả đi, đủ mà. Trả luôn Hoàng. Miệng với đất đấy, em đang chơi trời cái đó. Xẻ luôn, tân xẻ luôn á. Anh xài hả? Tân một xẻ luôn. Xẻ được đang rồi luôn. Lên đây. Còn mình xếp lại luôn. Rồi, bút lấp. Nô bất tử nha. Vẫn còn đấy. Chấm thế rồi. Không xíu. Vẫn còn xíu. Né đi. Rồi đó, chạy đi. Như vậy. Đóng lên tân. Yeah. Một cái đòn kịp là FBA là lên sang này. Đứng im đỡ đó mọi người. Cái này là hết đảo đường nè. Này tại này được nghe. Bộ né anh ơi. Bất tử mà. Rồi gì? Có. Rồi chứ, anh né bắt đầu là bất tử mấy giây mà. Né bắt đầu bất tử mấy giây là tha hồ đánh nó. Ui. Bất tử nè. Trời. Rẻ quá, vừa bút luôn á chứ. Phải làm cách được chưa? Được. Rồi cá đi. Đó. Không tham được, không tham luôn. Vô luôn, Linh. Rồi xong. Đây phải luôn, FB luôn. Xong rồi FB luôn đi. Tân nha, tân cái đây. Chưa hết đi. Chết rồi. Đây là hết đấy, hết đấy. Bất tử nè.
Rồi đến đây giết ở đây. Cái Talina mạnh vãi lùn. Hai lập lướt nhất. Xin 5 giọt nước mắt thì sao? Ném mơ. Như 4 giờ tới đây rồi anh. Má nó đéo cho một giọt luôn, đĩ mẹ nhà nó. Thiệt đúng coi giọt ta. Nó đéo cho một giọt nước mắt luôn. Sao Mày hay lắm. kia mở cái rương. Mày hay lắm. Mở cái 5 mét giọt nữa. Mày hay lắm. Thành 2 giọt. 2 giọt không? Không. Bắt 1 giọt thôi. Residual Sensum. Đi biết đi. Thì biết đi chứ, chờ gì nữa. Mai 4:30 em dậy rồi, cho nên là tí ngủ. Mai 4:30 em dậy. Giờ chơi tới 4 giờ đi ngủ thì sao? Ngủ 15 phút, xong dậy tắm rửa là được. Anh này anh hài hước. Tôi thích hề anh làm như tôi. Ai dám làm danh đâu. Hả? Đồ mấy kìa. Chơi này mấy hôm nữa đợi Dragon Dogma 2 ra anh em mình chơi đẹp. Dạ sim chơi đẹp. Đóng cho cái siêu đây. Nó sẽ một phút nó mới đóng. Kia đồ mới chết mẹ rồi. Rồi của em không thấy cái dòng đâu hết. Nó chạy giữa map mà này có bệnh. Bất tử nè. Được phát. Má game này có bệnh. Nó múa 2 lần chết. Ham. Chịu anh ơi. Gà Hết ra quá. ngoài mẹ rồi chạy đéo nổi. Gà quá. Trời ơi đồ mà chết hết luôn. Chạy đi. Em đứng cứu. Chạy đi bất tử. Ham khác cái chiều quá. Đánh tao con cặc. Ui. Bon hay để vô cực on quá. Mẹ nó hay bệnh revive à. Tình chết hơi nhiều. Tao hết đúng revive. Sao vậy? Lo cắt cái chiêu đam quá. Đúng thẳng cái chiêu luôn. Vàng. Như vậy. Trong ra. Rõ luôn nè. Anh xăm à? Ok. Đồng trên kìa. Đại có tử chạy đánh lại anh em ơi. Một cái xe.
Còn cái xa kìa. Phải đâu. Bất tử. Rồi đánh luôn. Úi rồi. Đây giờ có bất tử nè. Lên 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 lên. Đây đây. Em hết revive đó. Hả? Em hết revive rồi. Lesson. Xịn. Cứu em anh Ngọc. Hả? Cái gì? Hả? Xuyên mày đâu? Có không vậy? Có cần cúng vậy? Có siêu có siêu. Đỡ mất bất tử. Khỏe. Ấy. Vô đây em. Ấy. Ôi, đó. Lô Long Hoàng nha em. Hai người đây. Nó làm cho. Đợt này mấy nay anh Toàn anh chơi đỡ Relink mấy hôm nha mấy đứa. Khi nào có game Dragon Dogma mình lại chơi nha. Giờ chưa có game mới. Để coi tối nay có ai thức không, nếu mà có ai thức mình ngồi mình coi game coi giải Valorant nước ngoài mà coi qua radio cũng được. Vô xả đi.
Được Long Hoàng ơi, lâu lâu mình giải trí tí. Coi qua radio thì được á. Coi qua radio thôi em ơi. Coi kiểu kia chết á, nó banh anh á. Thật ra nói nghe tiếng coi ghê ghê thôi chứ anh em mình cũng có nhu cầu cô rồ đéo đâu em. Coi vậy lúc cho tối vừa ngồi coi giải vừa nghe tiếng. Bất tử. Linh. Có những người đam mê như em á hả? Không sao em, hẹn em nha, anh chơi á. Ôi. Nó tụi vai đéo có phú. Ai chết vậy? Tôi sống được. Cứu nó nữa kìa, quay lại cứu nó. Rồi từ cứu đi, hết cây rồi tao xả. Được chưa, cứu chưa? Rồi. Đam mê như em mà, coi lại cũng được mà. Được em ơi. Giờ chơi game nói nghe vậy thôi chứ thật ra là vừa ngồi giải trí với tụi em thôi mà. Bất tử. Ngồi với thời gian thôi. Chưa mấy rồi nè. Rồi còn bất tử á, chạy vòng né tí đi, rồi Tân đóng cái siêu xuống là đẹp. Phải bất tử rồi thì phải. Hết rồi nè. Thấy rồi. Ôi ôi đủ má, vừa bị slow cái nó giữ xuống đầu em luôn rồi. Ôi! Ôi, slow nhiều á. Rồi. Vô. Sao vô được? Thả không có đường chạy thì tỷ này. Hai ác độc chứ trời. Gắn lại. Đuổi lên. Bom. Cứu. Bom. Ôi. Ôi, em chết nhiều quá. Rồi, xả đi. Em thả ra. Cái hồi này chết dữ quá mà. Ủa, sao đéo vô đó? Bị ấy, bị khóa rồi. Em Bị khóa. đéo. Bị lóc, bị khóa rồi. Em bị khóa FPA rồi. Sao? Ôi, té nhiều quá. Để tiếp. Cứu Tân, bất tử nè. Đéo kịp. Rồi xong. Trời ơi, té rồi mới té dữ vậy. Wow, mấy tên xe lình té ác vậy. Tập né đi. Em rồi á, mà sao tham minh á để. Rồi tập né đi. 30 phút quan trọng rồi, mất mẹ 10 phút. Quá non nứt.
Này có tự lên người á. Đỏ ra. Quay ra. Đây. Phải ra. Đặt cửa rồi. Trời ơi, cái kia là yellow. Đang chết rồi kìa. Cô tử, đánh đi. Yeah, đúng rồi. Đây. Mình hơi sớm. Hai bên đụng má trưởng phép phá lồn mà. Đúng là cuộc chiến cái gì thần luôn á. Ủa? Phải. Ui dồi ôi. Mất cái 100 cái link rồi. À, theo revive đi không kịp lần nào hết. Ôi. Vậy phải chống nó hết rồi. Nay mình nào mình nằm coi anime game này không á hả? Game này cũng có rồi hả? Có không? Nghe được quá nhờ. Được ấy, nghe được ổn ấy. Được. Cú kia kìa, ông kia tem này té quá vậy. Đánh từ rồi, chưa quen đánh từ thôi. Rồi, chết con mẹ anh em mình rồi. Hay. Ôi, nó không đọc đốc kiểu vậy đúng không ta? Ôi mày không biết, không né được rồi. Chưa cái này thông minh chưa đó rồi.
Né sinh đi, bất tử gần hết rồi. Có 2 season luôn. Ê được nha. Mai ngày mấy à? Ủa ngày mai ngày 16 à? Được á, hình như mai coi thử cũng được, để coi. Giờ anh em không có online đông nè, sáng mai đi. Sáng mai chơi xong rồi tối mình coi Honkai Star Rail xong á, mà nếu mà anh em chịu coi chạy coi thử một 2 tập chơi. Chị của em chi vậy anh ơi? Bất tử mà. Rồi hai người kia chết chắc. Bất tử thiếu đâu anh. Anh có anh né mà, anh bấm né bất tử mà, em không né chứ. Rồi ôi té, ôi rồi chết rồi. Chết rồi. Rồi tới em Tân. Mà mấy ông này chơi game gì đây? Tướng Linh là nóc bây giờ. Ông này Linh gì, ông này lại chết à? Tướng Linh là nóc bây giờ. Đây. À, mất Linh rồi. Bên kìa. Linh này. Xài luôn, xài luôn. Rồi nó phải đeo xuống. Chạy một vòng xíu đi, có bất tử. Vừa gồng cái kiếm lên luôn. Cứ phơ hỏi. Né cái này đi. Bất tử. Rồi, chạy vô giữa đi. Sớm rồi. Hơi sớm không? Hơi sớm. Tự chạy thôi. Đừng phải tao nói. Là sau khi cái đông bể còn mấy giây nữa anh. Còn cái bất tử trên người. Ta. Có tử trên người. Có cái lô này anh. Đéo kịp. Mới đáp ra, mới nén cái lấy bất tử.
chịu. Bất tử nè. Phá đam đó, một xíu đam nữa là đủ. Rồi xong. Sẽ lên nè. Ai kìa. Rồi đẹp. Đây em. Má nó cái thành cái lộ. Đang bị cái đó mà cũng nốc được á. Đánh đi sát này. Tên đánh, tên này đánh á. Tiền thiếu đem á. Đủ, đánh đi. Tên cái xong tên phạt ra là tên mình đừng có bất tử mấy giây á. Quá. Thấy gốm. Đủ mấy anh đập này tỉnh lên. Lên đầu kìa anh ơi. Cho tên đập té luôn. Ừ, một giọt nước mắt 5.5. Ngon. Hình như không có giọt nào. Một giọt mắt. Một giọt nước mắt chảy ngược. Đi, treo cho em 5 phút. Để. Cancel rồi. Má còn mới có 4 giọt à. Ý, nó cho thêm giọt nữa là 2 giọt. Đã. Đạp cấp, form stand, form lụng má mày á. Kháng slow anh, kháng slow. Anh bất tử anh thông cảm. Má nó bất tử em thông cảm anh cái. Fuck. Không biết chứ. Nói thôi. Hello. Hey. Má game nó có độc á. Game Valorant này độc lắm. Phải bớt á. Ôi. Này quá, hôm nay Tân chơi tới 4 giờ với anh em mình quá đã luôn. Đi phạm vũ khí anh em ơi. Phạm vũ khí. Đánh con này tiếp thôi. Cái này chưa 180 nữa, 150 nữa. Úp lên 150 rồi. Quá đã. 150 xong rồi anh. Chưa lên được. Rồi bắt đầu. Quên xe lót out cái kia mà tụi đổ qua vậy. Rồi, Nó 2 bên này đến trước. chế đi. Chế đi. Anh đi support mà không cần. 137. Đủ má nó. Trời ơi, đủ má, quên luôn lót out, tự nhiên cái đổi lót out, giờ phải ngồi chỉnh lại. Hay quá. Mẹ. Đó là lý do Tân đi chỉ chúng ta tới 4 giờ. Xeo lại cái. Quên xeo lót out rồi, ra tim 30 cục ra phèo con. Hết luôn. Quải lồn cuốn sách này mà độ má đổi bằng người mà giọt nước mắt à. Con cả.
Đổi ngược lại được không? Sao em ơi? Sách nhiều, em nhiều ép. Vài giờ em đi fan rớt sách bây giờ có trời. Nó sao đéo bây giờ rớt được đủ má một cục Azure Splendor này nhờ. Sáng giờ tôi nói rớt âm mẹ nó sao mình cứ rớt với cục Ingot. Rất nhiều mà anh. Rất nhiều anh lộn, nó rớt phải 5-6 cục nữa, cả chiều rớt phải 5-6 cục. Bây giờ có chơi con nào ở đâu mà úp. Đéo hiểu. Cần úp skill thôi. Cái Azure Splendor em có trời. Đéo có một trái nho luôn đủ má bao nhiêu nho, giờ thằng Tân nó giật cái giọng vô họng nó rồi. Gì vậy? Thành mũi rồi anh. Đủ má nó coi nhìn nè, đéo có một trái nho luôn. Con mẹ nó. Này anh sao á? Ông má lấy nho nó giọng như người nó rồi. Hồi nãy cái cục bích chạc em thay bằng cái cục gì em quên rồi anh Hoàng. Má. Qua lên mình. Qua lên mình. Ủa? Bạn bị gì cũng yếu luôn. Có đâu, bình thường mà. Nhưng mà mấy em Viettel bị yếu mà. Bạn đêm nó vậy á, em thông cảm, chịu thôi, sao giờ. Để bữa nào anh đóng tiền nạn hỏi nó. Đấy, hỏi nó cũng vậy thôi đấy. Kết quay đâu. Stable focus hồi nãy là thay bằng. Đúng rồi, tí là xoay à. Vô đi. Tân lẹ đi. Đợi 5 phút. Em quên lưu lát out giờ em đéo biết cái cục. Cãi mày chứ, lẹ đi. Thôi. Tới đời. Nhưng bộ gì? fan thì phải. Hãy tin bỏ cái viên đem kép gì đó ra đó. Thay bằng đam cáp uplift phải không ta? Đúng rồi, đúng rồi. Ha, 10 giờ tối ha. Đúng rồi, tới giờ Viettel rồi. Má tới giờ rồi, coi nhìn cái siêu của mình nó xoay rồi, con mẹ trong rác rưởi vãi hồn thôi. Nó bình thường, anh coi bình thường à? Anh thấy anh nhìn thấy hơi xoay. Còn cục Link Together em thay bằng cái cục gì nhờ? Không biết, cái đấy không biết. Nãy anh nhớ chị nhớ hay một cục quay lên mình vô thôi. Còn đây là một trong hai cục, một là quýt chẹt, hai Link Together, một trong hai. Anh kêu em bỏ quýt chẹt ra, bỏ cái cục vô. Quýt chẹt bỏ quay lên mình vô á. Có quên lên mình rồi mà giờ vẫn lủng lỗ nè, đĩ mẹ nó. Bắn chưa ta? Chưa mà bắn chưa? Đây rồi, đang chuẩn bị bắn nè. Bắn cục gì vô trời? Ngon, EDG bắn với BRS, anh em tự coi nha. Bỏ mấy cục Tani vô đi. Ăn chỉ số đi. Tại tên chưa kép rồi. Còn kênh Việt Nam à? And I think it's good. I mean, I kind of like where we don't even Bỏ have một cái vô tăng chỉ số lên. Tại vì đem tên không kép được, chưa đủ kép rồi. We slowly build up again, you know. 现在人家听到 ZM 勾勾 KK 在对面，他枪都要抖。赢的是 paper rag， 赢的不是镜。 Mới thời gắn ít nhất 3 viên tăng chỉ số quá để lên Nhét đen. quốc bắn gì vậy? 像在西海岸，在洛杉矶。 Ông quốc này tay bé hơn rồi. 现在就想起我买的那个花衬衫了。在休息，为什么超男从来不在乎那个泰国？ Lấy ra cái So everybody thought we were going to do horrible, and then we dropped 0 maps to make it to masters. So my directorial vision for Master 100 is gonna be beautiful. Đây, này có Sentinel luôn. Beautiful plays, trophy lifting. Đúng rồi. 8 team với mấy.
Có mà, bên Việt Nam có cách mà. Không 3-4 team rồi. Có người ta qua anh thấy Có cá đó Burin. Có cát mà. qua coi cạnh gì Qua mà không cát được. Về. Giải này mà sao mà không cát được em, giỡn hoài. Oscar-worthy performances. có mà Burin A masterpiece. có ngồi coi lao với NG đánh này bắn. Giờ thống nhất coi kênh nào đây? Bên anh nó cũng đề xuất kênh Global mà. Global thì coi đỡ delay hơn. Delay tí. Rồi, bây giờ ra rồi kìa. Cái gì đây nhanh nào mà tên để xuống dưới được sao như lấy đầu nào. Tận đâu? Ông mẹ thì đéo nha, cục cuối cục lộn. Tận đâu? Quên xe nó ao tự nhiên đổ cái quên mất mẹ cái cục cũ xài lại. Ai nạn gì đó đâu. Nãy đi đang đẹp giờ quên con mẹ nó mới nhạc lùn gì đây? Bạn chém táp là ngó phát xong vợ chém tiếp rồi nha. Cái tin ra cảm thấy nó tụt Tarani vô để tăng chỉ số lên tại vì sợ bị thiếu mẹ bằng nhà quay đụng quá mấy em ghệ hấp rụp. Of monsters, and this could very well be their opportunity to shock the world. 2024 has given us a lot of surprises. Maybe it is time for EDG to bring another one onto the table. Fourth time that they're facing up against each other. This has to be the one with the recent change and the recent performance from EDG is the best moment to do it. A lot of questions, I think, coming into this for PaperX. I mean, how much have they elevated their own game? They got a good opening. As I mentioned, I was very overly enthusiastic. Con cặc gì vậy? Đủ má, bao té luôn. Thấy gớm. To see them really just clash in that capacity, but as we get deeper into the map pool even as well, I mean, EDG have shown that they've quá ghê. They're able to slow down rounds. They're really able to really play the macro like a lot of top-level teams are. I think they've shown that potential there. I want to see it on the big stage here and now when you're up against a PaperX squad that loves to just take control of the tempo. I think that's one of the key win conditions when you're playing against a team like PaperX is making sure they can't just run away with just running you over with your defensive setups, making sure they can't, you know, force you to just rushing into decisions. If you can take control of the tempo, kind of like what Gen G did against them in the kickoff finals by making proactive plays. It's one of the keys to victory that this team they want to try and get their first win ever against this team. Yeah, exactly. And as you mentioned, PaperX losing to Gen G also shows how to exploit the weaknesses. It's half of the homework done for them, but also for PaperX, everything is sold. And of course, they have the time to fix all of those small mistakes. But EDG is going to be at least try to be on the game, following every single thing, every single new thing that they em phải nhìn chứ. Này nó bay được Việt Nam tỏ phía đầu rồi. Té luôn. Nhìn chứ. Em nghe tiếng bình luận cái đó là không bản quyền đâu em ơi, khỏi xin em ơi, bản quyền gì tầm này nữa, này tự nghe tự coi thôi, coi radio anh vừa farm vừa coi nghe radio chung thôi. Nhưng mà chưa thấy kênh Việt Nam mình. Ủa Việt Nam có mà. Chưa lên thì phải. Lên rồi nói. Em đang nghe mà. The same comps that they last ran on this map, and you know, PaperX comp, it was so good that Sentinels ended up copying it when they were getting absolutely ruined by them and rinsed during the Africa event in scrims. Sentinels copied that comp. PaperX run this so well. It's amazing with the executes. And for EDG, it adds a lot of nuance to it. Chichu can get these lovely lurk timings. You've got the double initiators where they really sync up flashes and darts all at the same time to try and fight aggressively for a lot of maps. Việt Nam có mà, thôi anh nghe tiếng Anh cho quen. This guy's adding that nuance to his playbook. He looks really sharp on that roll. Yeah, I think I'm not a big fan of the Soba KO combination. I think that I'm leaning more towards the Gecko and the KO. I think that combination works a lot better. I'm very excited to see how they're going to be countering the time ins on those walls and how they're going to be, exploiting PaperX's lack of that very info-gathering sentinel. Well, folks, this is it. First match of the day. You got a banger on your hands here. EDG facing off against PaperX. And who better to call the action than Mitch and Tom?
Thank you so much, Golden Boy, Kakuka, and Brent on the analyst desk. Tom, I'm ready to kick off this matchup. I'm so excited. The atmosphere in here was electric. It's going to get better as the day. Cái này chắc là đánh nhanh. Cái này chắc là cái này không lòng vòng. I guess a slightly shaky aspect to them. Yeah, actually makes me think it's going to be more exciting because chưa có bất tử nha. Paperex have been in great form even when they've been running with a stand-in. Now, well, they've lost their region again when I think everybody expected them to win it. And on the other side of things, EDG looked like they could bleed, which normally in China wasn't really the case. Vô luôn kìa. Bắt đầu là có sunset à. Lẹ dữ. It's a real litmus test for both of these squads and kicking it off with a bit of pace. We expect this from the side of Paperex as they're quickly taking control over this A site, and it looks like that control is going to be given up. EDG content to play a retake. There's going to be a wall to break on. Anh đang nghe mà. But they are set up with their Ôi, mình có radio em ơi. Có radio á, đôi tay ơi chứ đâu có phản quyền mà có chung. Có cái lò phản quyền mà có chung chứ không mà. Now EDG have held on to a lot of utility as they now look to set back into this retake. No ball. Yeah, a lot of stuff still to work with. That nade already going out to clear an angle. Hay quá. Them to focus towards the site. But Munyet does well to still grab one to power. Rồi, EDG. Past it now, catching multiple kills on nobody. It's left all down to Devi, emerging from the smoke. He's only good for one. That pistol win goes to EDG. I respect it. The fact that they've sort of given up the site almost completely. Just happy to play off that utility. It was something mentioned on the desk and something mentioned in their own interviews. As before, they had that raw firepower. They came in as a team that, okay, yeah, Konkan, he might be able to just frag you out of the server. Smoggy's going to pull up a ridiculous clutch, but they're not going to have those setups to get their way back in like this. And already a pretty clean start for them. Yeah, a very clean start. Even from the get-go, they're playing retake on the site. They're letting Paperex take the space, and then they're able to fight back through because they've kept their utility. They played the game the right way this time around. And for EDG, they get the reward. We can see that they're stacked up. In fact, one pistol is all they're going to be carrying through to keep it light. The rest of the squad investing very heavily. And Paperex have decided to pull through a lot of sheriffs, but for the most part, they haven't got a lot to brawl with. Open fights should favor their opponents unless the numbers advantage come through. And we are seeing strap from them. Same run through. This time we're not going to get a sage wall down the block. So it could be even easier. Mấy team giờ hay bắn kiểu no duelist mà em. Tại vì bây giờ em nghĩ đi bây giờ tay mày to, tay tao to hơn tay mày nữa. Nếu bắn duelist thì khả năng cao thì sẽ bị mất người đổi, thì bắn mấy con đó hỗ trợ nhau rồi cũng ăn hôi luôn. Cũng được. Nhưng mà nếu em phải thỏa mãn điều kiện là tay em to cơ. Hai. Đẹp quá. Thỏa mãn điều kiện là tay to thôi. Ui, Devi bắn quả đi mẹ tín đấy. Quite close enough, although the spike does quicken its pace in ticking towards the end. It's still thằng Chicho, tụi Trung Quốc bây giờ là bị vấn đề là tay bé thôi Buri. Kiểu như là tụi nó chơi muộn hơn người ta á. Chưa có được gọi là không phải muộn hơn mà là kiểu như chưa có được cọ sát với mấy cái team mới á, lâu quá. Mới á, cho nên là nó sẽ bị lỗ hơn người ta ở mấy cái khoảng mà đấu tay thôi. Chơi một thời gian á, bắt đầu thời gian dài á, tụi nó bắn nhiều, gặp nhau nhiều ấy, đéo sợ nữa. Khỏe mà, mấy thằng này bắt đầu khỏe rồi. Giờ cũng ra bắn cũng 19, 10 rồi, cũng không phải như hồi xưa nữa, lóng ngóng nữa. Already they are setting up for a little bit of aggression in towards B main. You can see the knife's been thrown through, but that's all just a bait. This is an attempt to try and hold rotations in onto that B site, and that is exactly what it's done. Yeah, again though, from EDG's perspective, this is very similar to what they've been doing, just fully stacking up towards one part of the map, gambling that if they take A, they'll play the retake. Obviously, they've got some very well-drilled retakes lined up for us, and I think here's where we're going to get to see. Trời ơi, hai ông kia bị đụ má phá chiêu ác. It's expecting to see something from EDG, but they might not have much of a chance. If they expect this one, I will be flabbergasted. A free kill for sure, maybe even a second now. They know his tricks. It's time to fade down. Oh, they're going to have to look for that every single round. In the meantime, though, the rest of the team has started to get a bit more aggressive. Rồi, mở chương luôn. Đồ má, em tân buồn ngủ. Leaving just a couple remaining, and while the potential might be gone, but it is damn. Ủa nó chưa vô phay kia hả?
Được. Nó bay nó gồng mà ta. Nó bay này thôi. For them to worry about as they're playing retake A, wanting to rotate quickly down that avenue, and now they've got to be worried about a player being up top. In fact, even as we go into this replay, this same position that Munyet's in is being pinged like crazy by the side of EDG. They're telling each other, this is where he is. He's going to be there. Watch out on the rotates. So everyone knows they pulled the trick out of their sleeve. I don't think they'll get away with that. Oh shit! I'm really surprised they do it. Yes, right. Of all rounds. You kind of think that maybe that's something you say for a bite, but it is just that almost ridiculous confidence of PaperX. And let's be real. The only cool thing we see from PaperX in this map, I'm disappointed. I'm surprised, shocked, and disappointed, just like yourself. For EDG, chạy vòng đi, còn bất tử chạy vòng đi. This time, not wanting to play the bất tử. They got a bit aggressive, haven't seen anyone, and in fact, Thrash is coming in on the exact other side of the map. As we can see, oh, I like this idea to try and punish. Actually caught one tag onto something, but that's all they're going to get for it. With the res in, they might want to get aggressive, but Munyet being up close, he couldn't decide on his weapon. He'll only get the one, but at least he got the coi luôn cũng được. Ra đi chăm bot ra đi tu coi rồi. Ui à, đánh đi. Phá cầu đi. Khan looking to try and wrap back in, but the timing couldn't be any worse, and now Smoggy is all that remains. Bên kia, hay. I don't even think he has the ability to really clear out this player on the corner, just trying to check, but this Sage wall just being irritating, and that's enough for him to have to back out of the round. Yeah, at an eye test, you know, you probably can't jump that, but I don't blame him for trying. Maybe he could get the element of surprise if physics was going his way. Unlucky for PaperX. They found themselves around, and you know, on EDG, burn out the Hunter's Fury, they commit quite a bit. Their economy's quite low as well. This is not an ideal start. Link. Might be able to get away with a little lead now. Yeah, and something just to mention, obviously we have seen both these teams play it already, a very close game for the side of EDG, so I'm not overly surprised that we've seen this pick actually come out from PaperX. And also, the one time they played it in Pacific against Gen G, they had a 10-2 defense. So that's something you have to be wary of. They have already shown that they're going to be problematic with aggressive takes. I think something's utility is you're really going to have to watch out for that, because I feel like Gecko thrives when it comes to this. Mấy anh em mình lên chung nha. And for now, at least, okay, a couple of hero weapons. Smoggy still having that rifle. Guardian invested into for combo as well. But how much can they really do in this round? PaperX have decided against even showing their presence towards this A site. Knowing, like, in most of these fights you're taking, you have a heavy advantage in terms of weaponry. The one thing EDG can do is group up. So they don't throw the flash early, they sneak up on A, they play it slow. But EDG have rotated in. Just look at that mini-map. 4 players very close by, Can on the way, and they've made the right read. The info denial as well. They know there's one player towards spawn on the side of PaperX. That's not enough to really make a move. Devi is disgusting. He's making a lot of dangerous plays, but in this round, that might not have been the right call. No, if they can get the rifle back, especially, be an extra pain that they have to do. Also, every player being revealed, no hidden lurks can really be happening. Power is good, but nobody's actually able to capitalize off it. Counter flash is just a little bit too late, and they are being picked apart. Just a couple remaining. Mind Freak has been able to bring back the deficit a little bit. Mind Freak bắn được quá là giết 3 luôn. Just popping head after head, but it gets a little bit shaky. 1-1 Cam Thiên thắng rồi. 1 versus 1, and they'll be able to hold on in that 2 versus 4. It was a little bit too close. Chờ quá. A little bit. I mean, he definitely had time. Just one sheriff shot away from disaster. As I said, coming out of last round, you think that PaperX have everything set up. A decent injection of rounds. Find that one. Be in an economically advantageous position. Which don't get me wrong, you still have a player like something with 7K. But my God, it's the reason I have this guy's jersey. Rồi đại đi. Đại hết bất tử bắt đầu đập siêu rồi đẹp. Rồi đập đi. Rồi bắt đầu chớ rồi đó, bắt đầu bên kia bắt đầu chớ rồi đó, bị mấy này nó nhán cái bắt đầu chớ điên rồi đó. The best part is he was already on the wrong side of the trap, didn't go deep enough. Devi, good for one, that's it though, shut down, and this round has crumbled pretty quickly if you're PaperX. I mean, they might have shut down a showstopper in the last round, but, well, it looks like Can will be dropped again. Something tagged, low HP on Mind Freak, and they know where both of these players are. EDG have all the info to play with. It seems to be a formality at this point. Đẹp Has quá. an incredible 3K up his sleeve. That was
one of the most audacious changes Rồi, in pace. I think giải lao anh em ơi. Ra coi giải này đẹp. Đi, lao đi. Anh nghĩ anh buồn quá, không có ai chửi hết. Ê, bậy. Ý là không có ai bảo kê team hết. Lộ hết. Lộ hết. Vô đây để nghe anh chửi mình nào. Thôi, anh nào dám chửi em. Trời đủ má, là như là nó tưởng tao không có đi học hay sao á, nó cho tao tới 3 cuốn sách đủ màu luôn mà. Đéo có một giọt nước mắt luôn, con đĩ với mẹ nhà nó. Vậy anh ông cho anh khóc rồi. Cây vãi lồn mà. Không có một giờ nước mắt nào hết. Cho quả nho làm cái gì? Đéo nho luôn mà, đéo có nước mắt luôn, cho 3 cuốn sách được. Mẹ nó cay vãi lồn. Cái con mẹ cay. Nó cho tao đồ vậy đó, thấy không? Cay vãi lồn. Wasn't this time. So an unlucky gamble. As we end up 3-3, quick check-in with the economy sees that we've got enough money for everybody to buy. Thôi mình chơi tiếp anh em ơi. Ra coi giải cái. Something has got an operator. Hey, mate, he's stealing this one out the Cảm ơn mọi người nha. That was something combined not too long ago. Chơi như con cắt. Back to the slower style default, maybe expecting a little bit of aggression. Chửi vậy. Especially with how easy they've gone to the post plant, I really don't mind the operator. Just allow him to sit on an angle and try and shut things down and mind freak again. He's had a decent amount of success in some of these early fights. Anh đang làm 3 đều á với anh, 3 đều, 1 phút 11 giây, 1 phút 10 giây. You can see it's basically a retake setup over on that A site again, just with a little bit of extra info off the trip. The fake or the attempt to sell a fake on the B site is decent, especially when you've got a Viper's Pit online. They can't afford to give this ground up and play behind the wall as they play in front of the utility. Lấy rồi. Đây to mà, đâu ai ép là Lucilius mới cầm mấy con nhắm đâu. Đây to bắn nhắm cơ bản thôi. Remember, also a Viper's Pit for post plant, and this op is still lurking around. There's a lot of red flags flying. Đồ má can nãy giờ bắn dính quá ta. Không ai nói là chi chu hết. Má chi chu bắn hay quá. Ôi, góc đẹp. Already though, Thrash thrown out will give an awful lot of information. They're going to spot at least one player in that backline. Look at Divide. Slowly on the wraparound, he was fine. Rồi, tham minh. Might have just given his position away. The operator going to hold the gap in a wall. You'd expect something to hit this shot all day long and he won't miss. Thắng rồi, khó thắng lắm. Khó sao mà detect nổi, cái tường nó sao detect nổi. Claim some extra space, but for now, still a lot that EDG need to do and not a lot of time to play with. Kankan, the last man standing, and he will meet the same. Well, I expected something to do. Đấy. Well, something on the có tường độ má chặn detect mẹ khó chịu điên. Yeah, actually, I'm trademarking that one. But EDG calling a pause after that, and then you can understand why. This is just one man fight. Dạ nó coi chung danh cho dạ anh. Despite some decent plays for them to try and break their way back through, I think the harassment from Divide played a big role as well. The fact that he follows up on the Thrash, takes the angle, fires a few shots, and he just runs. Quả tường vậy á, thứ nhất là nó chặn detect á, Buren thứ hai á là em mà phá quả tường á tốn đạn lắm. Phá rất là tốn rất là nhiều đạn. Phá tường không kẹp smoke có khi đủ nó bắn cho phát đầu luôn chứ. Now it would be a little bit of a bold call to try and have that through into this round to try and do something. Thật ra là cái chuyện mà tụi nó giảm bớt đạn á, bên Riot giảm bớt đạn cho mấy cái súng này là cũng là một cách thay đổi meta. Ngày xưa thấy không, meta đồ mới đạn nhiều quá mẹ tụi nó spam như điên. Giờ đạn đâu mà em bắn nổi nữa, giờ bắn hồi là hết đạn à. Finances are not amazing. They would have to take a risk. That's the thing. It's whether they want to try and bridge the gap of him being who he is. See, this is the thing, though. This round just might not be the one for it. Just because you don't have any teammates that have a rifle, they don't have anything to back you up. So unless it's even a gamble on the defense, because you're going to sit on B with that op. If they go A, like they have, what are you going to do? I don't mind it, because if you lose it, the cost is just too 10 giây nè, 10 giây. Well, that's the theory, right? But he's 5 and 7. So he's got a Guardian. He's got a Stinger, a Guardian. He's not sure yet, and he's sticking on the Guardian. Okay, so a decent rifle to fight with, some range potential, and nothing but Sheriffs to back him up. It's not a round I expect EDG to win in, but it is one that carries a lot of danger on the side of Paper X, because we've seen before how strong EDG were on a retake with weaker weapons.
again, they've switched up. There's been so much presence on that A side that they gambled in that direction, and PaperX have had solid reads so far. Quá tường kìa, One được defender, chưa? Chichu, he has been the point of contact in almost every single round, but an afterplant, even a Viper's Pit expended here. You mentioned that some of these rounds got close. Đó, tính ra là tụi nó chơi map này y như là nó bắn bên B này là y như đang bắn bên iBox hồi xưa vậy. Dựng có tường nó đặt bơm mà. Being on low HP with the Sheriff is the only thing worse than having to take that fight out in the open when there's this many rifles on the other side. They're trying to play the RNG, but the wall is helping, blocking, absorbing some of those shots, even though there's a gap in it that EDG are now going to use as they make their way through. There's a TP out of Aldo, and a third kill! Lù hao đông bắn kinh vậy? For EDG to fight back in this round. It's something left. Low HP on Smoggy with the decay. Khó. And it's an op to work with for something. Now the heals come through. That op hết time rồi. shot the time already running. Can something even save the rifle at this point? He's got to run fast and looks like he'll just about be caught. Bật hết súng luôn. Bật hết súng luôn. Cũng may là vẫn còn đủ tiền lên nhắm đấy. Còn đéo lên nhắm luôn, quyết định là đéo lên nhắm luôn. Mất hết rồi em. Nhưng quyết định là đéo lên nhắm luôn. Hay quá. Hào Đông bắn qua này hay. Maverick trận này bắn hay nè. Maverick trận này bắn hay nè. Maverick trận này nãy giờ bắn đồ má với 2 với 3 nhiều quá. Toàn là mấy màn quan trọng không? Rồi, nobody độ má đứa ở đây ngọng con mẹ luôn rồi. Sova bắn lúc này độ má bắt đầu lỏ lỏ không? Sova bắn cái này nó đéo sợ. Littleborough is going to be making sure that plant is in. I don't think they're going to be able to deny. Oh no, they have. Okay, that's something that will at least buy a bit of time. Yeah, no operator to play with for PaperX after losing it last round. EDG on the retake. Kankan's going to be a big factor for them. If they can open up some of these sight lines, have to get past the Viper wall, the util down from Omen. Hay, flash đẹp. Flash đẹp luôn. Taking fight after fight with nothing but success. And we talked about this operator. Well, it's now all that's left of EDG's defensive side. This retake will happen, and he might not get out of here. Just about. Bye bye, Kankan. Thôi, mất nhắm, thôi. 5 HP and a classic to close it out. Rồi, xong. Lì lợm. He's on the wrong side, and by the time he gets to the right side, there's no one left to help him. Nó lì, bị người ta dí rồi, không có chạy đi. Cái tôi anh cao. Đau đít cọt ấy. Rồi mất công rồi. Rồi trận này chắc là 2-0. Khó. In these sort of mid-round calls, switching things up each time. And thus far, EDG thấy không? Vẫn là thua tay Udin không? Vẫn là thua tay. Tụi bay này bắn tay vẫn to quá. Mindfreak denied what would have been a terrible thrifty for the PaperX side if EDG found it. Má, cái gì vậy? Nobody bắn con cặc gì đây? Win around with a 4K and close out around. Cái lồn má, anh cầm không gót. Anh cầm không gót mà anh đứng lên solo với người ta. It's been widened up a bit. Mindfreak on the flank. Beautiful play and good connection from Munyet. Weaker weapons for EDG and now barely any of the. Có bắt gì hết. Con này con Sova giờ nó hết sợ rồi. Mindfreak has some spidey senses tingling because he knew. Khó chịu giờ. They picked them apart again. This time the low buy not looking likely and Smoggy again. Trying to catch smoke. He doesn't even realize where his opponent's gone. Just trying to catch them and will finally meet his opponent of Mindfreak. It took it long enough to get there. It won't matter. 7-3. PaperX after the first couple of rounds have been. Tại là do tụi này nó không có thích bắn duelist chứ, nó thích đổi taktic mới bắn nếu không cần duelist chứ. Chỉ tính ra là đám cái team này mà hồi xưa mà còn thằng Zing á là chắc chắn là vẫn sẽ bắn Ray map này mà. Con Ray bây giờ vẫn là meta thôi. Chơi được nhiều map vậy. Ray với lại Viper này nọ là những cái map hai con này bích được nhiều map đó.
Nhưng mà vì vậy không còn thằng Ring nữa thì tụi nó mấy thằng kia bắn con ray thì lại không chiến bằng. Nobody is going to be battling once more for that B control. You can see an immediate rotation from EDG. Just being able to get that little bit of control is enough for them to try and just pull rotations. The retakes over the last few rounds just haven't been working. They need to try and get some of those early fights in and they'll win. Ui ôi má, mày phích xè. Đây rồi, Smokey nè, tay to nè. Trời ơi, hai ông này lóc nhau đủ má hồi dai. Hai ông này đi lóc nhau à, coi kìa, nhìn kìa. Thấy không? Một thằng ném flash ra bắn nhau, thằng kia thì lại lùi về ném xịt, lùi về cầm molly à. Nobody giờ phải bằng tay nè, dùng tay đè lại rồi, có im bắt luôn. Hay quá, Nobody lấy tay đè. 1 đấu 2 được. Forsaken unfortunately won't be able to join him. Low HP. Kịp, tí nữa thả trên móc là được. They're watching to see if he's going to go pushing round the back, but instead these angles slowly. 7 năm là một món quà hả? Maybe. Yeah, maybe. Looking to try and pair back up as he just sits patiently waiting in the corner. Not quite looking the right direction if a wraparound comes in, but actually both players meeting back up. Rồi, thả smoke vô, chui vô. They really need to get a move on Paranoia through TP now to get into a much stronger after. Ui, rồi xong lỗ rồi. Hay, thôi luôn. Ê! Thắng rồi. Chưa đẹp lắm, hơi xước. Hơi xước đó. Động má Monet hơi xước. Phải đó là lỗi mà gì anh, phải đó đã gỡ đeo đâu. Đúng không? Phải đó đã gỡ đâu. Phải đó đáng lẽ là với thằng kia xong á là phải dạt vô rồi, đợi nó gỡ, nó nhá gỡ rồi em mới táp ra chứ. Là chắc chắn là sẽ thắng luôn. Sao ok đó, meta hay đủ đít hả? Giờ team này đéo thằng nào bắn ray hay với em ơi. Rồi, tay bé. Anh bóc quanh quay, xong anh bích quanh quay với người ta rồi ảnh thua người ta. Trời ơi, cái gì vậy? Rồi, cây góc of angle thấy không? Thấy KO không? Cây góc of angle nhưng mà độ má tò mò. Dạt ra nhìn. Thấy không? Dạt ra nhìn. Xong luôn. Tò mò dạt ra nhìn bị người ta bắn chết. Ông kia flash ra thì đéo ăn hôi được. Rồi, map này có vẻ khó rồi. Tụi Gen dạo này bắn điên quá lồn. Texter giờ này bắn điên quá không kìa. Rồi, chớ luôn. Tạm biệt luôn. Rồi, shot tì vô mặt luôn. No respect, straight through. Leaves it all up to one, and it is dominant. A 9-3 half for PaperX coming in onto Sunset. Doesn't get much better than that. No, it really doesn't. I like the idea as well to knife close. They suspect he's there, swing it with a shorty, and even grab the headshot kill for their trouble. PaperX just looking so clean. This is just a matter of timing. The paranoia doesn't come out. I think the idea was to play off the contact, but they just didn't expect it to be an op. Like a rifle will take an extra half second to get that kill, and it's easy peasy. You're going to at least trade. This time, EDG, they have to trade. Thua tay mà Burin. Vẫn là đang thua tay mà. We don't expect this to be much better. Nói không, kê trước, kê quanh quay luôn á. Thường á, cái góc quanh quay á là em phải có lợi thế hơn người ta. Hiểu không? Em biết được là cái quanh quay của em á là nó sẽ hở chỗ nào, em nhìn chỗ đó trước. Nhưng mà đụng má, em nhìn trước mà em vẫn thua, chịu rồi. With this PaperX comp, what you want to do is you want to bleed the utility out as much as possible. And they were just given the A site entirely for free most of the time. I mean, PaperX not being forced to use many of their util tools, like a paranoia flashes really at all. And part of the benefit of the geckos that you can pick up the flashes as well. Once you use them, you can pick up forms of the
util. But it was going to miss here for EDG. And when you give up this much space, it's one of the worst things you can do because you set up PaperX to do things like this. I mean, they get quirky with the walls. They set up the Sage wall up here onto this high ground angle. And they're really making sure that their game plan is to try and fight for this area as well of the map. These link areas as well. Making sure they're getting really proactive in those moments. And it just completely dismantled EDG. I'll speed it up as well so you can see. It takes out the players here. They're flash reclearing, making sure they set Divide up into the... Gì vậy? Ai nói gì tôi vậy? Ai ra lệnh tôi vậy? Chiều mai nha anh Ngọc. 3 giờ. Trời độ má ra lệnh giống như sếp kêu tao ngày mai phải online lúc 3 giờ vậy. Ok nha sếp Tân. Ok. Ok nha sếp Tân. Coi giải nhiều ngứa tay quá anh Ngọc. Vì anh cũng biết bắn Valorant nữa hả? Đang gì đây em? Thank you so much, Bren. Yes, an interesting look at how this has been going so far for PaperX. Tom, what I was going to say before we tossed it off is that you were mentioning this defense for PaperX. It's not exactly a weakness that EDG can hope to lean on, is it? No, well, we've seen them play it once within the regular season, and they absolutely battered Gen G. Em có bắn lúc game mới ra thôi hả? Vậy thì cũng được. Thật ra game này mấy cái gì giải đó mà, giải là để cuốn hút tụi em tham gia bắn game mà. Nghĩ mà em nghĩ đi, giờ em không chơi nhưng mà em coi thấy người ta bắn em cũng thấy ngứa lỗ tai mà. Lúc nào cũng vậy. Coi thấy hay đúng không? Mình nghiện liền, cái mình muốn chắc mình cũng bắn được vậy. Mình thử, mình làm này mình làm kia mình thử. Game V em level 2 hả? Thôi em ơi, game này có độc bỏ em ơi. Giờ này anh bắt đầu già đó, mấy đứa giống như tụi em rồi đó, bắt đầu có dấu hiệu là chỉ thích coi giải không thích bắn nữa. Coi giải vui vẻ hơn em ơi. Coi giải giải trí phết. Now the numbers are thin slightly. And for EDG, they can take advantage of this. Same size map, but less players to defend it. I'd still feel worried pushing into Mindfreak. He's definitely been the player to watch so far, but with the push coming in from Divide, it's a good rồi thấy rồi. Now there is a trip, but that means that he can just keep the rest of his teammates sat within this site. Still a paranoia available as well for Munyet. That could cause real issues. It slowed them down, but they found Mindfreak. And they know that Munyet's around here. They've got to deal with him. They want to get this. Ui rồi, Monet bắn. With a beautiful shot and now across. Thôi xong. Divide easily closes that out. His flank saving the round. Rồi, sao? Sealing the coffin of EDG. If anything, that pistol win puts them on. Thua tay toàn diện. I am starting to think that there should be more maps where PaperX play double controller because obviously we've seen Munyet sort of take over the role of Jing going into the break. Team này á, cái team BDS này á, ngoài sinh ra phải kể đến thằng Davai đấy. Thằng Davai này bắn càng lúc càng hay. Từ rất lâu rồi chưa thấy thằng này chót luôn á. Ít khi thấy nó chót lắm. Nó bắn là từ tròn vai cho tới là bắn tốt luôn. Trừ mấy cái trận mà kiểu bị cả team đều bắn không lại thì mấy thấy khó quá thì chịu thôi chứ. Bắn tốt trời. Mindfreak thì còn thấy chốc lâu lâu còn chốc chứ đồ má, đà ba này ít chốc vậy. Một ngày đẹp trời mà em thấy thằng đà ba này chốc là team này gần như là no hấp. Giờ không có thằng Jing nữa cũng khó. That's now 8 rounds in a row for PaperX. And well, there needs to be the same just to get them back in the game. That's how desperate a position we find EDG in at this point. Tập mấy thằng này. Thật ra tập mấy thằng này anh bắn răng anh cũng vô anh giỡn chứ anh chơi làm đéo cho bạn. Thà độ má tập mấy này anh vô anh bắn răng anh trôn anh chơi cho vui, anh ngồi anh cười xong anh đi ngủ, sụ mới sáng anh ra anh tập team. Hơi đâu rồi mẹ vô giờ cả ngày chơi hạt. Bắn tập xong rồi giờ vô răng còn chơi hạt lồn gì nổi mà mẹ mất thời gian. Tụi cây sĩ tụi Camin này mạnh mà. Đợt này bắn cái team mới có vào form. Cũng gọi là kiểu hên xui thôi, trận nó bay quá. Ngon nha.
Giờ thấy không, team này bắt đầu khó rồi nè. Khi mà cái cây nhá đồng đội bắt đầu đấu tay đéo lại, thằng Can này đâu có dám lên nhắm. Can này giờ đâu có dám lên nhắm nữa. Giờ phải đi cầm cái súng này ra bích người giùm. Chứ giờ cầm cái nhắm á, nhiều lúc á, đồng đội bắn hụt một cái á, đồng đội chay không được. Hoặc là mình bắn nhắm á, nhiều lúc đồng đội ra giết người xong á mình cầm cái nhắm khó chay lắm. Có mấy góc á cầm nhắm chay đâu kịp đâu mấy đứa. Nhắm ở bên này nó không có được, nó không có nhanh như bên CSGO á. Ôi chớ rồi, chị Chu chớ rồi thấy không? Thấy chị Chu chớ không? Đúng là chị Chu nó bắn tốt á, là nó giết được cái tên đầu là tên sau là nó một là nó chạy, hai là nó có góc đẹp hơn rồi này thấy chưa? Bắn lâu quá. 11-4 nên đừng rao. Bay thôi em ơi, ngày đẹp trời em bay thôi. Tay to là không bàn cãi rồi, nhưng mà phải là phong độ tốt nữa. Tay to là tầm này tay ai cũng to, nhưng mà vấn đề là kiểu như trong đầu em nghĩ là tao sẽ dạt ra bắn vào mặt này. Nhưng bình thường á em sẽ bắn được, nhưng hôm đó tự nhiên độ phong độ ABC Z chớ. Really wants to go for anything here. Financially, the team could afford it. He's already going to take the head off of Smoggy and just look to try and fall back. Tâm lý bắn cái team đó là bắn thoải mái hay như nào nữa, có nhiều lý do lắm. Deter them a little bit from pushing, and hey, made things at least a little bit more costly. Menti didn't have to go running in towards mid either and risk there being a player there. It was back was secure. Chớ nè rồi. Đó không? Đó cho bắn chớ nè, cho bắn vô người nhiều quá nè. Am người nhiều nè. But for EDG, we need some big rounds to fall into place right now. 11-4. If Paper X win this one, it's more or less bind that we're going to be thinking about. For EDG, tiếng này Hào Đông đang có dấu hiệu độ má ngợp. Hào Đông bắn bắt đầu mấy giải gần đây Hào Đông bắn đéo nổi nữa rồi. Em Hào Đông này giờ chỉ có bắn trong vòng Trung Quốc thì vô tư. Trung Quốc thì bắn vô tư, nhưng mà ra này bắt đầu bắn hết nổi rồi. Mấy giải mà thằng Smoggy với thằng Nobody này mà nó bay phụ thằng Can này còn đỡ nha. Giờ mà là một trong hai thằng kia bây giờ đéo bay nữa là bắt đầu má khó điên rồi. Chớ đầu má bobbing luôn. Bobbing swing ra một cái đầu má em Can chớ điên. Đó, thấy nghe bắn súng chưa? Giờ thấy không? Nghe bắn súng đó. Độ má đúng nghe là nghe bắn súng luôn á, bắn láo á. Thấy không? Thấy cái đó. Tô Thiên xong Thiên nó bắn ra, nó bắn kiểu độ bố mày to. Địt mẹ, bố mày to, bố tay mày to, bố bắn vậy đó. Làm cạnh với tao. Dạt ra chơi đó, dạt bắn gì khác lùi bắn răng đâu, dạt ra bắn chơi. Quay. Nobody trả lời bằng độ má hai mạng liền. Ok nha. Now the numbers have changed hands a little bit. The advantage no longer sits towards Paper. Giờ Đào Bay biết rồi nè, Đào Bay có dám ra không nè. Đào Bay bắn láo nè, quyết định là bắn láo, đợi chết Smoke. Quay đủ má, Đào Bay đéo đợi Smoke bắn láo luôn mà. Check mid nhưng mà sao mà check được, góc này sao check. Rồi, Nobody vào tay. Cầm thêm vài round như này nữa để thằng Nobody này nó vào tay nó bắn điểm chỉ. Thằng Nobody này bắn điểm chỉ kinh đấy. Anh nhìn thằng này bắn ít, bây giờ nó tốn nhiều đạn lắm. Bắn nhẹ nhàng nó bắn ít, nó tốn đạn lắm. Nobody này đợt mà nó vào tay nó bắn cái cây ram á, cây van đồ ram nó bắn ghê vãi bộ mẹ. Bắn ghê quá luôn. Con mẹ nó bắn mà nhìn bắn mà người mà không biết chơi game á, nhìn nó bắn xong muốn mua cái súng nó về cầm thử bắn luôn đó chứ. Thao túng tâm lý mình mà. It's not looking great for Paper X in terms of credits, but they're going to have ults online soon. Even in this round, that kill from Divide gets your res from the shadows. They have a thrash coming in, so they better make sure that Arsenal isn't disbanded for. Hồi đó bị thao túng tâm lý súng Munat hả? Presumably the following round. Cái súng như cái con cặp người ta mà mày cũng mua nữa Di Anh, đầu má biết tao lại mày luôn á Di Anh. Cái súng đụ mẹ nó.
Đéo có một tí hiệu ứng, đụng má một màu xanh mà mày cũng mua nó, mày bị bệnh. Mày có bệnh. Đúng mẹ nó. Đồng tiền cũng xài không đúng chỗ. There's just no way. Like if you wanted to throw, there's just no way. I mean, bao nhiêu ngoài kia Phantom đẹp không mua. Cái Phantom Ram đẹp vãi lồn, anh Ngọc lúc cầm bắn đi bắn giải rồi bắn vô đầu không, mà nếu mua đi mua cây lồn đó. Bị nó bỏ bùa. Really the hope here, the gamble, is that he's able to find some serious value, and as we can see, well, EDG were backing off, and it looks like they won't be coming near beam. Oh, never mind. The danger zone has been entered by Chichu. He's going to go for a pick. He's pushed so far up, but both have gone down. Này, đẩy lão. That was the thing. Either you had to get value đẩy lão. or save it. This is the worst. Rồi. As he's gone down with the operator. Biết luôn. Ủa đủ má, sao kỳ vậy? Whether or not, yeah, I was about to say, I think EDG have been so calm in just going for these rotations, claiming space elsewhere. Thôi EDG này bị gì vậy ta? Going to be stopping any chance of rotations. Even going to shut the door on them. Now, what that might mean is, unless rõ ràng là đủ má Cypher bật ulti đúng không? Bật ulti nháy lần đầu thấy có người ở B, hai thằng ở mid. Xong can thấy hai thằng chạy qua mid rồi. Sao trong tụi này nó còn chạy vô B cho cẩn thận. Chạy tới gần B-man luôn, phải luôn. Yeah đi chứ, chạy gì nữa. Ông can còn tính bắn nhau trong chợ kìa. Địt mẹ bả luôn. Cẩn thận gì nữa em, độ mẹ nó bị rối với bị mẹ gì. Công kênh quá. When yet might not have the from the shadows, but I doubt that's going to ruin their plans. So realistically, they have a lot to work with. You never know, maybe he'll get a kill with the operator. I don't think he's in the right place at the no, right time. No, he's a little far away. If there was a neon, I'd give him a chance. Không có sao sao ấy. No one's getting to his neck of the woods anytime soon. Mind Freak, oh, you're in danger. They put the paranoia through, but I don't think anybody's really pushing too far on it. Mind Freak will already get one. It's how much more can he make this goal? Ôi đủ má Mind Freak. Just hitting every single shot, and okay, he loses the gun. Trời ơi, đi bắt súng. Trời ơi, nó đi bắt súng kìa. When you've got Mind Freak on your team, 2v5, just go for it, just go for it. Look at this guy, it's unbelievable. Let's get that one in a replay. Oh, yes. Oh, I like that. Oh, he even blocked the nade. Our observers are fantastic. Thank you guys so much for showing us that. That's so cool. Just body block it. Yeah, just block it, duh. Come on. Take the kills. Độ má giết 3 thằng rồi có ulti rồi còn về lô lâm nha. Độ má nó có ulti rồi đó. Độ một tí nó bắn nó mà lấy cái phải giết thằng nó thả ulti đó, đụng nó ngon mà giờ đặt bơm. Có ngon thì vào. It was worth trying to remove that extra weaponry, something will have the operator. As you said, the ults have come online. You have to think that sooner rather than later, PaperX are going to eventually get this one over the line. But for EDG, they are now starting to build into this. Still with the showstopper. Hunter's Fury for this round. Rồi, quanh tắp. Tay to nè. Rồi, tay không to lắm. Tay này không to lắm, tay này chưa to lắm. Mém to thôi. Gradually take space. They're not really giving any information over onto the PaperX side. And well, something... One of the players who could find it is just sat with his operator in hand. Single-handedly maintaining the control of the A site where they've been so happy. Rồi xong, lộ. Something's got it on lockdown, but EDG are not looking to take any risks towards that side of the map. Instead, it's the B site. Rồi lộ luôn. Ron ra cái bật mốc. Flash. Molly. Rồi mất thời gian lâu chưa? Or at least make it so that they have to blitz in, and with the showstopper, that's not really a problem for them. Risky. Okay, it's ended up lố luôn. Doesn't stand a chance. Rồi xong. Some serious work. Arez online. We mentioned that earlier. They'll try to retake the body on the side of EDG. Ồ má. Mẹ Đà Vai chết à. Má Đà Vai chết, uổng chưa? Đà Vai còn sống hồi sinh được rồi, Đà Vai chết à. Đen thế. Thôi ơi, ông này cầm cái nhắm đi xeo giùm cái ông nội ơi. I don't think he's going to go for this, but you never really know. He's just looking to escape back out of there. Now, it's interesting because, again, you see the knife coming through from Forsaken. That's why they start just blitzing their utility, and they knew that they were coming in that direction, but the showstopper taking the space, and then just solid trade work from EDG.
It also seems like every time we've had an operator for the defensive side, it has not been in the right place. Both teams have managed to avoid the superstar operator player for the other side, and now I'm just looking at Hao Dong. Thật ra anh lại không thích coi cái cặp đấu này lắm, vì anh hiểu không? Tại cặp đấu này nhìn nó thường quá. Thật ra cặp đấu này á, dù ít dù nhiều á là cũng biết kết quả. Tại kiểu bắn nhau nhiều quá, hai tên này gặp nhau cũng mấy lần rồi. Cái cách bắn này nọ cũng lạ. Giờ muốn coi là coi tụi Sentinel bắn thôi. Lâu lắm rồi cái đám này nó mới ra mấy cái giải lớn như này. Coi tụi nó bắn nhìn nó coi có gì đặc biệt không? Coi nó có nhiều thứ hơn. Giờ này coi Sentinel bắn cũng ok mà. Đợt này Sentinel bắn ok mà. Thằng Wescan bắn hay bên lộn. Đợt này Wescan bắn đụng má bắn một cạch luôn á. Khó rồi. Mà em biết sao không? Bắn anh tắc á, bắn anh tắc mà Burin. Bắn anh tắc là Burin, em cầm con ray này á, em cầm phải nhắm em rạ, cực lắm, khó. Nó không phải như con vịt em còn đụng nó bay nhảy ra được, con nhắm này á, cầm ray mà cầm nhắm là chỉ cầm thủ thì em còn cầm được chứ em cầm công thì làm sao mà em xách trồ vô, xách trồ cầm nhắm à? Hả? Đúng không? Sao là vô xa xách trồ cầm nhắm được, phải cầm súng to đi đụng nó đi đẩy với đồng đội chứ. Rồi. Nghi là ở đây phải hai thằng. Nghi rồi. Móc xong rồi độ má Sage đứng đó là phải có hai thằng. Nobody bây giờ nói mẹ chạy BA đi anh em. Có chắc là hai thằng ở đây rồi. Ok. Trời con đĩ mẹ đó, cái ông Smokey này ném cho flash. Ông Smokey này tới lắm rồi. Ném cho flash đụng má sáng trưng. Trời ơi đủ má, ông Nobody này đẹp mẹ, đúng là báo thủ luôn á. Đúng là báo thủ luôn á. Nếu ai là đứng cái góc như vậy luôn á. Trông kìa, trông đần chưa? Tặng cho người ta một cây van đồ luôn á. Một cái rau mà đồng đội đủ má, đang cần ảnh thì ảnh ra anh chốt. Hay luôn. Đồng đội kẹp chéo quá đẹp. Mấy người đồng đội đủ có đỡ giùm á cho cái lưng á, cái ông Nobody này. 11-3 down, and again, Paybreaks are going to have to take their second pause. Hai này kẹp chéo, hai này quá hay rồi. I think there might have been a couple of players blinded either by their own util or by a counter flash on the other side. I think it was. I think it came out from Smoggy, just buying enough time, and then just having that firing squad. Nobody coming in from a different direction, and wow, they managed to hold the line versus what was still a decent investment coming. Come back. Giỡn nè, đủ má đó. Rồi ông something nè, đủ má, nhảy nè, giỡn nè. Bắt đầu chích mẹ rồi, lố rồi mấy gai, lố rồi. Má nó thắng lại gấp. They're able to get some space back towards the site, albeit on A here there was a serious. Má giỡn hơi lố, đúng má mọi người ơi, mình giỡn hơi lố rồi. Đâu Alex đầu thì bật bích lên chụp địt mẹ, chúng mày bắn bao nhiêu năm rồi, cứ tới cái đoạn này là tụi mày giỡn. Đủ má, nó không thể đợi về khách sạn rồi giỡn à hả? Hả? Cứ tới cái đoạn này là tụi mày giỡn à, đủ nó mệt lắm rồi. Đó, dịch anh đọc ngôn ngữ bằng miệng nó dịch cho tụi em biết. Thôi cái cành lúc này cười hề chill Alex ơi, chill. Tụi em giỡn tí, đây thắng cho anh coi nè. Đây để tụi em thắng cho tụi anh coi nè. No, they have saved up plenty of cash. Viper's Pit immediately onto the B site. Ném flash nè, Forsaken ném cái flash nè. Đó, bây giờ Mai Viết đóng cái đường vô B rồi nè. Bật quả ulti lên đóng cái đường vô B rồi. Đó, lúc này là captain ở bên EDG thôi. Địch mà chạy ra đi anh em ơi, ở B có độc. Xíu có coi luôn trận Sentinel không anh Ngọc? Nếu em muốn hỏi Hanabi. Mấy trận Sentinel sợ coi đéo kịp hết chứ. In this round and the door being closed actually somewhat gives them that space. You can see là đủ mấy Hào Đông bò họ đi luôn rồi nè. Quá đã, góc này khó chết Hào Đông lắm. They're just slowly taking control across the map. Góc này khó chết Hào Đông lắm.
Rồi tuồn cái B này luôn. Rồi đi bay kêu đéo đi bay được rồi. Hậu Đông ơi, lộ chân. Được mẹ Hậu Đông bị điếc à, đụng má nó, Hậu Đông điếc rồi. Tại đâu Hậu Đông bị điếc, nó bắn vô giò kìa. Lộ rồi, vô kẹp 3 mét luôn. Đẹp con mẹ chán chưa, ăn quả mù là giỡn tí, thấy chưa? Thấy một second chưa, thấy anh nói đúng không? Alex chửi một second trả lời liền, anh từ từ, thấy không? Một second nó nói liền, anh Alex bình tĩnh, em giỡn tí, không có để giờ em chơi nè, chơi game liền. Mày đủ má giỡn hả? Nãy giờ bố mày giỡn thôi nè, hết giỡn rồi, đéo vui nữa rồi, hết vui rồi, anh Alex giận rồi, không vui nữa. Mid, and that's where they have that 1-2 punch of Forsaken and Munya, the double flashes as you mentioned at the time. Tính ra Hậu Đông nó bị điếc. Nó đứng ở đó, đạn cái Phantom bắn vô chân nó mà nó đéo biết. Con mẹ nó. Đạn bắn vô chân là đéo biết. EDG now after what was a 5-round streak, some real hope of them turning this map around. They need another 4 in a row to take this to overtime, and for them they're gonna give the coach another opportunity. Tính ra là đứng thấy là kêu là báo mid có rồi. Nhìn thấy có người mid là bắt đầu biết tụi nó sắp đến mid rồi, kẹp chéo 3 thằng liền. Làm một quả combo đồ mới 2 cái phát thế này thì né bằng bùi. Khó Woodin ơi, khó, không thay đâu. Tại vì á vẫn là độ má, ông vẫn là cha, vẫn làm bố cái Trung Quốc này mà, thay làm gì em. Trời, bây giờ em tìm một cái thằng nào vô thay slot nó thấy vậy thôi cũng khó lắm. Mấy cái team này bây giờ nó không có thay người đâu em ơi, mỗi lần thay người phiền lắm. Em hiểu không? Dụ người ta vẫn vô địch thì người ta cứ thay người làm gì? Khi nào không vô địch được thì mới thay người. Không vô địch được ở Trung Quốc á thì bắt đầu mới gọi là có vấn đề á thì mới phải thay. Còn mà cứ vô địch thì cứ đi đều thì không thay đâu. And a deep orb. This is PaperX telling EDG we're gonna fight for this control over B main this round. Đúng rồi, Burin, rõ ràng mà. Ví dụ như bây giờ nếu mà bắn không thắng được, hiểu không? Bắn lúc đầu em đi quốc tế được. Xong bây giờ bắn riết mà bây giờ đụng ở trong quốc nội em bắn em đéo thắng được luôn thì bắt đầu mới phải thay người. Đó, mà nhiều giải mới phải thay. Còn bây giờ mà không có ai hết á, nếu mà ví dụ như bây giờ kết quả vẫn là như vậy thì chẳng qua là đi nước ngoài á, không thắng được, không vô địch được thôi. Đó chuyện rõ ràng cái team này, cái team EDG này sẽ còn rất là xa đến cái chất vô địch luôn em. Tụi ba bên để tao bắn như này mà nó còn chưa vô địch được kìa. And Con with another death on the board. He's struggled in this series, but Mind Freak most certainly has it. And with Forsaken dropping nobody, it's looking like this might be map 2 already on the minds of EDG. Chichu with another clutch that he won't win. And Mind Freak on the track. Nhìn Mind Freak nó đứng rồi, nó bắn đụng nó với 2-3 mạng, đéo mất giọt máu nào hết. Forsaken said they were a 6 out of 10. Well, they had some shaky rounds, but they're looking more like a 7 now, at least. Yeah, they've got their first map on the board in a matchup that I think many believe to be competitive. Worried about the form that this team was coming in on. It's safe to say in the DDS thì phải thay. Tại vì DDS đó là dominate mấy năm rồi. Dominate cái Hàn Quốc này mấy năm rồi. Xong anh nghĩ là chắc có vấn đề. Anh nghĩ là chắc phải có vấn đề, chắc vậy, bắn không nổi nữa. Bắn không nổi nữa thì chắc là kích RB thôi. Kích RB là cho tài năng trẻ Foxina với flashback lên, xong đụng cút luôn. Thật ra là DDS bắn không có gà, nhưng mà đúng cái dịp này thì tụi Genji nó lại ghê quá. Đụng mấy em coi thằng tester nó bắn kìa, đụng má như một thằng điên. Mấy thằng tester nó bắn đụng nó đúng nghĩa là mẹ mày, nó thấy là nhìn là mặt nó điểm chỉ tụi em luôn. Nó đang bắn theo một phong độ của nhà vô địch đó, đúng nghĩa là đáng là phong độ này của nhà vô địch đó. Bắn y như thời Fnatic bắn vô địch cái giải mình coi đó. Nhìn thằng nào cũng mặt hết, cái nhìn mày là tao bắn mặt mày luôn. Mà mình nó chắc phải 3 thằng. Phong độ như này thì DDS có 10 thằng DDS cũng đỡ không nổi. Cái form team Genji đợt này tự nhiên bay quá, mọi thứ đều theo ý muốn.
Cái line-up đó thật ra là nếu mà thọt chắc có thọt mỗi thằng Lakia chứ ai đâu. Có mỗi Lakia là tay hơi ABCZ. Chứ mấy thằng kia bộ 4 thằng kia bắn đụng á vào hand điên luôn. Giờ thấy không, bắn vào hand lắm. Cái form tụi Genji này đang vô fan á. Đôi khi á, game này nó vậy em ơi. Nó đôi khi không hẳn á, em làm một team á, không phải là thằng này hay hơn thằng này nữa. Không phải cứ tìm 5 người bắn mà kiểu 3-5 thằng này mà nó bắn không hợp nhau khó. Vô tình nó 5 thằng này, cái form của 5 thằng này nó vô hợp á, đợt này lên đó. Tester bắn tốt mà, cái tên nó bắn điên quá em ơi. Em thấy là để ý là bây giờ á, khó tìm những cái duelist mà bắn cái kiểu mà layup, bắn cái kiểu mà phong cách bắn như nó đó, hơi khó bắn. Tính ra hàng something nếu mà cầm con dệt bắn cũng không tính bằng thằng Tester bắn. Tester đợt này cầm ray bắn độ má tính hơn nhiều. Còn ông something này thì bắn ray thì thôi nhá, độ má nghỉ đi, nghỉ mẹ đi. Trận sau là Sentinel với team Heretic à? Đợt này anh nghĩ là nếu mà bất ngờ chỉ có bất ngờ ở kiểu ở team châu Âu thôi. Anh không nghĩ là Fnatic không đi được. Lúc đầu là thường thì sẽ là Fnatic vào một team nào đó, tại cái bộ cơm của tụi nó vẫn ổn. Nhưng mà đợt này có vẻ là Fnatic dạo này bắn không được tính nữa rồi. Game này nó vậy mà anh em, game này thật ra là càng về sau á, khi nào mà có con tướng mới ra, cái meta thay đổi cái là sẽ có sự trồi sụp à. Tại vì sẽ có những cái thằng ở trong cái team này nó bắn con này hay hơn cái thằng khác là tự động nó sẽ mang lại lợi thế cho team nó nhiều hơn đấy, kiểu vậy. Giống như team Playerduo này lúc đầu á, làm gì có thằng nào bắn con ray mà đụng má cạch tay ngang với thằng Zing đâu đấy. Xong thằng Zing nó ra đụng nó cầm con đó nó bắn ghê quá. Xong rồi team bắt đầu thấy nó bắn ghê, bắt đầu anh nghĩ nó bắt đầu xoay xung quanh thằng con ray, làm mấy cái bài tactic xoay xung quanh con ray này bắn nè. Bây giờ đỡ. Playerduo, they pick up their first map win here at Masters Madrid, and I'm now joined by their coach Alex. Alex, fantastic attack side half, but on that defense, it wasn't until your round 20 tack pause that your boys managed to close it out. What went wrong on that defense side, and what did you say to them to fix everything? I mean, you know, it's funny, right? You think a comp with no duelist would be way better in defense. I think we just gave them too much respect. You know, we played really far back and we're trying to guess where they're going. So in round 20, I think we decided that we just want to make sure that they work for B main, and that's what happened, and found the kills and we managed to close it out. Big brain plays from you, Alex. Congratulations on map 1 and best of luck for the second one. Coming into this one, we were unsure of what was going to happen with Playerduo, what their fate would be, but we didn't respect their game, and for that, I apologize. Buy the Playerduo skin. I got scared. I started respecting the game. I was a little worried. Sao hả? Nhảy em ơi. That first half was a thing of beauty. Sao cái lợi thế của nó không có em ơi, khó. EDG certainly to make it easy for them, but you could definitely see exactly what. Sao đánh giá thấp hơn con Reina nha. Reina mạnh, vẫn mạnh hơn Iso đó. Iso có quả tường nó dễ bóp
bóp quá. Con ISO quả tường nó dễ bóp quá. Rồi bây giờ lấy cái siêu á, thật ra ở tầm rồ này á, em lấy cái siêu đâu có tác dụng gì với tụi nó đâu em. Đúng không? Lấy cái siêu tầm này không có tác dụng gì với tụi nó đã. Tụi nó không có sợ cái siêu của em. Cái siêu cái đó là cái em ơi, cái E của nó thì cái đó thì không nói rồi, một viên đạn là đổi được à. Cái siêu á, cái siêu hai cái tường của nó, hai cái tường đẩy lên của nó cũng khó chạy bài lắm. Hai cái tường nó đụng má khó kiểm soát lắm. Nó không có đẹp. Nó hở quá nhiều góc. Hai cái tường này nó đáng lẽ là nếu mà nó dựng được cái tường nó thì ngon. Nghĩ nó nếu là dựng cái tường để đi qua luôn á thì lại khỏe nha. Giống như kiểu Phoenix vậy á, dựng cái tường lại á, đó, giữ cố định thì được, còn đẩy cái tường mà kiểu đẩy tới gì hoài sao chơi. Làm gì lúc đúng rồi, nếu mà chơi vậy thì lâu lâu em YOLO em cầm con Reyna hay hơn. Tại vì ulti Reyna vẫn mạnh nha. Địt mẹ, ulti Reyna vẫn khỏe nha, không có yếu nha. Ulti nó vẫn gọi là nếu mà thuần nhiều bắn tay là ulti nó vẫn ổn nha. Chứ ISO đủ có 1-1 vui trong đó như ốc chó. Mà bây giờ meta người ta không có còn chơi Duelist nhiều đâu. Không phải là Duelist yếu mà là bây giờ á, cái sự xuất hiện của mấy con như bây giờ này, con Gecko này, người ta xài Gecko, người ta lấy thông tin nhiều này, người ta chơi KO nhiều này, người ta chơi Fiber nhiều này, đúng không? Người ta chơi Fiber nhiều quá. Bây giờ map nào gần như đó em nhìn map nào cũng có thể nhét con Fiber vô được hết. Rồi lại còn cả Omen thì mấy cái con mà Duelist lớn mà lao vô á khó chơi lắm. Đã lao vô đã còn khó chơi rồi mày còn đụng á, mày còn tống thêm cái tường vô nữa, loạn càng loạn. Nó không có nhiều hiệu quả bằng. Trong khi chỉ cần em cầm con Ray là được. Con Ray sẽ là cái con mà chạy qua nhảy qua được hết tất cả quả tường, thấy không? Ray là sẽ nhảy qua hết tất cả quả tường với một tốc độ cực nhanh, có một cái nây cực khỏe, giết người hồ được nây, hai cái sát trồ, đủ mới quả ulti, đủ mới hủy diệt. Vừa dễ chơi vừa dễ trúng thưởng, không có YOLO gì hết, quả ulti không hề có địch mẹ nó RNG luôn. Thấy mày đâu? Tụt mẹ địt một phát vào mặt mày là mày chết luôn. Còn bây giờ đầu tiên là đang bắn kinh tự nhiên bật quả ulti của thằng ESO vô, xong cái tự nhiên bắt mình 1-1 với nó, cái cũng đụng nó lỗi giái. I'm now joined by Coach After from EDG and Luna to do some translating as well. Now After, it felt like Luna translator. Do you think the slow start in the first half costed you, and how do you fix that going on to map 2? 其实在这张图第一开始的时候其实是有一点慢热的。你觉得如果说并不是这样慢的开始，如果不是这样慢的开始的话，能够有机会赢下来吗？以及在第二张图能不能解决好这个问题？ 其实我们下半场已经找回来比赛节奏状态了。Factor trở lại Viper hết người ta. Ồ mày điên. Em bị điên. Người ta chơi Factor người ta cũng bắn Viper có bị gì đâu ông nội. Nói gì vậy? Cái đó em có bị lộn gì không vậy em trai? Em trai có lầm gì không vậy em trai? 然后接下来在第二张图我们会把这件事情给调整过来。 Viper đụng mới bắn có sao đâu. On map. On map. Em cần gì ở một con bắn sóc? Nó nghe coi. Nó nghe chơi ơi. Một con bắn móc làm gì? Em cần nó có sóc để mà nó em chặn che được nhiều vị trí nhất có thể. Đúng chưa? Đúng chưa? Và con Viper làm được điều đó. Nó có một trái sóc có thể ném đi khắp nơi. Đó, có một cái tường có thể kẻ qua khắp nơi luôn và cố định lại được. Coi như là em có thể set up hai bên luôn, đi đâu cũng được. Em có 2 trái molly dùng để bắn bot lane. 2 trái molly này đau nha, 2 trái molly này đau nha. Ok chưa? Em có một quả ulti đụng nó gần như là vô địch. Điều mà đụng má mấy thằng kia đéo bao giờ có hết. So với quả ulti Viper, quả ulti của con Omen nó lỏ cặt. Ok chưa? Ok chưa? Đụng má, thế luôn á, thấy quả ulti Omen nó đâu có tác dụng gì đâu. Chỉ để chạy vị trí thôi. Đó, ulti của con Brimstone á thì em chỉ chặn nữa một chút xíu à. Nhưng mà ulti của Viper là nó thấy nó đéo dám vô. Anh nói thật. Mày thấy mày dám vô mà nói tao nghe đéo dám vô.
close onto this one. With all the discussion we've had about the map pool being weak, this is a great way to offset it is by pulling out an old comp that you've already fleshed out before. Totally, and you may not have a sentinel, but you do have that range. Mấy cái map mà hả hai sai á, mấy cái map mà hai sai á là con Viper này đủ má chơi được tất. 3 sai thì mới khó, 3 sai thì nó cover không có kịp, 3 sai thì cái móc của con Viper nó bắn không kịp, phải có một con smoke nữa bắn phụ. Chứ mà 2 sai thì Viper chơi bình thường. Viper giờ là nớp mấy lần rồi đó em thấy không? Đây là đã nớp tốc độ lên độc rồi nè. Nớp này nọ kiểu rồi nó mới vẫn mạnh như vậy. Deadlock thì thôi mấy con nó giờ khó sửa. Sửa lại rồi đó, sửa lại rồi đó mà cũng không có tác dụng nhiều. Không có tác dụng nhiều. Người ta sửa, em sửa con Deadlock xong đụng má nó bị sửa lại con Phaser kiểu đó thì ai mà chơi Deadlock. Cypher mạnh bỏ mẹ. Cypher sửa cái đụng má thành một con quỷ. Đúng rồi, map Lotus. Lắp Lotus bắn Viper, anh bắn Viper nhưng mà phải có thêm một con Omen bắn phụ nữa Kaza, chứ anh bắn không kịp. Phải có thêm một con Omen bắn phụ nữa. I think Reyna in general, my least favorite agent, but there's certain players that can make me enjoy watching her. Life was one, and something certainly is 1.17. Đây ra đầu tiên 1.15, 1.14, 1.13 đó anh đang đếm nè, 1.10, 1.9, 1.7. Đó. Đây nhìn bắn à, đó something rồi thấy không? Nhìn thấy không? Something nó bích Reyna liền rồi thấy không? Đấy, nó bắn Reyna liền thấy chưa? Rồi, ẩu. Thắng rồi. Sao mà gỡ được? Đờ ba giờ hết smoke rồi, đờ ba sẽ giết này trước. Rồi xong. Đúng rồi em ơi. Trận này chắc 2-0 à, Burin ơi, anh nghĩ 2-0 là mình coi Sentinel bắn là đẹp. Lạ nha. Map này lạ nha. Cái map này anh không thích cái con KO lắm. Tại biết sao không? Map này á, con dao của KO á, họ không có cover hết được góc. KO bắn map này á, con dao nó cover không hết được góc. Sao lại bắn KO nhờ? Hơi bắn 2 duelist có vẻ ổn hơn map này. 2 smoke có vẻ ok hơn, nhưng mà tại vì sao lại bắn con KO map này nhờ? Chiến thuật lạ thật. KO nó không làm được gì nhiều ấy, nó không cover được hết ấy. Cái flash của nó thì ném ở trên trời là chủ yếu nè, đó rồi đó, ném giờ ném gì đâu làm được gì đâu. Anh không hiểu. Sova cũng được qua nè. Sova thì nó là sự lựa chọn an toàn, em hiểu không? Nó không mới nhưng nó là sự lựa chọn an toàn. Nhưng mà KO thì hơi kỳ, có lẽ là tụi nó bắn gì thì lấy thông tin thì hợp lý thôi. Thì KO rõ ràng là thay lấy thông tin thay cho con Sky ngày xưa rồi. KO là lấy thông tin thay cho con Sky ngày xưa em. Ngày xưa là con này map này mình chơi Sky được, mạnh, Sky mạnh. Chó được, phát hồi được, làm liên tục được. Bây giờ không có thì không có người lấy thông tin thì chắc lấy dao thay cho chim. Tại vì dao hồi được, cung hồi được. Có lẽ là cái cơm này á, nếu mà đi công thì có vẻ mạnh hơn, nhưng mà cái cơm này đi thủ thì hơi khó. Cơm này đi thủ hơi khó. Tại vì quả flash của con KO này nó bị hạn chế nhiều góc quá. Em không có nhiều góc đứng đẹp á để ném flash ra cho đồng đội bắn nhau ấy. Ngoài trừ cái con này KO bắn góc này là đa phần là em sẽ flash từ trên trời không à. Tự ném chụp phải ra smoke chạy ra bắn thôi. Bắn bằng tay là nhiều ấy chứ cũng không có khó phối hợp. Nó bị một cái điểm yếu ở chỗ đó. Con dao của nó cũng không có check được. Có layup chứ em. Đừng bất ngờ, em đừng bất ngờ qua nè, em đừng bất ngờ. Khi mà bích như này là buộc phải có layup ấy. Thật ra là layup lúc nào cũng có mà em. Nhưng mà quan trọng là em có dám xài không, như đồng đội người ta có tính muốn xài hay không. Tầm này là có hết.
Đây giờ quá ulti này. Rồi chích được mày rồi, ulti mày luôn. Rồi giờ chạy ra. Đó, quả smoke chè thấy không? Quả smoke này là tụi nó thả xuống cho Monet nè, lẫn nè. Monet lẫn nè, lẫn nè, lẫn nè, lẫn. Rồi cảm ơn luôn Monet, cảm ơn quả smoke này luôn. Đẹp. Chạy, rồi chạy luôn. Rồi. Xong. Bye bye. Bye bye luôn. Bye bye luôn. Rồi. Tạm biệt thua bonus luôn. Bún. Nói không đâu chống cự được gì đâu. Không phải là xứng đề người ta bích con này không phải là để counter con Cypher đâu. Cypher chỉ là một đoạn thôi. Chủ yếu là bích con này á là thứ nhất là mình lấy trên Molly, mình check sai, mình lấy trên Molly, lấy con dao á để detain tụi nó thôi, lấy con dao để đụng á, lấy thông tin thôi, và 2 chép rách để hỗ trợ lúc nhảy vô trong sai thôi. Cầm con KO này thì đụng mấy con nào gặp nó chả sợ, đâu có riêng gì mỗi con Cypher này đâu em. Đâu phải là bích con này là chỉ để mỗi counter con Cypher đâu, Cypher với là độ nó cơm thêm thôi, lấy thông tin thôi. Nên là bài này là chắc là bắn ổn. Má dẻo nó nhảy sát trồ vậy đó mà địt mẹ nó. Né hết 2 cái cháp luôn. 2. Thôi đừng. 2 luôn. Đủ má mấy play đẹp luôn. Thôi Hạo Đông thôi. Hạo Đông bây giờ đứng sát phải là đẹp. Đúng rồi Hạo Đông ơi. Ui rồi ôi. Nhặt cái súng lại Hạo Đông ơi. Đủ mẹ chở lùn 2. Hạo Đông mấy play pha này mẹ quá đẹp. Má bắn láo hợp lý luôn á chứ. Bắn láo nhưng không chớ. Ok. There's a Mastercard Thrifty. These guys are all right with weak weapons. It looks like they're better. Why do they even buy rifles? Look at this. Móc lỗi này thấy không? Anh em thấy móc lỗi này thấy không? Hở tí nè, hello diễn nha. Xui ghê luôn, hở tí chứ móc hở tí. Đang xem bên Super Madrid em ơi. Hở xíu, đừng có đau đớn thiệt. Anh Lucky. Yeah, cool. I'm gonna try and forget that happened and just move on with my life. Both teams now do have đào. Nè. Rồi, cháp vô, hay phá cháp. Đó thấy chưa? Cypher sợ gì đâu. Đó. Cháp đó làm gì được tao. Rồi, thấy rồi. Ôi, hay. Trời ơi, trơn. Má, Smokey, trời ơi, thấy trơn kìa. Chết Hạo Đông rồi, Hạo Đông đứng đây cút. 2. Ui! Đỉ mẹ Hạo Đông bắn láo mà đụng bắn hụt. But at least it's down to Chichu. Low HP on Mind Freak and Forsaken, but the post plant is the real danger. They can run the clock down, peeking one at a time and ensuring Càng cút. 4-1 for Paper Rex. Surely this is where gãy càng gãy, nobody gãy rồi. Good one. Yeah, 2 showstoppers online. I don't know what the hell I'm Đúng ra là càng phải đó là phải gán giết được một thằng ở trong nhà sinh á, một là đẩy vào nhà sinh giết người cụ, 2 á ăn hon này đi, 2 á là cái lem này phải vô giết được người trong lem chứ mà không được là cút mẹ rồi. Càng chạy đi một mình em thấy không? Anh nói em á cái lam này á mà em không có con Sky á để mà em chó vô hoặc là cái con Ray ném xe vô á. Em dạt vô bắn chay á, đéo chơi được. Hồi xưa con Sky bắn con này nó khỏe một phần đó là nhờ lúc mà nó về reset cái lam này á, lấy con chó nó dí vô trong cái lam này á, khó chịu lắm. An toàn hơn, mình không cần check bằng tay, hiểu không? Ít ra mình biết có thằng trong lam đó mình không vô, mình check, mình đi chỗ khác mình bắn. Còn bây giờ á không có con chó đó thì mẹ nó cay check bằng tay thì bú con cặt luôn. Vô toàn góc up angle không, nó kê trước vậy sao chơi. Nhiều khi nó đéo bắn nhà nó cứ nhá hết mẹ tham. Khó rồi. EDG giờ phải đẩy rồi, chứ đứng thủ trên lồn rồi được. Vô đặt được cái bơm đéo detect được. Không chết được ở quanh nè, góc mày góc chết mà em. Cái lam này nó có 2 góc, nó có góc up angle quá đẹp á, góc profile nó đẹp quá, em không có đồ chọi vô á, em khó detect quá. Không chiếm nổi chỗ này. Trừ khi là em bắn cực kinh, dạt ra mầm luôn. Đúng rồi, lỗ lắm. Người ta sẽ không ưu tiên detect cái chỗ này nếu mà em không có Sky á, người ta sẽ detect bằng cái đường khác.
You lose this, you go, okay, PaperX, maybe they are actually legit, you know, it's the region is sick. Sure, Gen.G had managed to best them. Bây giờ map này nó bắn nhanh như này, Sova đéo phụ được gì em thấy không? Tính ra map này anh nghĩ em bắn con Gecko có khi độ máy impact nó còn to hơn nữa. Flash lũng này nọ chơi, Molly nè, đó nè, vô nè, đó rồi chạy. Rồi phát luôn, đó, something bò vô rồi, xong. Hay, đó, thấy đây nè khỏe không? Giết người cái đầy máu. Thôi, trời ông Smokey này địt con mẹ nó. Smokey này sao nhờ? 3 đấu 3 địt mẹ overhit chạy ra bắn trao chết nhau. Giết đường thằng hay rồi, đợi đồng đội về ra chết luôn. Thôi giờ thì đủ má thì chắc cái lồn gì được. Ôi! Đủ má hay quá bên kia bắn chớ. Đã, nhưng mà thôi vẫn còn Davai đây, how to lose. Ui đủ má, Davai bắn láo. Lai chai. Davai quyết định cương tay á chứ Davai lúc đó còn đồ á, pha đó còn đồ chạy được. Pha đó còn mắt, còn kéo tùm lum hết trơn. Này là pha này là YOLO ấy, pha này là Davai cũng tính ra pha này Davai bị chửi cũng nhiều đấy. Này là nó nói thiệt, đây là đang thắng chứ bình thường là cũng chửi đó. Anh nói là thằng Alex anh sẽ địt mẹ bật bích là địt con mẹ mày là vai bắn như cái con chặt một đồ full ulti mắt kéo mà mày ra mày bắn tay bom thì nó chưa táp. Mà đó là người ta thôi chứ anh thì không nói thế. Anh đang tưởng tượng Alex nói vậy thôi nhưng mà không sao hết. Ủa rồi, gặp đôi B rồi đéo được chơi game rồi. Gặp đôi B rồi nó dí vô là đủ má chạy cút vùi ra mà chạy chơi bời lùn. Thì thắng một map rồi mà Kaza. Đủ mẹ. Tần sức mà IDG thắng BRS có bao giờ thắng đâu. IDG gặp BRS còn ngửa mà ba em trai. Bắn độ đúng như là bắn kèo dưới độ tháng trước map rồi lại chả cười. Lộ cái nhắm đó nè. Rồi ông Chicho đứng đụ má góc này vãi luôn. Rồi thấy mày luôn, biết mày đứng gần luôn. Rồi mà đứng gần vậy là sao? Đứng gần vậy là sắc. Đứng gần như này là có khi nó sắc rồi guys. Vô luôn. Mày đạp cháp. Rồi Smokey đụ má thuật quả ulti đi đâu rồi? Trời ơi ông Smokey này thuật quả ulti đi đâu rồi? Chết con mẹ rồi. Bây giờ vô lại nè. Vô lại không? Xong. Xong can nãy giờ bắn đồ má toàn chết. Ý. Smokey. Hay. Smokey đừng. Hào Đông. Đủ má. Ôi Sova TikTok. Hết time. Come on baby. Hào Đông làm con cặc gì vậy Hào Đông? Đủ. Hay. Hết giờ. Má Hào Đông làm cái pha đủ má ỉa thiệt. Tính ra là Hào Đông ra cương tí cho thằng kia trốn mẹ đi. Mày ấy. Mày trúng á, mày đấy. Mày đạp cái cháp đấy. Dính cái cháp rồi, thằng nhảy xuống trong cái bom đập dính cái cháp bị nó đục chết rồi. Cháp hay cung gì á? Hình như là cháp hay cung gì á? À đây cung quét. Cung quét. Something can do even in the most awkward fights possible. Again though, the rounds the EDG have won is off the back of pistols and 2 1v1 clutches out of that man on your screen. 4-3. Yeah, it looks like a really close scoreline, but wow, they've been hanging on to that cliff's edge. Nè, rồi đi. Anh cũng đói cho anh ăn gì vậy? Gọi chung. Không biết ăn gì thì gọi chung như đỡ They also know the big gun was saved through. They've spotted it. They've taken Munyet down as well for something. He's not going to find any players. Một đứa góc này đẹp nè, thôi chạy thôi, chở lộn nữa. Tính ra em thấy không, con KO nãy giờ đéo phụ được lộn luôn. Anh em nhìn thấy không, nãy giờ con KO đéo được chơi luôn, đéo phụ được cái gì luôn. Độ má đầu chắc cống hiến được con dao chế Molly xong là địch mẹ ngửa bùi ra, bây giờ muốn flash cũng đéo flash được, ném cho flash lên chúng nó thấy. Mà flash đéo được, flash cái nó trốn.
game này đủ mấy góc ở map này nó nhiều góc flash trúng lắm, nó trúng à. Mà flash ra đéo thấy nó đủ má, bị người ta dỗ cho viên cho đầu là ủng lại hỏi sao xui. Rồi đó. Cống hiến vào, trời cống hiến vào rồi. 2 hút ca rồi làm gì nữa? Rồi giờ làm gì nữa? To invest the orbital strike if they need it. They want to try and make this one clean. It has been rồi xong. Still though, something gets the open of it. Is there anything more to be had? It's not looking too likely. I don't know how he's still alive here. Finally. Này. Thôi cô quá đã luôn chứ. It's 4-4. Obviously not the strongest buy for paper. Có tốn một quả ulti thôi cô luôn mà. Finally have a clean round. Gãy. Tốn ulti quá, tốn ulti thôi cô quá. Can lên tiếng đụng má hôi cô, can đéo làm được nữa, nghỉ mẹ đi. Lồ mẹ hôi cô đó. Đồng đội họ hỗ trợ cho quả ulti đụng má khủng bố hút ca rồi đó. Tụi nó là bị ăn quả ulti nó nhảy con mẹ giữa đường rồi đó. Anh đang coi bà Giang Anh order gì anh ăn cái. Em order gì vậy mấy vị? Hopefully they'll be able to pull this across the line. Interestingly, he was always the player picking up that operator, even it didn't matter what agent he was on. We saw it on a Gecko in the past, but it does seem like the mantle has been passed over to Smoggy, which makes me a little bit sad. Maybe it's just for the early peak. Might be just going for something a little bit more aggressive in this round, and obviously having that extra movement to try and get out of there. On the other side, though, we are seeing that reckoning. Now, this was one of the major issues in some of the early rounds, is that reckoning for Forsaken. It just is filthy. It gives all the information and causes chaos. Makes sense as well for Concon not to be running that operator. Sure. Just because even last round, right, the reason they're so stacked up on B, because they started to rotate to A, but the knife found 2 players inside hookah. That's when they pull out the orbital strike. That's when they pull the rotates to B, and they're ready for that blitz out. PaperX ran into a stack because of him. So if he goes down early, just trying to get an off pick, you lose so much in the late round. If Smoggy goes down, well, it's all right. You're not losing any massively important utility. And that's if he goes down. Some control over bathroom and B long. The extremities of the map belong to EDG, but PaperX have their sights set on moving through this A site, which was another element of why the rotates didn't come through, because there's always this utility there from Haodong. Still going. They are all the way outside of Showers, and that'll be Mind Freak down. A big loss in the early round. Haodong fighting within the cages, within the reckoning, and he'll lose his life for it. Maybe a little bit of an overextension, but with one controller down and Forsaken's utility already expended, this doesn't leave them with much. In fact, they're going to go pushing, something trying to do everything on his own, and now with them pretty much boxed in, I don't know if PaperX have a hope in hell of getting out of this. Certainly not if they play aggressive. We can see that with the crossfire, the triple crossfire, backing up by an op, but they've made the right call. Instead, tailing it to the đều luôn. Ghê vậy? Be able to get a plant down. 4 đều luôn rồi. The advantage here goes to EDG. Rồi quả này khó cứu rồi, 4-2, 5-4 cho EDG thôi. Trời ơi, Sova bắn cái đụng má đà vai thở. Nhảy hút ca, liệu ca đi. Liệu ca cái đi. Ném đi, nhìn lùn như thế, ném đi. Giao, ném. Rồi, lia, mù, hay quá chứ mù đủ má quá đã luôn. Rồi xong. Hay, còn sẽ cần giết hết. Thôi, yêu máu quá. Yêu máu quá. Anh thấy chấp hết không? Thấy chấp hết của EDG không? Hay không? Quá hay luôn. Hết xong đủ mới 2 thằng đều bắn được luôn. Đĩ mẹ. Thiệt tình luôn á. Chấp hết này là đéo đáng sợ luôn á. On the previous map, but they're still able to put these rounds on the board, and I think Haodong's setup really there hasn't been a solution. Haodong bắp này bắn hay nha. Haodong bắp này bắn vào tay nha. Alex chửi nè, đụng má nhảy con cặc gì mày nhảy vô lòng người ta vậy hả? Ai vậy mày nhảy vậy? Nhảy đâu quách sai rồi mày không nhảy. Đủ má mày. Anh nghĩ vậy nhưng mà thật ra là Alex sẽ không nói thế. Hiểu không? Alex sẽ không có chửi người ta vậy hết. Mình nghĩ vậy thôi chứ mà không phải đâu. Alex mà anh biết không có toxic như vậy. Rồi phá cháp luôn hay. Quả này phá được cái cháp. Rồi quyết định có nhảy vô không nè.
Nhảy vô rồi nè, xe rồi ăn đây cái chết đó. Đĩ mẹ đó. Hay quá, Song Thiên chết hậu đông rồi, đụng má Song Thiên nó hậu đông rồi. Rồi Song Thiên quá điên. Rồi xong đụng má can kêu no more, the let's begin no more. Mày ngọng. Nhảy phát đi, nhảy cứu em anh ơi, cứu em. Anh ơi cứu. Cứu. Kê đi. Bọt. Rồi thằng kia còn lần cuối nhảy TV tao nghe được. Rồi ăn con dao đồ ma rồi mày ở đây. Ông chặt vậy ta, ông Smoke đi bắn nhắm hụt đụng má dạt ra đập cô tường kìa anh em. Lộn gì thế vậy, bắn nhắm hụt xong đụng má đéo lùi về. Mấy em Smoke đi đều bị bệnh. Bắn cái nhắm hụt xong đụng má đập mặt cô tường, trốn gì vậy trời. Rồi. Can bắt đầu độ má quậy rồi đó, Can bắt đầu quậy rồi đó. Can nó hiểu làm cái hành động gì luôn á, tự nhiên chạy đây chia ra. Rồi, thằng nó đất. Đừng để đặt được trái bom nha. Rồi, đặt được trái bom. Không đặt được đâu. Tới rồi. Nhặt cái nhánh cho tao. Nhánh mẹ mày lên. Đó là những gì Foggy sắp nói. 5 in a row. The timeline looking convincing. They've come up with solutions, and this comp gives them so much to fall back on. The ult out of Concon, you can see why you want him alive late into the round, even as he gets res back up, immediately lobs out the knife and finds exactly where that final player is, nullifying any potential for Forsaken. 6-4. With 6-4 on the scoreline. Khó nha. Má bắn 2 duelist đó, bắn 2 duelist mà bắn anh tắt em đéo ăn được nhiều á, qua thủ đụng nó mệt lắm. Qua thủ 2 duelist này chạy chết mẹ luôn á. Qua thủ là 2 duelist này á, thay phiên nha, phải đẩy liên tục á, phải đi làm xe ủi á. Mày. Rồi xách trồ về anh ơi, xách trồ về. Okay, you can't give something anything, and the bait across as well from Munye is gorgeous. Finally, they managed to deal with him. Something down, and now they've gone for the TP, but this is somewhat of a ruse. Sao là nhảy kỳ vậy ta, nhảy cao quá ta. Trên này đâu, phải có trên này trả lại nhảy vô TP chứ nhờ. Pha đó là đụng má tính, thật sự là tính nhảy về bên trái luôn hả? Má khó lắm luôn á chứ. One in play, but now the second comes down and it's buying space for Munyet to close the distance. Stinger in hand. This is a perfect fight for him to take. But he goes into the smoke at the wrong moment. Two players ready and waiting. Molly through. Đúng ra ném trên này lại cương thêm một thằng nữa. Nếu mà dưới đường thằng xong nó thả nhảy qua cái xích tròn trước mặt đẩy mình vô trong cái TP luôn thì mày ra có khi. Lỡ mà có mất cái nhắm thì nó vẫn ở bên A cũng đỡ. Giờ đụng mất cái nhắm này nó hại nè. Bây giờ cái nhắm này nó hại nè. Mai Fit bây giờ biết bắn nhắm không? Hay quá. Mai Fit biết bắn nhắm nhưng mà đụng má trắng quá. Ok là. Đó bây giờ mình thấy được một công dụng của con KO bấm này đó, đó là ném flash retake ở bên B. Ha ha. Ồ nhảy lỗi rồi. Sách trồ lỗi rồi kìa. Sách trồ vừa cao mà vừa chậm nữa. Sách trồ này đâu đủ lực đâu. Nhảy lần đầu tiên đâu có đủ đâu ta. Phải sách trồ thứ hai nó mới nhanh đó. Cái đầu như nó chậm lắm. Mà thôi cũng kinh, gặp nghe thằng sinh nhanh nó phích vô mặt thì thôi bỏ rồi. Pha đó cũng không trách được. Chịu thôi. Này trai. Hào Đông bắp này bắn hay nha. Hào Đông bắp này bắn hay nè. Nãy giờ giết mấy mạng quan trọng không? Bắn Cypher là bắn như này là đẹp nhất rồi. Bắn vừa tròn vai mà bắn mấy mạng quan trọng nữa. Phát đâu? Phát lùn nó đéo mùi vậy. With Concon hitting a shot and Chichu doing the same. There's no long push anymore. Chichu, oh my god, those bullets phát cho Chichu. Hết phá rồi, chết mẹ rồi. Hào Đông hết phá rồi. Hào Đông bây giờ phải lì, Hào Đông bây giờ trứng giái phải thép bằng thép. Đừng Hào Đông ơi, đừng no. Hay. Hào Đông hay nè, Hào Đông nè, lén như một con rắn. Hay luôn, như một con rắn. Lại nó, Đông ơi, Đông.
Ừ. Nè, họ đông bắn pha này tốt nè. Bình tĩnh nè. Trời đủ má, Nobody 1-9 luôn con đĩ mẹ, đúng là Nobody luôn á. What the fuck. Chưa nha Quan, chưa nha Quan. Có khi á cái quả cơm 2 duelist này một lát nữa qua bên công á, tụi nó đẩy dữ lắm á. Nó cầm quả tường, nó cầm quả cơm này á là có con hay bờ là một lát nó đẩy tới luôn á. Nó cắt tường một bên nó đẩy á. right moment, right time. Yeah, absolutely. I mean, you see numerous moments him holding down for the shower's control, making it really awkward for PaperX to try and go for that big A exec that was working. Có cơ mày đẩy rồi, cơ mày đẩy tốt nha. Đừng giận, cơ mày đẩy tốt. And he was just an absolute monster. I mean, an absolute difference maker. But got to give credit to EDG with the right adaptations in terms of their macro ideas. Kiểu như á mà nhảy qua bên cơm, nhảy qua giống như bây giờ nhảy tường nè, xong đồ má hay bờ đồ mới kéo qua tường qua cái che lại xong rồi đẩy chiếc này nhà vệ sinh cũng ngon nè, có nhiều cơm lắm. Nói chung là cũng có nhiều cơm chơi lắm. Map này thì hiện tại thì bên EDG này trông có vẻ như là đang bắt đầu vào tay lại rồi. Nãy giờ bắn dính lắm. Nãy giờ bên EDG đâu bắn dính nè. EDG hay không được đâu Hiếu ơi. EDG thua trước máu rồi mà Hiếu. EDG thua trước máu rồi mà Hiếu. Effect that probably the Reina was intended to have. So I need to see what they intend to do with the defense. Are they going to be extra aggressive? Are they going to put a lot of pressure onto EDG? And if that happens, what is going to be EDG's response? I think that again, we look at Howdong on the Cypher. If those pushes are going to come in, of course we need to keep up. Nói mình Nobody bắn con này không ngon. Nobody anh nghĩ là map này hồi xưa nó bắn con Sky kinh lắm, nhưng mà Nobody giờ có khi bắn con gì đó, bắn cái cô cũng được mà. Trời ơi đụng mấy cái cô cũng ngon mà, yếu đấy đâu, cái cô cũng được nè, hoặc là phay cũng được nè. Số va giờ đủ không có tác dụng nhiều em ơi. Đó đủ má đẩy rồi đó, biết rồi. Thôi đâu, nó đẩy bao ca kìa. Nó đẩy bao ca kìa, chạy về đi. Thấy không? Em thấy không? Vừa đẩy qua hút ca mà thấy không có người á, là thằng second nó sẽ kéo qua tường che cho đồng đội về, xong qua tường nó kéo qua được bên B luôn. Đó, nó kéo ngang một ít qua bên hai bên B à. Qua bên cái ngoài mắt B rồi, thấy chưa? Giờ hậu đông map này là phải bò này. Nhưng mà bây giờ một cái điểm trừ là team Nobody, cái team của tụi EDG này là không có một con nào có thể bò map shot này nha. Nhiều Viper hết, cho nên là hậu đông bắn con này họ bắn cực kỳ hay luôn. Mới bò vô được, phải tham minh chuẩn lắm mới bò vô được á, chứ mà bò bậy là chết. Rồi bò vô nhưng đụng má tay bé. Oh my god. Đây ơi, chọc mà chết. Rồi xong gặp ngay con quỷ. Chịu. Đồ má vô cái góc này mà gặp ngay một thằng cầm Fancy. Sao chơi? Tụi má nó cầm Fancy, góc này Fancy làm bố rồi. Nó phải cầm Shotty vô đây mới ra làm gì được làm lại nó chứ, đồ nó cầm Fancy sao chơi? Thấy Something cầm cái gì chưa anh em? Thấy Something cầm cái gì chưa? Đó, Something bắn map này là cầm cái đó là đúng rồi đó. Nhìn thằng Something với thằng Modest cầm kìa. Đó, nhìn nó kìa, địch con mẹ. Con quỷ nó cầm cái hai thằng nó cầm mấy cây đó chơi bời lồn gì nữa. Một lời khuyên dành cho anh em nha, những lúc mà cảm thấy tay mình am đéo nổi nữa rồi, nó rung tay quá rồi á, thay vì mình mua những cái súng to như vậy như là Vandal á, đừng mua nữa. Hãy tạo cho mình một khẩu chết. Đồ má và chọn cho mình những cái góc mà hẹp thật hẹp đó, rồi đồ mới vô đó ngồi. Thế lồn này cũng sẽ giết được một. Thế lồn nào cũng sẽ giết được một. Tin anh.
Nhất đặc biệt là những cái map như thế này nè, độ má đối phó với một cái Z ở tầm gần là chưa bao giờ mà thoải mái hết. Khó chịu lắm. Còn bây giờ mà em cầm cây Z mà em bắn tầm gần á, mà em bắn không chết được người là điệp mẹ, nghỉ mẹ game. Thật, nghỉ mẹ. Game này đéo hợp với em đâu, nghỉ mẹ đi chơi. Qua chơi game đủ mới khác đi. Cầm cây Z đủ mới để với người ta chỉ có chuột trái thôi đó, mà còn không làm được nữa, nghỉ mẹ. Just taking a look at EDG real quick as well. Damage doesn't even need to be done to đúng. cheat you before he goes qua chơi Relink. I think that's something that we'll see manifesting in how hôm trước em cũng cầm Z đứng trong lam sóc tùm lum vào tường rồi hay luôn, độ má nghỉ luôn Tú ơi, tạm biệt em. Em không có hợp với game này Tú à, em có thể suy nghĩ lại về việc đổi game á. Forsaken is posted up and ready to duel, same spot as before. For EDG, đó nè, như này bắn hụt gì đó. As you said, Tom, they've got to be careful of those judges. Mind Freak is not being caught, so they'll look for the B site control, and that's when they walk straight into Munyet. Nè, sao mà hụt được? Không thể hụt được. Yeah, doesn't even need to switch out the weapon really. Will eventually do it and be able to escape as well, but Forsaken has been lost. Munyet's done well. There isn't really a reaction either. There has been a push through. I'm just looking at the position. Má, càng bị đồ má nó đùa giỡn. Thôi Hậu Đông ơi đừng em ơi, đừng Hậu Đông ơi, tim em chớ lắm rồi Hậu Đông ơi đừng em ơi đừng. Đúng rồi em ơi đừng, em ơi bỏ đi, đúng Hậu Đông làm đúng rồi. Chạy đi Hậu Đông ơi. Hay quá Hậu Đông ơi, đủ mẹ đó. Chạy đi em ơi, đồng đội em chớ lắm rồi. Rồi ông này cứu lên như được, cho cái này vào đi. Rồi chạy luôn Đông ơi, chạy luôn. Anh Ho dùng cái, alo. Họ Đông bò hay quá. A nice recovery from them, and again, it's been mentioned. You're looking at how long on the leaderboard. You're like, oh, he's having an all-right game, but his impact has been paramount. Like the amount of space he took there, cleared out Something's aggressive position, because that was the thing. Something was cleverly sort of Something bên nhắm rồi. Rồi, Something bên nhắm nhà sinh là cái chắc. Get go. Có vết dao luôn, ngồi má can có vết dao nhà sinh luôn, quá đẹp. Plenty available for this. Dao. You can see the operator in onto Something. Judge still online. Rồi, đeo dính. Making sure that there's nobody in this aggressive position. Now the Prowler is going to give. Quá đã. Nobody is going to wait in the TP. I don't know how long this is going to stay for. Well, I mean, nobody's had a tough game. Last map I'm thinking he had a 4K, a 3K. Rồi nobody trầm cảm quyết định là mấy anh cho em đứng ở trong này đợi người em bắn, chứ bây giờ em bắn đéo nổi nữa rồi. Em không dám đi ra ngoài đường, nó bắn vô mặt em cho em trốn TP cái. Rồi bây giờ đồng đội sẽ phải về B nè, quậy nè. For nobody, I want to see him bring that back out. We know it's in the tank at some stage. Quậy nè. Đó, xong rồi sẽ chạy ra. Đó, chạy ra thì mẹ tụi bên B nghe bảo có là phải nhảy vô TP vậy đúng không? Nhảy vô TP gặp ngay nobody đồ má. Khóa cửa ngay đó luôn. Ok chưa? Đó, bây giờ chạy ra nè, thấy chưa? Rồi sẽ có người nhảy TP, chắc chắn là vậy rồi. Vô bài đi. Đừng nói nữa, vô bài đi. Đó, rồi nhảy TP đi. Thằng nào bên TP B đó nhảy đi. Not a lot really to play with. They're going to try and just almost run their way through it, but they're slowly being revealed every single time they try and make their way through. Finally, the reckoning will fade, but Mind Freak now in position. A cove for Forsaken to try and almost fight. Trời, đụng đĩ mẹ em nobody bắn dưới con cặc. Leaving just Chi-Chu remaining. Thôi nghỉ mẹ đi. Thua. Đậu má nè. Chết con mẹ luôn mà. Đậu má chịu luôn á.
Yeah, you know, initially I thought Forsaken's probably put out the Reckoning because when they push on the side of Xong rồi đó. they're well, first of all, information. Secondly, when they push, they're likely to be blitzing in towards that position. Utility coming his way if Chichu gets an orbital strike, but Smoggy could be on you in a second. In fact, I think he just put it out so he could farm up some orbs. Wow, nó bắn khét quá. Having it online again. Just a lights out performance from Forsaken. Em, đồ ăn. 2 rounds behind. EDG, weaker weapons. This is where they've been scary at times, and an orbital strike. Dạ mình xuống liền nha. Dạ mình So xuống still liền. a lot of danger if this attack side can find ground. Xong rồi. Má anh Cờ quyết định là thôi không giỡn nữa, giỡn tí anh Alex anh đánh đụ má nó máu không. Quyết định là phải bắn rồi, bây giờ mà giỡn nữa tí thua là đụ má ăn chửi. Đó. Thấy chưa? Giờ quyết định lên Cường thôi, phải bắn rồi, phải chắc cần phải bắn rồi, anh Alex anh chửi dữ quá. Anh thấy không, Flash đâu đáng sợ đâu. Trời ơi đủ má. Hào Đông bò ghê vậy. Má. Trời ơi, Hào Đông bắn hoài luôn. Đừng. Con quỷ đó, đâu á, đừng. Hello, Hào Đông bắn pha hay quá. Trời, đéo ai bắn mắt. Hào Đông giết 3 luôn. Giết 4. Má bắn hoài lồn. Mẹ nó bò hay quá. Rồi ăn chửi. Mà chúng mày bắn như này à. Mà chúng mày bắn như này à. Watching for this spot, but he just catches a timing every single time. It is absurd how well this man is playing. Well, maybe a little bit of frustration. Này. 10-7 in the lead. Vô này, bắt đầu ăn đấy. Trời mày phi qua pha vô đuôi quá. Vô stop mày ra. Cái đồ má nó nhìn cái Lamila địt con mẹ. Chơi thế à? Đó, đầu vô, bắt đầu vô nè. Đó, bắt đầu chửi để ý mà anh chửi. Xong rồi, bây giờ đủ má. Thua cái round này đủ má lỗi vãi lồn luôn á Duy anh nè. Em thấy không? Rớt cây ban đồ cái đi mẹ nó tai hại vãi luôn. Tai hại lắm đó. Ở cái tầm này á, rớt cây ban đồ. Em chỉ cần rớt một cây súng mà có sức sát thương khủng khiếp như này á, vô tay mấy thằng này là được mẹ tới chuyện đó. Mệt lắm luôn anh thấy không? Một cây ban đồ đồ nó đẩy mọi thứ về một hướng khác luôn. Mà thật ra pha đó là Something cũng lỗi nữa. Đúng ra là đừng có cương, tại vì sao nó quét được rồi. Anh đang để 0.08 em. 0.05, 0.04, 0.03, 0.000 vô nè. Vô map nè, Tuấn Lý ơi. This is the W gaming we were expecting to see an immediate. Hello Rap nha. Ai chỉ anh làm này đi. Đủ mấy sắp tới giải này mình coi lén anh em phải chỉ anh làm cái này á. Chỉ anh làm cái này đi, kéo lên á. Rảnh chỉ anh làm cái. Lát nữa bắn xong trận này á, mình chờ trận Sentinel mình anh em chỉ anh làm cái này cái. Làm sao cho nó hiện lên đó để mốt khỏi hỏi nữa đi mẹ. Tại vì á bữa sợ là mình đang stream á mình bật lên như vậy á là nó vừa hiện cái là bị ban liền. Because by the looks of it, that judge is going to have to find 5 players. EDG are in a 5v3 with no intentions of being picked off individually. They're moving together, making their way into this site. There's a drone, and that's really the... Giving him a gap. Oh, hold on. He might actually be in the position to get this. They've spotted him, and only one. Perfect from EDG. Yeah, nice work. I like the idea from Forsaken. Just create a little... Gì vậy ta? Thấy không? Anh em thấy không? Cây rớt ở góc gần như thế này không thể nào mà em chết chay được. Rất là khó đem chết chay, em thấy chưa? Thể dẫn sẽ giết được một, chắc chắn nó sẽ giết được một. You might be looking at this and thinking, oh, well, the way that round went, it was probably a low buy. No, that was everything. PaperX threw
Tí mình lên YouTube học cách crop thôi hả? Hôm bữa là mình capture cái màn hình này vô được rồi, capture nó lên được rồi nhưng mà nó bị tiếng, có lẽ là phải tắt tiếng cái đó. Anh cảm ơn. Có lẽ là mình phải tắt tiếng cái đó. Tắt tiếng nó xong á rồi làm sao để crop đó thì anh không biết thôi. With 11 on the board, a 4-round lead, and 2 rounds to close this one out. Bring us to split. And it'd be a nice swap over. You know, tí mình tập làm bằng lấy một cái trang nào YouTube nào đó, lấy một cái phim nào đó để lên là được mà. Làm được xong thì mình thay cái link này vô thôi. They do come out of it with still 2 ultimates to work with. Monyet and Devi will have something, and you know what? Literally their teammate, but they'll have those. Đợi xong trận này đi anh em. Couple rifles, stingers there. They're gonna rush Tom, mid. it's not looking great, but the element of surprise 1-7 nha. is the best thing that they can hope to rely on. It's not surprising at this point though. They haven't had much more in terms of. Đẩy gì nữa, giờ này đẩy muộn rồi, giờ này đẩy bị tụi nó biết rồi. Đồ mẹ tham ma như này tụi nó biết chắc là sẽ đẩy rồi. I wonder what you're gonna do, lads. I wonder if you're gonna push something. Just to cam out immediately from Howdong to get his team ready, and then người ta quá quen với phong cách của team này rồi, mỗi khi mà không hợp lý là người ta sẽ đẩy thôi. Winning that fight out once again, and what can Devi really hope to achieve here? Left with a close range SMG. Anh hiểu rồi. And 4 full HP players. Well, GP wanted to see Paper X on this defense come out with aggression, just punch him in the mouth, but they've ended out more like Aldo. 5 chances now for EDG to close this map. Turns out they had grills. Hay chứ. Tính ra là cái map này á là nobody đéo chơi game nhưng mà đủ má Hậu Đông chơi hộ luôn. Má Hậu Đông bắn map này quá hay. Như vậy là không mình như vậy là mình không kích được Hậu Đông rồi nha mọi người. Ai hồi nãy nó kích Hậu Đông á, nghĩ lại đi. This was a map that we had some question marks around. Playing against Paper X on this, I would say before this, it's never easy, but EDG are certainly trying to make that look like a foolish statement. Boys, especially you lose both pistols and you're 12. Map 3 cũng được, trận này coi map 3 cũng hay. And they've had some rounds as well where something popped. Hấp dẫn nha, có khi bao giờ, có khi đây là lần đầu tiên không? Có ai check giùm anh không? Cái team EDG này hình như chưa bao giờ thắng BRS đúng không mấy đứa? Hình như là EDG chưa bao giờ thắng BRS luôn á. Nếu mà thắng luôn á, trận này là có thể là phá job luôn á. Đúng rồi Thiện ơi, anh em mình đang xem lệch tí đó Thiện ơi. Anh đang làm 12-7 1.10. Chịu khó map này nha Thiện, chịu khó giùm anh đi. Hết map này rồi anh em mình ra chỉnh crop lại coi cái tham nha mấy đứa. Ok. Chịu khó giùm anh cái, chịu khó giùm anh đi. Thông cảm giùm anh đi, anh đụng anh low tech anh không có đành mấy này đâu. Đúng ra là mình phải xin bản quyền mình coi cho đàng hoàng á chứ đéo có khỏi ngồi như này đâu. Nhưng mà thôi kệ đi. Chứ sao mỗi lần xin bản quyền á phiền lắm. KPI gì cứ mình lá phiền. Lâu lâu mình hứng anh em mình coi đó, đừng hỏi em. You're gonna have to get the head of Smoggy, and he's crouched down behind that box. It's not too easy for now. The suppressive fire really about to be tested, as if you fall away, that rocket will come right back at you, but somehow the rocket. Đúng là Sova là nồi bắt luôn á. Đâu, đang xem trên kênh tiếng Anh em ơi, anh xem trên kênh tiếng Anh, coi màn hình phụ radio á chứ không có coi trên Discord nào hết. Hay. Thôi xong rồi. Hay luôn. Đít mà. Thôi, chạy. Chui vô. Hay. Đứng yên luôn. Hết hay. Rồi Hậu Đông lít. Getting that little bit more aggressive. He's using his opponent's util, even has the cam, and it's just about going to reveal. Knows that they're no longer on this diffuser, but desperately needs. Trời ơi. That diffuser will come through and pay. Má đen. Trời ơi, đủ má đen chưa? Để hiểu quả ulti vậy mà địch mẹ nó chết ông can trời. That's the first out of 5. 4 more needed. The side of Paper X. And look, you have the showstopper there buying them the kill. Good. That wasn't meant for Concom, by the way. No, it wasn't. It was the không phải chớ, Budin khó lắm Budin. Tại vì á, cái đó không phải là quét mà là đó là bị chụp camera thì nó sẽ nháy từ từ, hiểu không? Nó nháy một cái là thằng kia nó chạy rồi. Trước khi chụp nháy là thằng Forsaken nó chạy tới chạy lui rồi, khó đục lắm. Với lại cầm bản đồ nữa, đục lộ đường đạn nó đục lại chết.
That's all it takes. Maybe. Munyet back on the judge, but that's not really been too much of a detriment for him. And I actually feel like it's fairly important for Paper X to clear out that cam. Every piece of utility Hao Dong's had has had impact. Instead though, it's the slow walk up. Thôi nha, dồn hết ulti mà không thắng được dễ bị comeback lắm nha. OT được nha, em này OT được, OT được. Chỉ cần bây giờ một pha tỏ sáng thôi là OT. Một pha tỏ sáng thôi là lấy ulti được. Mai fix một quả ulti mà sẽ cần một quả ulti là OT luôn. Bây giờ nè, bây giờ Hao Dong có chết, Hao Dong ơi, chết cái em ơi, đủ quá trừ lương mày rồi Hao Dong ơi. Hey! Hey! Tăng lương cho em luôn. Tăng lương cho em luôn. Góc đó phải check đó qua nè, góc đó mà em sẽ thấy trước. Chắc chắn nếu mà em chủ động em check bên trái em sẽ thấy. Góc đó không bao giờ mà có thằng ở bên cái thằng Ray mà nó thấy được trước hết. Cái thằng check cái thằng kia là thằng Cypher sẽ thấy trước mà. 30 seconds left. They expected the B side to be open at this stage. Quan trọng là nó phải tỉnh. Quan trọng là nó phải tỉnh để nó check được thôi. Hao Dong giết một đồng đội đủ má ngã ba. Thôi đủ má nó. Thôi xong luôn. Hao Dong giết một đồng đội ngã ba luôn. Đĩ mẹ. Chịu luôn. Má chịu luôn. This is what we were hoping for, but this guy just look at this. So he gets orbital strikes by the opponent. He's like, I think there might have actually been a tiny pocket, but that's easy for us to see. Má Hao Dong chạy qua Chicho, chạy qua Guti Chicho chết má quỷ. Our observer was, he would have known there was a safe gap, but he also wouldn't have been able to move. Probably would have had to jump and check it real quick. Wouldn't be ideal. But yeah, the double orbital strikes, they don't happen too often, creating a pocket like that. So understandable. 3 more chances. Hơi lỗi. Rifles out again. So I'm expecting them to win whenever they eco. Thua rồi. Rồi 2-0 rồi anh em ơi. 2-0 cho Playerduo. Anh em nào theo tôi. Anh em theo tôi. 2-0 Playerduo rồi. Playerduo bắn như này là 2-0. Tin tôi. Đủ đĩ mẹ. Trời ơi mới kêu. Em đây rồi, phải thắng map này anh em tin tôi, tôi uy tín. Đừng có ra anh ơi, nó đục kìa, đủ má, chạy đi. But he's ready to fight again now. Bếp gì anh không bao giờ chơi cờ bạc, đừng nói vậy. Primed and ready. Something on the other side of the map as the plan comes down. He's going to take a while to get there, but Forsaken's not willing to give up the space. Now he's being spotted as he sees the cam turn towards, and this might be the end for him. Trời ơi má, Hao Dong này nó khó chịu. Hao Dong này nó khó chịu, chích camera khó chịu điên. Hay, Rina. Rồi, xong rồi, đứng chung, hai thằng đứng chung. Đừng, địt mẹ Đông. Cái lồn má Đông đần điên. Cái lồn má ông Đông này đụng má hại thiệt chứ. Mấy em thua à, địt mẹ thằng này trôn. Tried to punch them in the face. That's what they tried to do. They threw everything they had, these hyper-aggressive moves at their opponents. And honestly, the duck and weave, EDG every single time, fantastic performance from them. And well now, we're going to be going off to... Đâu. Mình làm thử cái drop đi anh em. And I am excited. Nobody chơi cho vui rồi em ơi. Đâu, giờ nè. Giờ mình sẽ để như này, đúng chưa? Mình sẽ để một cái link nào đó chẳng hạn đi. Như này đi. Ok. Mình sẽ để như này. Mục đích của mình là sẽ bắt được cái khung cảnh này đúng không? Em muốn bắt cái này đúng không? Giờ bắt sao đây? Đâu? Giờ làm sao crop được cái chỗ này nữa? Nè. Giờ anh sẽ để anh sẽ làm một cái màn hình là nó sẽ là cái gì? Browser hả? Nó sẽ là browser hả mấy đứa? Xong nó sẽ để cái link này vô. Nó sẽ link này đúng không? Má quảng cáo ác vậy. Rồi làm sao anh tắt được quảng cáo ở đây? There's still time for you to surrender.
Tại vì không được mấy đứa ơi. Không được, nó nằm ở trong cái màn hình nào á, anh không có bấm được cái skip. Nó tự lót bằng một cái link khác em ơi. Giờ sao ta? Má, nó bắt tao coi quảng cáo. Ê, tao tắt rồi. Làm sao mình làm được cái này mấy đứa? Không được rồi, anh không biết xài. Thua rồi anh em ơi. Khó rồi. Hay là dùng Windows Capture nha. Windows Capture. Đó, bây giờ mình sẽ capture cái này lại. Đó, bây giờ nó như này. Được chưa? Tắt cái này. Ok, mất mẹ rồi. Cứu với, cứu. Low tech. Windows Capture xong add cái filter crop là được rồi, ok luôn. Má, nãy giờ mày không nói. Tao chờ mày nãy giờ sao mày không nói hả? Ken. Mẹ nó. Hả? Sao mày không nói? Hả? Nãy giờ mày không nói. Đủ má. À ok. Rồi Windows Capture đúng không? Mình sẽ capture cái này đúng không? Rồi mình capture cái này. Rồi giờ sao? Giờ làm sao mình crop nó một cái? Đâu? Giờ sao đây? Giờ sao? Giờ crop nó sao? Như nãy hả? Ý em là như nãy hả? Như nãy hả? Đúng không? Phải như này không? Ồ đéo phải. Oh shit. How? Crop sao? Show me. Chuột phải vô. À rồi order move to bottom rồi chuột phải vô sao nữa? Anh chuột phải vô rồi ấn vô filter rồi ấn dấu cộng. Filter xong cộng. Rồi gì nữa? Rồi tới cái crop path. À. Rồi sao? Nè nó giống như này đúng không? Rồi làm sao nữa? Rồi mình kéo này lại hả? À, đó làm sao ta? Nè crop path nè, nhưng mà anh tưởng là phải cắt chứ, giờ làm sao nhớ được cái này? Làm sao nhớ cái khung này là bao nhiêu? Dùng như 50% thì sao? À, 100 thì sao? Càng lúc càng gần à? 200 thì sao? Rồi tới rồi, 500 thì sao? Rồi, tới rồi, gần tới lắm rồi, gần tới rồi, 600 thì sao? Không được. Rồi, 800. Đó. Quá đã. Đúng chưa? Đúng tụi mày chưa? Đúng ý tụi mày chưa? Đó. Giờ tao tách vô cái 50. Rồi đẹp rồi nè. Ok chưa? Như này được chưa? Giờ còn ở trên. Từ từ ở trên mình làm 500. Ôi hơi nhiều em nha. Ở trên tầm là 400 thôi. Ủa? 150. Vẫn chưa được em ơi. 145 mà đẹp. Sao anh đến 150 mà không được ta? 160 thì sao? Được chưa? 160 được chưa? Được chưa? Như này được chưa? Được chưa? Để anh có cần phải làm này lại không? Đó, để này gần luôn nữa. Đủ má gần luôn 200. Má quá đã.
Quá đã luôn. Đậu má dành cho người mù. Được chưa? Được chưa? Được chưa? Ok chưa? Rồi. Ác chưa? Đụ má nó hoàng con mẹ Hảo luôn. Bây giờ mình vô kênh này mình đổi lại bằng cái kia là xong về. Rồi test thử nè. Rồi bị ban nói tao biết. Rồi mình sẽ coi kênh nước ngoài nha, anh không coi kênh Việt Nam, anh em thông cảm nha. Từ từ. Quá đã luôn. Từ từ nha, nó là kênh đúng tôi xem tỷ số thôi, làm gì được tôi. Thấy không anh em, thấy không? Yeah, he shot his teammate. I thought it was his teammate. It's okay, there was a lot on the line. My guy's dialed in. He's dialed in. You know, everyone's a target. Doesn't matter who it is. Okay, yeah. That was when he died the Chichu's all as well. I mean, it was just a strange map, but it means we get split now, which I'm really looking forward to because this. Lát nữa nó mới thấy mà. I have a love-hate relationship with it because they really do embody. Lát nữa mới thấy. Shot you die, running this triple duelist variant, but it just doesn't have legs for me. I think in the long run. So I'm curious if they're going to be running the exact same comp again. Được, lát nữa mới thấy. Rồi giờ trước khi lên mình tắt cái này trước đi. So they may change things up even further for split. They have that option available. Yeah, exactly. But maybe they didn't go that deep. Maybe it could be the Euro, and it's actually going to be back as the triple duelist, and no changes, if I'm not mistaken, on the side of EDG. I mean, now that nobody is on the sky, maybe he's going to have a better time. Yeah, maybe. Rồi để anh thỏ lại sau lưng cái. Để anh chỉnh lại sau lưng coi nhìn là biết liền cái gì. Thấy không? Tụi có thấy chưa? Thấy tỷ số vậy? Ôi đủ má đấy, thấy tỷ số tụi bay ơi, chết kẹ, chết cụ rồi. Đấy tỷ số đủ má. Chết mẹ rồi. Oh shit. Tỷ số lệch mẹ tỷ số rồi. Cài. Đây. Chill. I have a way. Được. Đây. Ok, hold up. Anh có cách, bình tĩnh đi, từ từ. Rồi nha, bây giờ anh sẽ để như này, ok chưa? Rồi sẽ vô cái drop. Anh chỉnh. Rồi anh biết cách chỉnh rồi là được rồi. Ok, anh biết cách chỉnh này. Đó. Đúng chưa? Xong rồi anh sẽ filter vô crop back. Sao tối hù vậy ta? Đĩ mẹ sao tối hù vậy ta? Kỳ vậy ta? Ý là tại sao nó lại tối dữ vậy á? Má nữa. Nó crop cái màn hình màu tối. Ai cha mẹ ơi. Rồi. Để làm lại. À thì ra là vậy à. Để anh biết rồi, để anh bây giờ anh sẽ transform nó xuống dưới top, dưới bottom cái. Để anh che ở đi cho tụi em khỏi thấy, sao anh ngồi dưới anh chỉnh. Anh mở lên chỉnh. Như vậy là sẽ không bị dính gì hết. Rồi, anh biết làm rồi, bình tĩnh đi. Rồi, anh thấy rồi nè. Bây giờ là nó sẽ để 600, 700. Đó. Má cái drop này đẹp nha. 700 đúng không? Xong bây giờ phần bên trái anh top anh sẽ để 600. Để 300 này. Đẹp luôn. Khùng quá, sắp xong rồi. Bình tĩnh đi em. Đó. Nhưng mà sao đéo có đủ má tỷ số vậy?
Mất cái tỷ số nha. Mất cái time nha guys. Được, anh làm được, bình tĩnh. This is where he is. I don't think they'll get away with that again. I'm really surprised they do it. Rồi, ok. Má, phải. Được, ok rồi nè. Rồi nè. Xong rồi nè. Rồi, từ từ. Move to the top. Được chưa? Như này được chưa? Rồi. Yeah, it's nice. They came in with two pistols, I think. It's why you see Smoggy play ahead of that. He literally is covering the retreat. He can maybe pick off one with the pistol. If not, he loses a pistol. Đủ mẹ, từ từ tôi chỉnh. Vậy được chưa trước đã? For EDG, I mean, a flyer of the start. With 5 kills on Con. The rifles on the side of PaperX will be facing off against what was one of the more terrifying buys that EDG pulled out. Once they've got these pistols up against rifles, their win rate has been insane. And some very important rounds as well. Mind Freak stunned up and tucked in the corner. There's no free way for him to get out. I mean, he can use his abilities often, but not this time. There's none online, no shrouded step. And there's a one way that's probably being held. Just trapped for now. Forsaken may just look to try and actually retreat and get an orb here. One off that dimensional drift. I think that's probably. Mà làm sao mà anh drop được cái bên tay phải này nè mới khổ nè. Anh nếu drop được cái bên tay phải này nè, em thấy không? Cực phải lồn á. Can almost help the individuals on the other side. Again, this A take. Hiểu. There's a quick wrap around though. They've got to be. Thế làm sao mà anh drop được cái đó luôn á? Looking to try and come in on the flank. This is a round where as well EDG they can afford to take some risks with the weaponry that they've got. Munyet though, this might be a nasty surprise, but never mind. Chichu's found him, and I don't think they're going to expect nobody in the corner. No, it's half-checked as well. This is going great for EDG. It was. It really was, and it's back to going great. Nobody with 3 kills. Được, như này được chưa? Được chưa? EDG absolutely decimate PaperX in round 3, and well, Tom, I hate to say I told you so, but this is just, it's happening too often now. Sao anh sẽ cho nó nhỏ xíu nha. Đâu mà nếu mà công người ta để ý mình, người ta nói mình nữa. And if I'm not mistaken, I mean nobody had 1 kill for most of it. He finished on 2. He finished on 2. Rồi vậy đi ha. Rồi good luck. Giờ bị ban nữa chịu. Bị ban nữa nghỉ luôn, đéo sim nữa. Unbelievable! Look at this. It's a half check as well. Like that's the thing. I just feel like they get tunnel visioned in the lineup of a Spectre, and for Alex is just so infuriating. His team put in a position and just maybe over. Anh em coi đúng tham với anh là được mà, đâu cần phải coi nhiều đâu. They come in, they purchased again. They're still going in for more. Đụng má vô B, vô A nè. Má móc này nobody tỉnh quá ta. Mẹ rồi, nobody tỉnh rồi. Lần đầu tiên EDG thắng đụng á. Lần đầu tiên EDG thắng đụng với BDS à. Wow. Anh em mình chứng kiến nhiều cái lần đầu tiên quá. Lần đầu tiên Team Flash vô địch VCT. Xong lại bây giờ lần đầu tiên EDG chiến thắng BBRED nữa. Đây một giải đấu lớn luôn. Trời ơi má, hàng càng quá điên rồi. Hàng càng này nó điên rồi. Ê! Rồi, 5 ông kia điên luôn. Đéo hiểu luôn. Đéo hiểu luôn. Đéo hiểu luôn tại sao để nó aim một cái pha như vậy luôn á. Đéo hiểu luôn á. Tại sao để nó aim một cái pha như này ta. Sao để nó aim cái pha vô duyên thiệt. Pha này đéo xứng đáng aim luôn á. I literally brought a tear to my eye, Tom. I had to wipe that one away. Pha này là nó không nên aim á, nó thật tại vì pha này nó
That is pha này throw vãi lồn á. one of the greatest plays we've ever seen, and no surprise. PaperX is taking a pause. Throw vãi lồn. Probably got a hole in his desk. Pha này đâu có gì đâu mà bắn kinh đâu. Đúng á, tự nhiên là cầm cái dít thục hai ông xong bao ông kia ngồi dưới đường. Một ông thì dí, hai ông thì đứng kê. Đúng á, trong pha này nó vô duyên á. Nó ai một cách đụng á, mẹ ngớ ngẩn quá. Pha này là ai là kiểu ngớ ngẩn luôn á. Mình không có nói đi là nó, mình không nói rằng còn sẽ cần bắn không kinh, nhưng mà cái pha này nó ngớ ngẩn quá. Địt mẹ ra được. Cái pha highlight thế này là khó mà em thấy ở những cái giải đấu này luôn á. Mà nếu sao cái team thì mẹ EDG thì nó làm được hay thiệt. Chịu luôn á. Thật là chịu luôn á. That's the thing. Not only a 1v5, a 1v5 ace with a judge, where they're all pushing in to cover that one angle. That's all they were worried about was elbow. They had everything else. Nó chỉ có một góc để có thể chết thôi á. Mà địch mẹ nó mấy ông này á, vô xin chết. Thiệt hay. This is another level. Kỳ cục. 7 kills for Forsaken, 5 of them in the previous round. And as we come into round number 5, EDG still lead by 2, still have đẩy vô nhanh luôn. Má, nobody này nó bay quá. Tiếng mẹ nobody này bắn vãi luôn mà. Rồi, Mai Phiết yếu luôn. Bắn 1 được 2. Yếu vậy thì đủ mới xin chết đi chứ làm cái gì. Yếu vậy thì xin chết đi chứ. Thôi đi, không có lần thứ 2 đâu. Rồi giờ bảo giờ tới nè, bây giờ tới nữa nè. Rồi, tới nữa rồi nè, đụng má, đà vai lít nè. Rồi, vô từng thằng một. Hên quá. This time they will find an EDG, a 4th round on the board with the defuse coming through. Passive play around A seems to be working in the early rounds. And nobody as well. A really impressive resurgence from the previous map. I think his comfort level on Sky is... Trời ơi, ông Something bắn, ông Something ngồi xòe. Má, Something ngồi xòe kìa. I believe Mindfreak was 1 HP, 1 hit, for not 1 exactly, but 1 hit when that first pelt subsided. Cái can đủ điên rồi. EDG are getting hyped up, and with a 3-round lead, and the thôi xong, Something hết cười rồi. Má, Something này ít nói quá ta. Ít cười quá. Sorry bro, upset. Rồi đủ má, chó nobody bây giờ đéo bắn phanh đồ, nó bắn phanh tâm không luôn mà. Rồi xong luôn, yếu, Molly. Biết đẩy CT rồi. Đẩy CT, đẩy hộ cái rồi. Ném nay sách trồ, vô, đụng mất cơ bản luôn. Moniet, rồi, Moniet đéo còn là chính mình luôn. Moniet đéo còn là chính mình luôn. Rồi, đi lít, đi bòn con cặc gì ở đây nữa hả? Rồi. Thức xem trận 2 không hả? Điều đó tùy thuộc vào bạn. Bắn này nhỏ em toàn bắn Phantom hả? Phantom được mà Quang. Phantom được mà. Thật ra Phantom với Văn Đồ đó giờ thì nó vẫn là như nhau thôi, Quang hiểu không? Nhưng mà hồi xưa người ta sẽ xài Phantom nhiều hơn nếu mà có thể. Tại vì lúc đó Phantom đạn nó nhiều, em đục đã lắm. Bây giờ thì tụi nó nớp đạn lại thì thật ra là cây nào cũng như cây nào thôi à. Tại là cây nào cũng như cây nào thôi, nhưng mà riêng map này thì em bắn Phantom ngon. Nếu mà em chơi những con mà chuyên bắn sốc này nọ, thích bắn sốc thì em cầm thôi. Tùy mục đích sử dụng em ơi. Văn đồ đục cũng được thôi, nhưng mà cái độ mạo hiểm nó sẽ cao hơn, cái độ nguy hiểm nó cao hơn bình thường. Tại vì đục Văn đồ em sẽ bị người ta đục lại, mà Phantom thì em sẽ là an toàn hơn. Và lợi thế về đạn ngày xưa của Phantom khiến cho cây Phantom của em đục thỏa mãn luôn á. Đục nhiêu cũng được, cả sao cả. To clear the site, get the spike, plant good timing. Chichu in trouble now. The showstoppers found him, but it's only trading out the kill from Smoggy. Đủ má trả lại nè. Massive rounds of his own, a good shot, but it's traded again from the grave. Con takes down Mindfreak. Low HP on Munyet, nade still to work with, and Forsaken in a nasty spot, ready to play with that judge from down below. Hay, Monet bắn hay. It's being lost. They're going to swing in. Khó, còn Molly sao gỡ? On the back of the smoke, he's evaded their detection, and he's up close with a judge. Forsaken buying them time and space, but now it's dropped, and the low HP Munyet is last alive. Nade buys time, runs that clock down lower, and nobody is nowhere near enough. Ôi đủ má, chó nobody này bắn vãi luôn.
for Paper X and a lot of damage done to EDG's economy. They've got decent. Cái lồn má bắn như hát luôn á, con chó đụng body nó bắn như hát luôn á. Không sao nha, không sao nha, giết được hết nha. Giết được hết nha. It's going to pad the gap a little bit, but if they lose this next round, they're completely in the bin. They are not out of the woods just yet. And if we've seen anything thus far this game, it's that it's been blips for EDG and then an instant resurgence. Thua thì vẫn là mình lỗ, nhưng mà mình hiệu quả khi mà phá được tiền tôi nói thì vẫn ổn. Nếu mà thắng được round này đó là mình sẽ phá được tiền. Buộc bên BDS phải là reset tiền nè thì nó sẽ đỡ hơn. Ở đây buộc phải thắng này. Ở đây key round này. Đây là key round này. Buộc phải thắng round này này. Cả hai bây giờ là hết ulti rồi này. Giờ chỉ còn những quả ulti không có tác dụng chiếm sai nhiều này. Quan trọng là bắn như thế nào này. Còn xử lý sao đây. Rồi xong chỉ cho bắn chết được mẹ Matrix rồi. Rồi xong luôn, đâu đi đủ nó quá điên rồi em ơi, nó quá điên rồi. Yêu. BDS giờ quá yếu. Chó cắn chết luôn. Xong. Thôi. Something này thì thôi. Something này thì thôi. If they were able to plant that spike, if they were able to keep eyes towards B main instead, yeah, this might even be a better clutch than what we saw from Forsaken. Má lùn nobody này nó bắn bù cho mắt trước, đúng nghĩa là bắn bù cho mắt trước luôn á. Thật ra nha, với cái meta bây giờ á, mọi người á, sau một thời gian dài á, có xu hướng sử dụng bundle nhiều mấy đứa. Nếu mà ở trong cái thời điểm bây giờ mà em cầm được cái Phantom mà em bắn vô đầu người ta, chứng tỏ là em phải bắn am rất là chính xác. Tại vì cái Phantom á, viên đầu tiên em mờm á, chưa giải quyết được chuyện gì hết. Phải là viên thứ hai nữa thì đầu má người ta mới chết. Em hiểu không? Chứng tỏ là khả năng kiểm soát đường đạn của thằng này bây giờ là tốt cực kỳ luôn á, phải tốt hơn người ta một chút thì em mới dám bắn cái Phantom này. Phantom này dễ chớ lắm, cái Phantom này cực kỳ chớ và dễ bị trường hợp 140 máu lắm. Còn Bundle á thì nó khỏe hơn nhiều. Bundle một viên là chết liền à. Tụi nó điểm chỉ một viên à. Really? Well, last year he didn't. They were always winning. Well, yeah, I don't know. I think he was angry even when they were winning. Yeah. Lại một phần á, bắn nhau á, những cái điểm mà bắn nhau xa á, khi mà em cầm bundle á, nó dạt ra nó sẽ tự tin hơn là Phantom. Phantom mà cầm ra bắn nhau nó cũng tâm lý tốt, tâm lý phải vững. Rồi, giờ BDS bị reset tiền rồi nè. The desk of Alex's desk has his own Twitter account. You know that, right? Because of how much damage he does to it. Oh, I see. No, I've evaded that somehow. Talked to Alex a lot behind the scenes, and that's the same as Barbar, right? They're super chill guys to chat to, and then the game starts. Wouldn't you be like this when watching your team run a triple Julius comp and get the plant down every round? You know what? Probably. It's a very frustrating thing, but when you look at EDG right now, like nobody, I cannot. Team cơm này cũng là team cơm mới mà qua. Có team cơm này cũng mới. Yoru bắn lúc này là cũng gọi là cũng khá là căng đấy. Hay là không có nhiều chỗ để cho con Yoru này nó bay nhảy á. Nếu như mà con Yoru này bắn mấy map giống như là map Bree á thì nó sẽ đỡ hơn nhiều. Bree thì em có chỗ chạy, có chỗ tele, map nó rộng. Nhưng cái góc này á, map nó hơi hẹp. Kể cả em có fake tele thì tụi nó cũng biết thôi. Nó sẽ dễ check, nó check em nhanh hơn là những map kia. Thấy không? Mấy map mà map rộng quá nó khó check em. Nó không dám, nếu kể cả nó có biết em nó cũng không dám check, còn ở góc này á thì nó check được. Đúng rồi, nó dám check em. Và chắc cần trận này bắn bay này. Đấy, đưa đồng đội về thôi. This time they are playing slightly more aggressively. They're giving opportunities. That might be a mistake. Device flank this time, not gonna. Oh no! No, I wish I didn't see that. Well, it wasn't as late as before, but it was just as successful. At least the trade is found, and we're left into a 2 versus 4 with weaker weapons for Paper X. This is something way beyond what you could have expected. Forsaken has ult to work with. Nhưng mà thôi, thắng rồi. Máu này thắng rồi. Đủ, mình sẽ cần vô làm hai cái mặt là xong rồi. Hay. Sẽ cần mở màn đồ mới hai quả đẹp quá. Vẫn win được nha anh em, vẫn win được. Bắn bằng tay được. This is the thing, the Mastercard Thrifty almost comes purely off the back of Forsaken again. Like just 2 entries into the site, a little bit of an overpeak through the smoke as well. I think this is one of the times you can sort of go the opposite of what we've seen from EDG so far. They've been very happy to give up control and then retake. This time 2 players went for slightly more, well actually the TP into B main was very aggressive. Yeah. And they got punished for it. That's not how you want to play against this Paper X.
Ôi Monet. Đủ má, Monet gặp ngay khẩu súng quỷ. Ông hoàng cự ly gần. Hay nè, hay nè. Còn sẽ cần chạy vô B check pha này hay nè. Rồi xong mất cái B rồi. Hay quá, quả ulti đầu tư hợp lý quá. Liên cái cyber đặt bom luôn. Hay luôn. Rồi comeback. Còn sẽ cần đủ má gánh cái team mình trở lại rồi. Find some space back in for a team, and actually nobody's still very far away from this Chichu. Wait. Đủ má tai nạn tới. Teammate to be had the flank eventually starting its way back around. He's gonna have to pull off something ridiculous. Trời ơi, đủ mẹ nút nhảy. Giờ còn bị lỗi nút nhảy nữa. Thôi bye bye. Đủ má con nó am rồi. Giờ còn đụng bấm nút nhảy nữa, lăn chuột nhảy nữa chứ. You know, you say that might be a mouse wheel. Either that or they've been watching Vitality VODs. I'm not sure. Chán chưa? That little bunny hop spray. You weren't watching EMEA. It's worth a watch back. It was a fun one. Yeah, it didn't work out as well for Chichu. Of course not. I'm only joking. It is of course just a mouse wheel, just an unlucky mechanical failure. Spacebar gang. Exactly. My spacebar is to crouch, but we don't need to talk about that. No, we don't. 6-4. EDG. Trời. To work with as well. This could help out. Seekers from nobody. Grab that info late round, but it looks like they might be getting something early round. EDG pushing up close, stun being held, but the shot lands a little too quickly. And now there's an isolated breach on this site. Smoggy is going to be feeling lonely for a while. Con a little too far away. Smoggy's going to have to hold this all by himself, and he peeks in just at the right time to grab two. They're backing. Ôi ôi. No room for Paper-X on the site. Rồi overhit. Má nó bắn hay quá, bắn hai pha hay quá, overhit à. Rồi xong. Lại đủ má, mấy ông này lại throw rồi. Sao thua được? Có ulti rồi sao thua? Đủ má làm khó Hào Đông ghê. Đang chóc. Đủ mấy đồng đội làm khó điên. Munyet just trying to isolate the angle, find out where his opponent is, and now just standing with rocket in hand, not quite knowing where his opponent's currently coming from. It is a TP into the side, and Haldong eventually gets the job done. Má pháp sư luôn. Phải lồn pháp sư luôn, địch mà. That lead to a half victory. That was actually really impressive that I didn't see the showstopper just shot at the floor after the paranoia came through. I think Haldong repositioned perfectly. Tiếc cái gì? Đúng ra hồi đó lúc mà bị bắn như vậy, bị ném mù vậy á là bắn con mẹ quả ulti đi. Còn trái này mà anh em, nó còn trái này mà nó xử lý được mà, tình huống nó cầm trái này xử lý được mà. Tiếc gì cái ulti, tiếc gì cái ulti. Quê quá. Map 3, a long and hard-fought series. Quê quá, tiếc gì quả ulti, xử lý kỹ tí là được. Tham quá nó tính độ mới giết luôn mà. Bắn luôn cái là được. Hai. Giờ đó có nhiều góc lắm em ơi, biết TB ở đâu. Hay. Trời ơi đủ má, Hào Đông quay lồn. Ôi ôi đủ má, Hào Đông bắn quay không cả. Ý, my friend. Ý. He's going to need quite a bit more from this one. Another 1v5 needed, and it isn't going to happen twice. Má Hào Đông vãi lồn, đủ mà đúng nghĩa là địch mà ngày hôm nay là pháp, ngày hôm nay là Hào Đông là bò trường như một con rắn luôn á. Này mà không tính cái rau á, 5 cái rau 1 đấu 3 là nãy giờ là ăn cái map này á. Tụi EDG bắn map này là ăn đậm luôn á. Nha. Không có cái rau đó nãy giờ tụi EDG ăn map này đậm lắm luôn á. They've already shown us they've got what it takes. The momentum is high on their side, and the hopes even higher for EDG to finally. Ông Sâm Thiên này thông rồi, ông Sâm Thiên này đồ mẹ cầm cái nhắm đồ đi sao thôi thôi.
Đát vô bắn thua tay hết. Few rounds away for EDG, but for Paper X, they're a team that you simply just can't count out quite yet. That being said, though, EDG really looking to just close this one here with a decisive finish, Kukuka. Finally, after 4 times, this might be the time that EDG is going to close it. And the way that they're doing it, it has us very surprised. Can coming alive there in this last map. But actually, it's the protocols and how well studied they have the map and the effect that Paper X composition is going to have onto it, right, Brand? Yeah, they've had some amazing answers, I think, for these big A. Má sao thấy cái này bự quá mấy đứa, đủ má. Má sợ nó ban quá anh em ơi, mình nhỏ lại xíu nha mấy đứa. Nhỏ hơn xíu nữa thì sao? Khi nào cần tham thì anh sẽ để bự lên, khi nào cần tha. Đó giờ để nhỏ lại che luôn. Chào thấy hả? Anh tưởng mày coi ở kênh khác rồi mà. Điên quá. Anchoring positions. They always had the right answer for what was being thrown at them, and it just shows to me clear preparation. Điên hả? Đít cọt xem sao được. What the weaknesses of this combo cong quá à. Thôi rồi đít cọt quá. Constantly talking about how weak their map pool could potentially be, and Split was the one that I was putting a focus on it on, because you can't just replace the Yoru with a Sky and expect it to work to fruition. You're gonna have weaknesses, in particular trying to fight in instances like this, and really just. Yeah, I think EDG Discord xem được, nhưng mà sao bị ban thôi. Nhưng mình coi Discord nó vẫn ban mình mà. Vô Discord là phải tắt sim mà. Đúng không? Nghĩa là anh vô Discord, anh sim Discord rồi tụi mày vô đó tụi mày coi thôi, đâu bị gì đâu. Radio hả? Thank you so much to our wonderful analyst Esco one last time in this series, because we're into the last half, Tom. We've gone cũng là radio hả? And Paper X have now found themselves quite a distance behind their opponents. EDG on the attack side with a very quickened pace, and the A side is their target. It's wide open for Paper X with Justify holding it. He's got a wall though to play back in. Well, Paper X for the most part. Been good in their pistols. Thì là, ý là bây giờ kêu tay vô Discord xong anh sim cái màn hình này ở trong Discord. Đúng chưa? Already losing the control of the site, and nobody is not going to allow any shenanigans from the TP of Forsaken. Đúng không? Xong anh share cái màn hình Discord. Anh share cái màn hình livestream qua cho tụi em coi thôi vậy. Có what together luôn hả? Đủ má, xịn bây giờ. Đâu chỉ ơi. And nobody's gone looking for him. Well, much to his surprise, the player was still there. Oh no! The martyrdom comes into effect. Má lô tech. Má lô tech quá địt mẹ. Anh thứ lỗi cho sự lô tech của anh đi. Được, tí la thử luôn. Không biết em ơi, không có biết. Rồi bơi red comeback rồi. What together. Nhưng mà như trong Discord sim á là nếu mà em phải đóng tiền thì mới có 1080 chứ. Đúng không? Cái sim bình thường có 70 FPS à. 720 đúng không? So for the majority, they were really putting up numbers in that first half. We had high expectations for it, and as it was mentioned by us and the desk, 1080 YouTube luôn. Weathered the storm, came prepared. Thôi đủ má, qua coi mẹ đi. Được. Qua coi mẹ đi. Rồi chỉ đi. Nè anh vô YouTube được em ơi. Mẹ. Ai biết đâu, anh sợ tùm lum. Được em, tưởng con cặc vô coi đi. Lát mình phải tận hưởng đồ má cái trận Sentinel hay á. Được. Rồi, hợp lý luôn. Đâu? Rồi này anh đang ở trong này nè. Rồi Budin làm đi. Đâu mình sẽ vô kênh của anh đúng không? Yamagan thôi. Anh sẽ đẩy kênh xe tăng này đi. Kênh này thành kênh độ má VCT. Được chưa? Oh no. Rồi. Yeah, of course. Don't let them have it in the next. It's costly, but what a shame. He could have one hit every single player, Tom. And they're gonna get it anyway. Đồ má có vụ này nữa hả? Hay quá ta. Unlucky, like both players close enough, but for Paper X, that's kind of what you needed. Get yourself some of the weaponry through to the next round. Bây giờ là giờ sẽ bấm vô đây hả? Really gonna go for an operator. This would definitely sort of pad the gap a little bit. Split op and outlaw, Tom? Được. Hey, I'm not saying it's
No, I don't know. Split, Genuinely. Op, Outlaw, Bucky, sao nữa? Spectre, Bulldog. Xong rồi đợi thằng hot bật video lên đấy. You can't use your own logic. Zone activity. Nhưng mà anh không được để hiện nó lên. Anh không được để nó hiện lên ở trên kênh của anh đúng không? Đúng rồi. Nè, Zone activity. Rồi giờ anh join activity rồi, giờ sao nữa? Quá đã. Yeah, they've lost something in a very Got audacious position. I imagine that was with the dash online. Forsaken is now in a good spot, but he's lost his life as well. This man just isn't missing at the moment. The main character of this matchup had a rough start to the series, but the main character of this matchup dominating, taking over. Rồi đủ chưa? Nghe được chưa? Được chưa? Dominating, taking over, even with the heals to support him here. Divide. Rồi bây giờ anh mở anh tắt đâu, anh chỉ cần tắt cái tiếng thôi mà đúng không? As Munyet has retrieved the operator, he would very much like to have that expensive weapon in the next round, having invested so much. Rồi vậy là anh sẽ coi bằng cái màn hình ở ngoài, còn cái màn hình Discord của anh là anh tắt tiếng gì? Ở đâu còn tắt đâu ta? Anh để luôn vậy, anh tắt con mẹ màn hình ở ngoài đi chứ. Coi bằng Discord mẹ rồi. Rồi coi Discord đây nè. Được. Quá đã. To close that net and catch him. It looks like they've done just about enough, and yeah, indeed. Ok đó. Munyet's got it. He's out. He's out. He was out. Má 96 luôn mà. I guess they might have caught him as he hợp lý á. Được. Má cái này tiện quá ha. Mình không biết má mình ốc chó quá. Ốc chó quá. And that is going to put a dent. It's going to be Forsaken who takes it. Like they're going to just give him a stinger. Obviously, má ốc chó quá. You can take some risks, play some aggressive angles. Có khi đủ má coi VCT cũng nên coi như này. Rồi mất tay rồi, mấy thằng lùn kia bây giờ đủ má vào tay là vào tay rồi đó Quanh ơi. Được 96 split 2 mình coi như này nha, split 2 nha, hẹn anh em split 2 mình coi. Doesn't seem like there's any real interest from Paperex with those early initial sounds made. They've gone and taken the orb anyway. Cái này 2-3 tiếng phải out ra hả? Cãi mê giải này đâu cần bao lâu đâu. I think they might even have heard that sound. Còn Monet đứng góc này đủ má ốc chó lắm luôn. Góc này là đéo đỡ được nè, cái flash lên nè. Ôi đủ má ông Something bật cái đát rồi, xong rồi. Đủ má nó nhá mất mẹ cái đát rồi. Đẩy B, móc B, Chicho với 2. Giết 2 luôn. Ơi tôi nói mà. Đĩ mẹ Something ỉa đâu quần. Rồi xong đủ má. Bây giờ mấy đồng kia quay lại đủ má nát 2 cháu biết luôn. Ê còn kịch. Trời đủ quá phải ghê vậy. Ôi đủ má lùn nó điên rồi. Trời quá lồn đi điên mẹ. Ôi đủ má phải con cặc. Má phải lồn. Cái này mới gọi là đẳng cấp thế giới nè. Khi mà tụi em hỏi đẳng cấp thế giới là như nào, đây là đẳng cấp thế giới nè. Đủ má nó bắn như này mới là đẳng cấp thế giới, thấy ghê chưa? Này đúng nghĩa là điểm chỉ. Pha này mới xứng đáng là highlight nè. Đủ má nó neo flash. Đủ má 7 viên đạn bắn chuẩn chỉ 2 cái mặt. Something, Munyet joining the team, and somehow this guy always still looks like the superstar. And what you can see for the other side, they've got to try and almost center themselves. Em thấy chưa? Bắn như này mới gọi là đẳng cấp. Thực ra đây là lợi thế của Vandal á, chứ Phantom thì đéo bắn được như này đâu. Thật sự khó lắm. Má mình thằng Hoàng Tích Kình nó fit ghê quá. Thôi đủ má thôi, 24 này. Trời ơi, người làm chó phá, địt con mẹ nó. Đủ má, Hoàng Tích Kình bây giờ là chửi bằng tiếng Mã Lai luôn. Đủ má chửi bằng tiếng Mã Lai luôn. Má nó. Rồi đủ má, anh Cường gãy tay. Mẹ đểu lệ lộn bộ trên con điên đông luôn, bắn như con cá.
Trời ơi, đúng quá bạn lồn kia chạy ra xin chết đi mày. Trời ơi, chết rồi. Trời pha đó mới là highlight á Kỳ. Cũng má pha đó đúng là bắn. Nếu mà hỏi tay to là phải bắn như vậy á, tay to đúng nghĩa là tay to đứng ở giữa. Đụng má mày cứ ra là tao mồm, ra dạt mồm, ra dạt mồm. Bắn đụng má nét vãi lồn mà. Thôi xong mẹ rồi. Xong mẹ rồi. Giờ đụng má giờ Mai Phích đòi chờ Mai Phích bây giờ mà mẹ đòi giết 5 thằng này đúng nghĩa mới là đúng với cái tên luôn đó Mai Phích. Điên mẹ rồi. It's a problem that Paperex are gonna have when they run these sort of comms. They came into this round up against an eco. Khó. Ôi, hình như anh phải tắt tiếng trong mic ở trong Discord nha để anh em nghe tiếng mic ở ngoài stream chứ. Đúng không? Mình phải tắt tiếng mic trong Discord đúng không? Chứ không tụi em coi stream anh là sẽ bị lọc tiếng nha. Thôi anh tắt tiếng Discord nha anh em. Mình chỉ để tiếng mic ở ngoài thôi. Tắt tiếng mic Discord đi. Anh nghe ngoài sim luôn, nghe ngoài sim luôn. Nhưng mà để mic Discord thì nó sẽ bị lọc tiếng không? Vậy hả? Tắt tiếng ngoài sim hả? Được. Vậy thì tắt tiếng ngoài sim nha, anh để tiếng đó Discord á. Rồi. Vậy để tiếng sim Discord đi, anh để tiếng Discord nè. Rồi em tắt tiếng ngoài sim của anh đi. Something he's been spotted but just runs away with the information. You can still see the tiger being. Tính ra là Monet này thật ra là bắn mấy con smoke mũng này nọ vẫn hay hơn. Monet này thì bắn duelist thì tính ra cũng được nhưng mà con Zing bắn con Ray này không bằng thằng Zing. Ôi ôi something. Cũng quá đúng nghĩa là được mẹ bố tìm con luôn. Đúng nghĩa là bố tìm con luôn á, chạy lên giải mặt cái something đụng á nói tiếng Nga luôn. Chịu rồi, giờ bắn gì lại nữa, giờ đụng mới ngồi giữa đường chơi trước, nó dẹt ra nó ỉa vô mặt sao mà chơi. Rồi, cứu em Cường ơi, cứu em. Ôi, cứu được mà, cứu được rồi, hết rồi. Mai Phích ăn tên, chắc chắn là chết Mai Phích rồi. Biết có đà ba luôn, đừng vô Đông ơi. Rồi, ngu lồn luôn, đụng má, thôi xong. Catches all three. Gì vậy ta? Paperex aren't giving this up just yet. The gap is down to 2. Yeah, somehow the gap is within touching distance. Sao đi qua smoke nhờ? Đứng yên chờ tí là được mà ta. A solid start with the showstopper. I also like how hả? Biết cái người không sai mà đứng yên chờ tí là được mà. Là ông Chicho này cũng ngáo cơ. Thằng Mai Phích nó giết được thằng Hạo Đông rồi mà ông Chicho này còn nhìn đi đâu á, giật tâm mà nhìn đi đâu rồi. And that also bought time for Relink to be able to TP to the other side of the map, so impact even without the numbers. Still though, economy on the brink. An aggressive push that has had very little success. Mẹ, hai team thi nhau throw ác luôn á chứ. Something's even going to give it up. You can see the respect being given to the side of EDG. Nhưng mà anh nói em nghe, nếu mà EDG thua trận này cũng đừng buồn, rồi đó là đéo gì tiếc á. Tụi BDS bắn như này thắng như này đéo xứng đáng rồi đó hả? Nhìn bắn rồi, ông bắn nó rời rạc bãi lồn mỗi thằng. Nó đúng nghe này nghĩa là có mỗi thằng đụng á, Forsaken ra nó gánh đứng. Hai ông kia đứng đụng nó chơi cho vui á, quả cơm 3 duelist này mẹ. Này là chỉ có một duelist thôi, 2 liệt. Is going to instead be a bit of a poke by Concon. Oh man, nhìn hai kia liệt điên luôn á. Players in position. Mind Freaks pushed up. 3 players towards B, and it's the fight on Concon that could. Đó, rồi, con người mà đâu phải con chó đâu, rồi cũng phải có lúc giới hạn. Mind Freaks có đụng quá lại em, Mind Freaks ơi. Đủ bà, nó điểm chỉ đi, Đờ Vai ơi, điểm chỉ đi. Trời ơi, Đờ Vai điểm chỉ đi. Mẹ, xong rồi. Rồi, Can bò vô. Ôi trời, Can thăm minh. Hay quá, Can thăm minh, nhưng mà quả ulti này thì đủ má khó thở. Monet hết ulti rồi. Mẹ, Monet hết ulti rồi. Nobody won't be able to help himself, but thôi được rồi, đứng ở trong đi, đứng ở trong là đẹp, một người ngoài thôi, 3 người ở trong. Ôi dở. Thấy giờ, tụi em có thấy chưa, lúc này là cái lúc mà cái con Viper quả ulti của nó khó chịu vãi lồn, thấy chưa? Thả một quả ulti một cái, đéo ai vô được, đéo thấy con gạch gì hết.
Bảo ulti của Viper này mạnh lắm. Viper này meta là And now the problems really are there. Look at the economy for the side of đúng á, bây giờ Forsaken á mà bật được ulti là Thailand con mẹ về Singapore hay Malai ở luôn chứ chơi lồn ở đây nó mệt quá rồi. Chơi không nổi rồi, đụng người làm chó phá điệp mẹ 5-18 chơi cũng cà. Bắn đéo một tiếng bắt luôn. Đéo thể làm được gì luôn. But that's the thing. I do feel like right now, even though like Mind Freak is up there, I feel like I'm just looking at him every round. Like, okay, can he give them something to play with? Because otherwise, đúng đây là đang bắn con Duelist mà điệp mà đúng là man dẹt luôn á, man dẹt luôn, người ta biết tới nhờ con dẹt luôn á, bắn vậy đó. Smokes down, no paranoia. Although it's often used off early contact, Forsaken is going down to take a close range fight. His TP is to B, and he's out. It was just a quick recon jump. I like that for info, but the info, unfortunately, is that the stack on B is incorrect. The A site's under threat, and they're going to be very late to the party. Mất cái sai mẹ rồi, Cường giờ nó đây nhìn cái lồn gì được, độ má quỷ mới. Cường tầm này là phải nhờ mẹ Forsaken, nhờ symbol đủ có độ á, hay ra bắn được kiểu đó. Làm gì mà lách qua bắn bầm ngoài được em, tụi nó biết rồi. Tại ra cái pha hồi nãy á, cái pha mà 1-4-5 á thì mình trách tụi IDG để bắn ngu được, nhưng mà cái pha 1-4-4 á thì thật ra là không trách được. Thật ra người bình thường nếu ai nghĩ thằng Lộc Forsaken nó bắn kinh thế, má nó bắn vậy luôn chịu. Một nhiên hay bắn cái đó giống như là ambot mẹ. Pha đó thì là đúng nghĩa là highlight, không trách được, nó bắn quá hay. Something going up for the same, and it's just a formality at this point. Smoggy's picking them all up. The wall goes down, and here's the push. No kill for something. Blade Storm. Lần đầu tiên luôn em ơi, lần đầu tiên luôn. Cái gì lần đầu tiên Thanh Long có trong mì tôm đâu. Má EDG ỉa mặt bên luôn. Something có một highlight để đời nha, 5-19 luôn, quá đã. Yeah, there's not great options. Even the loser of the next series seems like a rough one. You can say that again. Hometown heroes or gãy rồi. The America's number gãy one. Rồi, gãy rồi. I don't think it's a good look either way. Đúng rồi, quá tinh cơm này. Nó không sợ. Em hiểu không? Ba con Duelist đéo hỗ trợ được cho nhau. Loạn lắm, em thấy không? Ba Duelist loạn lắm. Một thằng Tele, một thằng thì Đát, một thằng thì đủ mới thích trồ sao cô bờ nhau. Ai sẽ là người hy sinh đây? Đó, đéo hủ được. Mà em nhìn này, em nhìn nhá, hai góc không có cái con nào như Cypher này nọ, chơi ngốc cũng khổ. Bình thường ví dụ như bắn cơm bình thường là có con Cypher á, thay bằng một con Cypher cũng đỡ đỡ đi. Em hiểu không? Bây giờ không có Cypher này, bây giờ không có cái gì để mà đẩy ra luôn á. Cái mắt của Omen nó đéo sợ. Anh nghĩ nếu mà bắn cơm này á, bỏ mẹ, bắn như hồi Pate bắn vậy đó. Lấy một con Sky vô, hai Duelist lấy một con Sky vô, hoặc là lấy một con Bridge vô, chơi thì còn độ má tính tiền được. Chứ như này thì không ăn thua, cái này không ăn thua, ba con Duelist này không ăn thua. Đây là hên đó, là hàng Forsaken này nó bắn kinh lắm á, nó mới kéo được lên cái 8 đó, chứ bình thường là ỉa cây đã dầm rồi đó. Đó cơm này thường em chỉ thấy ở trong những cái group cộng đồng á, ở những rank thấp á, chơi với mấy bạn nữ thôi á. Mà tính ra bắn với bạn nữ mà em lấy lại đất này, mấy bạn nữ chửi em á. Ui trời ơi. Hay, má nó gánh lực chưa, giết 4 luôn. Má nó gánh lực quá trời lực luôn. 3 more chances for EDG before they hit an overtime. Má, là gánh lực điên. Yoru 22 sát. Ở bên kia càng bắn 28 sát rồi. Avoid CNED. And I think that they may need to try and incorporate that on the EDG side, because genuinely, quá hay luôn. Forsaken has been the one thorn in their side. They have looked like the better team throughout this map. Epistole the side, there's no excuses in that regard. Winning hero rounds, vứt mẹ cái nhắm cho một thằng bắn, vứt mẹ cái nhắm đi, lên con mẹ nó kia chết mà thục người ta, thục từng mạng từ từ tới OT là đẹp. Ủa, mới bắn banh đồ lại người ta nữa đâu, đang chớn lắm rồi. Showstopper for Kankan could put the end to it, rồi, but it looks like he just wants to take a firefight. Ý. Thằng Minh. Trời ơi, đủ má quỷ. Đồ má bắn một cái Monet về quê luôn thì mẹ rồi anh Cường để lại trái hết như quả ulti chạy luôn. Forsaken's dodged it nicely. Up your feet, for something. The rolling thunder going up towards heaven. It's not caught the players. And the site is under threat. Something maneuvers around. Trời nhảy rồi, má Cường thôi hay quá. 2 đấu 2 vẫn làm được nha. Đủ má bơm rơi rồi.
Chết mẹ rồi, pha này Mai Phích phải bắn kỹ nè. Mai Phích giờ phải khôn lên nè. Có người ở ra anh ơi. Rồi, Mai Phích đủ má, bỗng nhiên quyết định tôi đần. Rồi đứng đó mày đẹp, hai mồm. Game bắn súng, hai mồm. Làm được. Rồi, bích một người. Mai Phích ơi. Tôi em cường quá. Má gánh như này rồi, đủ má 2 round 9 mạng vẫn thua. Đừng buồn Something, mày bắn như lạc như chặt không có gì phải buồn cả. Đà Bay vừa nói câu đó. Má Something cúi đầu luôn. Tính kêu I'm sorry nhưng mà đầu mới bị chửi. They finished second place within the Pacific region, and now they finished second place to EDG as well. I feel like nobody's just had a magnum level performance. 2 kills to 20 kills, but still he hasn't even able to shine a light on Con. Modest luôn. Má để hiểu sao chuyện gì xảy ra. After a shaky start on Sunset and Bind, it's fair to say EDG are here to play. It's 0-1. Paper X go down, and they'll wait to find out who's going to be facing off against them later on. Trận này MVP là hao động em ơi. It's fair to say EDG are here to play. Trận này MVP là mấy nguyên cái kèo BO3 này là MVP là hao động em ơi. Bắn quá tốt từ map 2 luôn. Map 1 bắn tròn dài, map 2 bắn đủ bùng nổ luôn. Map 3 ỉa cho mặt mấy người luôn. Other matchups that they have throughout this definitely won't be as ludicrous as that one. Anh Cường bắn vậy mà thua hả? Đủ mẹ, anh Cường bắn vậy là thua đúng rồi đó Thành Trần à. Anh Cường bắn 2 bắn như cái giái bò. Lại em á Thành ơi. Anh Cường bắn 2 cũng đủ má khác, đéo khác gì map này, đéo khác gì Something map này đâu. EDG finally managed to get the win. Map 3 anh Cường chơi được tí, anh Cường thở. And I think that this is an EDG team that you heard Kong before, right? This jinx that had loomed over them for such a long time. They can finally breathe a sigh of relief today. Yeah, exactly. It's been a long time coming, and it's finally here, that win for them, and in the fashion in which they did it, losing that first map, but actually having the strength to bring it back. Yeah, 2 sáng luôn rồi, giữ vàng, giữ vàng, that we're seeing it today. But hey, Brent, I know that you're not really used to being right, but actually Sociology. Yeah, Sociology was correct. Bắt đầu từ map 2 á, là bắt đầu Mai Phích lỗi nhiều. Map 1 thì nó còn bắn được, bắt đầu từ map 2, map 3 là bắt đầu bắn lỗi nhiều quá. Tính ra là Mai Phích từ map 2, từ cái pha mà bị cái lát xịt nó bắn vào mặt là đụng má, từ đó về sau là biến mất khỏi bản đồ luôn á. Kéo chơi được nữa luôn á, bắn cái điên luôn mà. Má là hoạt động này ác thiệt. And how to dismantle their comp, and finally they come up with the historic win. I mean, just elite stuff from EDG, and I think showcasing as well. There are no bad teams at this tournament. Seriously, I think that from top to bottom, you have contenders that could potentially make it all the way to the finals. And you're just seeing the level up across the board of these teams. I wonder how far EDG is going to go. Yeah, I don't know, man. Honestly, like EDG, I think that they feel really confident. They have every reason to feel very confident. But there were still some incredible hero moments that we were seeing from Paper X. And one of the players said he felt like he was playing like a 6 out of 10. Actually, Shota said he was more of a 10 đúng rồi, mấy ông trò đúng không? Mấy đó, một bạn lấy 2 tiền đúng không? Như vậy là chỉ cần 0-2 là về, nó thua 2 trận là auto về. Rồi. Nè, cái trận này, cái highlight này, thấy không? Cái highlight này nó không hay như em nghĩ đâu. Highlight này không kinh. Anh nhìn thấy thì bình thường thôi, chẳng qua tụi kia nó tính nhá lỗi ấy. Nè, ông này nè, đó, ông này nè, đó. Nhưng mà cái pha highlight mà pha highlight bắn 4 thằng ở dưới mét thì quá ghê. Hello, quá gớm. Para Edward Gaming. Quiero escuchar los fans de EDG. Where are the EDG fans here? I want to hear you scream. I want to hear you celebrate. Y estoy aquí con Kankan para esta victoria súper importante para la escuadra china. Mi primera pregunta para él va a ser que me cuente, ¿es la primera vez que derrotan a Paper X? ¿Qué se siente para el equipo esta victoria tan importante? ¿Es el inicio de una nueva era? Kankan, congratulations. The first thing I want to ask you is, this is the first time that you take down Paper X. What does it mean for you, for the team, and is this the start of a new era for EDG? 第一个问题，先恭喜康康赢下了这一场你们面对 PRX 的第一次胜利。你觉得这对于你们来说意味着什么？是否要开启属于你们一个新纪元？我觉得我们赢下 PRX 就代表我们进化了，对，就是我们从以前那种混乱状态的，就是被别人带入节奏，但是我们今天我们只需要把自己的东西做好，我们把自己发挥出来了。所以说，我觉得如果我们能做好我们自己，
我们会越来越强。 Rồi, độ mới nhái nhẹ cái phát hiện ra con chó lượn đồ mẹ fanboy Sentinel ha. And feel like we are not like brained by our opponent, follow their pace. We're doing our own thing. If like we can keep that, we can be better and better. Dice que el poder derrotar a PaperX es un inicio, una evolución que muestran del equipo y que también dicen que Đâu anh nói no thế se à? están adaptando Chứ em là a fan của ai? Em là fan của team nào? Nói đi. Đừng nói mày là fan PaperX nha. Ahora para mi segunda pregunta, quiero saber un poco de lo que es Edward Gaming, que nos cuente qué los hace ese equipo que como menciona evoluciona más rápido que la mayoría de todos los equipos que hemos visto. I want to ask also. Đúng rồi Diễn ơi. Phải chống sinh để lại lớn với lầu mà Moni lắp không nổi hả? Cũng không hẳn đâu em ơi, không hẳn đâu Quanh ơi. Thật ra bây giờ á, Jin mà ở lại bắn cũng chưa chắc đã như này. Nói thật. Nói thật. Nói thật. Mình không chết được thằng Moni đâu, Jin ở lại cũng vậy tới à. Đôi khi Jin cũng đâu phải gánh được hoài đâu em. Em mới chấp nhận là mấy team khác bây giờ đang tiến bộ mà. Cái vàng này bắt đầu, cái vàng PaperX này bắt đầu có dấu hiệu đụng mới ỉa chảy rồi đó. Never just don't forget our destiny and fate between all of our teammates of EDG. Nos dice que solamente una frase. Dạ tính ra team này vàng này còn được 3 thằng. Y lo que viene para la escuadra y para los equipos. Esto es todo lo que tengo de la entrevista. Una última o alguna frase rápida que le quiera decir a lo que van a ser los siguientes oponentes. A quick phrase that you want to say for whoever you're gonna face next. Diễn. Cuộc sống mà Diễn. Đâu má. Cuộc sống mà Diễn ơi, tiền có mấy gọi tiền Diễn ơi lại em á. 我觉得我们打好我们自己的东西就行了，然后就希望下一场比赛也会是一场酣畅淋漓的对决。对。 I think we just play our own thing well, and I hope that next matchup gonna be so dope. Nghe rồi. Còn gì nữa quên ta, còn ai nữa ta? Còn biết em ơi. Yên tâm đi Diễn, biết vẫn còn đó. Em chuyển qua theo dõi team biết cà bẹp được rồi nè. Vẫn còn đó team biết cà bẹp á em. Trời ơi, bước ra ngầu ghê luôn, thua 2-1 đỉ mà được chưa? Chết cơm. Lớn rồi, tụi em giận, sắp tới cũng nắm hỏi từ từ là vừa. Lớn rồi còn gì? Làm gì có ai mà chơi cả đời. Nhìn can với Hạo Đông kìa thấy không? Vô chơi có một giải thôi, độ mới lòi ra 5 đứa cháu luôn, 5 đứa con luôn, ác chưa? Đồ mà Hạo Đông vô chơi ngay có 2 đứa con luôn đi mẹ. Đứa nó tiếng Malay, đứa nó tiếng Malay, đứa nó thêm tiếng Nga nữa, ác. Đùn. Không phải là không có game chơi. Vậy hiểu không? Phải không chơi đâu do mình già em ơi. Già em ơi, mình già rồi. Hết chơi nhiều quá rồi. Giờ làm còn ghê. Sao cái pha chém dao thảm chim không biết Axel em còn thấy biết lên video nữa hả? Thì cái đợt đó thì chỉ tới đó đâu mà em nghĩ nhiều. Đợt đó mọi thứ còn mới tanh, game mới, người chơi mới thì nó vậy thôi. Giờ trình độ hơn hẳn 3 năm trước rồi mà. The problems really are there. 42 flashes will now no longer, and it's a few bullets in the difference, but that's enough. EDG fourth time. Hôm nay nhuộm đỏ trời ơi, đù má bình fan của Sentinel hả Bình? Chết mẹ rồi. Hôm nay là đủ má mấy em châu Âu bắn cho Sentinel thở như con chó. Thở cà hộc luôn. Tụi nó bắn game mà Sơn. Thấy không? Nói thiệt luôn á, nhìn đi. Bắn như này á mà còn chưa vô địch thế giới được. Ồ má. Là anh em thấy không? Việt Nam mình là còn phải đi một đoạn đường dài lắm đó mấy đứa. Phải đi một đoạn đường dài lắm. Má nó bây giờ nó bắn đúng kiểu là nếu khác gì CSGO luôn á. Hãy nhìn đi, bắn cái kiểu này thì khác gì CSGO. Đó, ra là mồm, đụng á táp 4 cái mặt.
Mày bắn như này chịu tụi KC nè, tụi Heretics này, mấy thằng này cũng không phải yếu đâu nha. Thấy cái tên thì cũ thôi, nhưng mà thành viên của tụi nó bây giờ toàn mấy thằng trẻ trẻ bắn vãi cặt, bắn vãi lồn luôn. Cái team Liquid đó bây giờ bị ở nhà, thật ra là tụi này do tụi này bắn hay quá thôi, chứ team Liquid đó thật ra bắn không tệ lắm đâu. Thằng cây cô á, thằng nhóc cây cô đó bên team Liquid bắn đủ mới bắn con vịt vãi cứt. Anh coi cái trận nó bắn với cái team KC hay team nào quên rồi. Đủ mấy team nó thua, nó gánh nó bắn gần 4 sát. Bắn mắt ai bóc, bắn con vịt bắn gần 4 sát. Đĩ mà, thôi nghỉ đi, chơi lộn. Để coi đợt này Sentinel bắn với mấy team châu Âu này sao. Nhưng mà Sentinel này bắn hay, rồi. Tại vì nó có thằng lắp được thằng lồng John QT này vô, bắn tốt quá. Rồi John QT này bắn đồ, bắn mấy cái ron vãi lồn quá. Những cái ron mà cần thằng tay cực to, bắn ổn định nó làm được mấy cái ron đó. Ta Z giờ phải chỉ về sen chậm bắn mà mấy đứa. Bữa mới vô coi thấy đang bắn đồ cũng sen nhiêu ta. 1600 DPI sen 0.12, 0.14 vậy. Tính ra là 0.25 mà, coi như là sen 0.25 là chậm bỏ mẹ ra còn. Giờ chỉ về sen chậm flick không à. Cái team đó hình như bây giờ chỉ còn có đúng 3 thằng sen nhanh thôi. Lòng Wescan, thằng Sassy với lại thằng John QT là 3 thằng sen nhanh thôi, còn lại hai kia giờ chuyển qua sen chậm hết. Ôi đụng quá, nhạc bản quyền. Ôi tắt tiếng anh em ơi, nhạc bản quyền. John QT nó bắn ghê lắm á. Tại vì á những cái role mà bắn mấy cái con mà cùi ấy. Shazam giờ bắn cho team nào em? Làm simmer cho team G2 nha em. Shazam giờ làm simmer cho team G2. John QT nó ăn hôi tốt mà nó bắn tốt nữa. Sen nó nhanh đấy, là nó là thằng sen nhanh đấy mà bắn mấy cái role khó chơi không à. Cypher. Đủ mẹ nó. Bắn Cypher tay to quá lồ. Tính ra là Chí nó không đi xào, nó không nghỉ mấy năm mới đi xào bài là giờ nó cũng ngang John QT á. Cũng người ta cũng John mà độ má, người ta John QT bắn cho Sentinel còn Johnny B độ mẹ nó đi bóc bài ác quá. Johnny B bữa anh đá qua mà. Johnny B bữa anh đá ngang qua Discord thấy đang đụng á chim poker hay là đụng tay cào mà. Poker fan. Đó hỏi em Sơn là biết poker fan để con mà. Má cũng là cái tên John nhưng mà đụng mấy cái số phận nó khác quá. Chờ xíu nha anh em, giải lao quá 30 giây á, là qua kèo mới nè, nhưng mà anh không có mở được tại nó đang có để nhạc bản quyền á, để tí vô bắn giải mở. Anh em coi thì chạy vô Discord coi trong phần watch hoặc ti ở trong Discord của mình đó nha, còn không thì tự coi riêng cũng được. Chiều nào cũng trao đổi chiêu thức với anh Cường luôn chứ. Đồ má bộ tứ siêu đẳng luôn, địch mày đúng là bộ tứ siêu đẳng luôn. Má đúng là cái bộ tứ này là một thần bài nè. Một thằng Red là độ nó cũng gục dạng con cháu của Đỗ Thần nè, độ mẹ cờ bạc hay đãi người mới nè. Một thằng Chiến là độ nó đéo sợ chết nè, với anh Cường đếm thúi. Đồ má anh Cường lương lẹo đúng là tứ đại danh bộ ghê thiệt chứ. Má cái kèo này Sơn vô là chỉ có chết thôi Sơn, anh đề nghị em né ra. Đề nghị là em né luôn á, tìm cho mình một góc trời riêng á. Em vô bị set up. Mỗi người dỗ em một cái. Cái team nào mà ở bên châu Âu qua đây, cái team nào bên châu Âu có hai anh em thằng gì tên gì ta, thằng Bu với lại Mini Bu gì đó. Độ má hai anh em bắn vãi lồn mà. Má đúng một cặp anh em chơi Valorant bắn vãi cứt. À team này nè, hình như team này thì phải Benji Fishy này là nhóc này là hay coi hồi đó anh có coi sim nó nè. Radiant ở top Radiant ở bên EU
Cũng mới bắt đầu bắn giải top tier như được gần 5. Rồi đợi anh em ơi. Đợi xíu nha. Đậu má có nên ra đá Long Monster coi tiếp trận này không ta? Má kèo này nghi 2 map quá. Kèo này nghi cũng 3 map quá. Rồi, anh cảm ơn Di Anh luôn nha. Di Anh biết phải làm gì rồi đó. Chiều nào coi nó tắt nhạc chưa? To Madrid with a real intention to win it all. Yeah, I couldn't agree more. I mean, they feel it. I just saw Kaplan and Drew in the back. I asked them how they were feeling, and they gave me this look of despair yet hope. It was quite fascinating. Every single time I talked to Kaplan, it's something. But you know what though? Something that Kakuka, you brought up about it wasn't just anh đâu có thấy lần của anh đâu. They were playing so. Em vui lần của em đi, anh vui lần của anh. Of Valorant all throughout the kickoff. Yeah, exactly. This is the team that has played the most round, just making it here, and is actually in comparison. Tính ra là anh không có coi giải đâu, tại vì anh á, vì anh kêu anh coi giải anh coi á. Thinking about how they do these retakes, how everything escalates perfectly, and they have this blind trust with each other that they know everybody is going to be where they have to be. Coles do not need a second voice to make it through. Yeah, I think that the fact that they show really zero hesitation when making plays together makes their split defense one of the scariest maps, I think, for out of any of the teams really at this event. They are lights out when it comes to this, and that coordination has been honed over these off-season events, over the matches that have been played. They are one of the most experienced teams that we've actually got at this event when it comes to the matches that they played in 2024. So they have this as a real edge moving forwards. It's going to carry through. It's not just a one-map wonder. It's something that is really applicable, I think, on almost every map that they do play. Challenge though, they've played a lot of maps, which means there's a lot of film out there. So that can be problematic. Cái đầu thua bắn free còn thua 2-0 luôn mà. We talk about that, but I think that especially what we've seen in the tournament so far, and with the exception of PG, is actually those seed ones making it through because of the amounts of reps that they've gotten, right? We're talking about the seed ones that actually made it through the play-in and had to fight to be here. And actually is getting those reps, getting all those things that might, you know, need a little bit of tweaking and a little bit. Ủa mà giải này như là bắn mỗi ngày đúng không ta? Ngày hôm nay, ngày mai bắn liên tục nha, bắn liên tục tới khi mà tìm được 2 team vô vòng trong rồi lấy. You may have the false feeling that everything you're doing works perfectly when it won't. That's a very, very good point. But for now, though, let's actually send it over to Yinsu. He's got Zelsis standing by. Yinsu? Oh, Zelsis, I'm so happy you're here. I have a very, very important question for you now. Everybody knows Sentinels, one of the most popular, the non-Sen City believers. Please buy the Sentinels bundle, please! Well, you heard the man. Lồn dơ thiệt chứ. We learned so much from that bit of content. All right. Honestly, marketing god, average support player, I'd say. Quảng cáo trá hình. I'm joking, friend. I'm joking. I was just looking at Pansy right there. She was giving me the look. I just did what she told me to. Well, let's talk a little bit more about this Sentinels lineup here. The dynamic duo of Tens and Zekin. Even though Zelsis loves to make a few jokes and always likes to keep the energy high, I think a lot of people have been paying attention, Brent, to this 10-second combination because they have been dynamic in kickoff. Yeah, I'll keep it short and sweet. I mean, this role change for Tens has absolutely reinvented this guy's career. I think he's coming out swinging on the Omen. He plays like Angel if he had good aim. I mean, it's just unbelievable. Times. I mean, listen, I'm sorry to throw some strays out to Angel. He's not even here. But it's been fantastic to watch. Xong rồi mới nghỉ, đúng rồi, xong rồi mới nghỉ. And then when you come out with finally with a good team around him, he was one of the top-rated players of last year in 2023, and his team was losing everything. And now he's got a roster around.
có vẻ ổn á. Rồi, ngày mai mình có coi đâu vậy? Nói một lời đi. Mai có coi đâu vậy? Nói một lời đi, cái ông Di Anh gì đó đủ đòn không à. Có thì sao hả? Có con cắt, để đéo coi. Ngon quá. Oh yeah, for sure, for sure. Let's actually go ahead and check out their opponents on the other side of the stage. Here in Madrid, the hometown heroes of Heritage have made their way here. What a massive accomplishment. Anh không biết là cái tiền for the team. Ten Z giờ bắn Rendron gì em? Bắn flash em ơi, bắn flash. Also, because of the fact that they managed to do it with a new roster. Nghĩa là nó sẽ là tùy tình huống á, có tình huống nó sẽ bắn Omen, ví dụ như bắn Omen ở map sunset, hoặc là bắn KO ở những cái map khác. Nè, Minibu này bắn kinh vãi lồn anh em. Má Minibu này bắn vãi lồn. Đéo hiểu đâu ra thằng này luôn. Má Minibu này bắn khét. Má nó am đụng má lỏ nó am mà đúng kiểu là xuyên cái sâu đụng má gọt ra là đi về nhà luôn á. Yeah, exactly. He decided to stay, and I think that the incorporations of Minibu. By the way, I've been seeing and casting Minibu for years now. He's been in casting for so long, and he actually is a star player. I'm between sad and happy. Cái đòn này bắn Batitech bắn hơi yếu. Em Batitech này bắn hơi yếu. Tính ra là này chơi từ ngày xưa, từ lúc game mới ra tới giờ. Giờ thì hơi lỏ lắm. Nhưng mà cái team Heretics này là toàn người trẻ nha. Má hello Tôn nha. Còn mấy thằng nhóc nó còn không. Benji cũng trẻ nè. Minibu này nhìn đầu mấy 18 9. That is mad impressive for me. I'm kind of glad in some way that Woods isn't playing that Patatech is going to be able to play on the stage with them to some degree because they just look that clean. Yeah, it's going to be really fun to see the squad take to the stage. I know a lot of people are really looking forward to this guy, and actually Yinsu standing by with the one and only Minibu. Môi trường em ơi, do môi trường đào tạo em ơi. Môi trường của nó này tiền bạc đầu tư vô chơi nó khác liền. Việt Nam mình giờ có mấy team bắn đào tạo vô bắn giờ cũng nét rồi đó em. Team Fancy nè, team Flash nè, team Lo-Fi nè. Giờ này bắn cũng nét rồi đó. Cái team đó bây giờ bắn kinh rồi nè. Nhưng mà mình vẫn còn thiếu một cái gì đó để được kinh như tụi này. Lấy gì á, lấy gì với Big Ben mà có tài trợ nữa thì nó sẽ vui hơn. Are excited to see Minibu and ba team tài trợ thì hơi ít. I mean, Kakuga, this has to also feel pretty awesome for you to just see Heretics playing here in Madrid. I'm just so excited because for so long the Spanish fans have, mourned for having an event in Spain. This is an amazing ngồi anh em mình ngồi coi giải ăn tục nói phát em ơi. Anh em ngồi coi giải ăn tục nói phát em ơi, có chân cái gì. I think for Heretics, it's definitely going to be a difference maker. For example, I remember that back in EMEA, Koi, I had an interview with Starkshow, and he was telling me how sad he felt that the Koi fans were not attending their games because they knew that they could have that kind of impact in them. Yeah, and the fan reception as well will be the same on the other side for Sentinel, so that's certainly going to be something. Giờ ngồi coi giải vui không? Coi giải vui biết bao nhiêu. Sentinel's going to be mindful of. It's going to be loud in here. Giờ còn vô bắn game ngày bắn mấy tiếng hồ má quái lắm luôn. Because they were the story coming out of EMEA kickoff, and Bren, it just goes to show you. Về để cho mấy đứa trẻ chơi rồi em ơi. You'll find success. I have been dead impressed with the way that Má Minibu bắn rồi. ACS 250 ACS. These brothers as well on the big stage because they are so good at fighting aggressively and proactively for map control at different times. Part of it is because Minibu is an absolute freak of nature on a Neon, but they are magnificent with a supportive util, and they pick and choose these little quirky timings when teams are setting up right when they least expect it. It's not just in the retakes, they're innovating in terms of smoke placements a lot of the time as well. Like Boo has just been amazing with a lot of his util, but they're just always following up off of each other in the right ways to find the advantages. This is a round where arguably they shouldn't have won when Minibu goes down first, but they stick together, they play for the fundamentals, and they end up coming out on top in situations like this. Here's another one that I picked out. They're just aggressively fighting for this mid control. A double flash play with a dash down. Minibu does this so damn much. Gonna keep an eye on this one as well. On a lot of different maps, they love to use this aggression to take those timings when their opponents people would think that you would not like to play with your brother if you had the chance to. And actually, Boo is staying in Heretics for this year, coming in from the previous one. Many people had the question of, is he going to be good enough?
enough? Was he one of the keys to the not success of Heretics? And he's proved everybody wrong, so I cannot wait to see the performance that these two are going to have on the big stage. I think it's quite ironic coming from the Halo background that I'm just used to seeing brothers playing on stage all the time. So this is actually quite refreshing for me to see here in Valorant. But I think overall, this matchup is going to be absolute fireworks, people. The best you could possibly ask for. Our coaches are ready for map selection, and we're going to be diving in just a little bit. But for now, though, let's just continue to just break down a bit more. What are you expecting from this matchup from both Sentinels and Heretics? It feels like it could go either way. I think that there's going to be a lot of nerves on the table. I think that the expectations for both of them are extremely high, right? Sentinels is one of the most crowded teams, and so is Heretics. With all the fans, you do not want to let them down. Beginning with either one of the teams has a very strong upper hand against the other one, or maybe beginnings where, you know, some weird picks, weird mistakes, that kind of stuff. We've already seen a lot of these matches. Không sao, mình yên tâm. Một cái điều đáng nói là thằng Wescan bắn đang rất kinh. Yên tâm nha. Wescan bắn đang rất kinh. Nếu mà có thua cũng thua 13-1, 13-2 thôi, chứ không có thua sâu đâu. Yên tâm. Ít nhất là sẽ không thua 13-0. Em yên tâm cái vấn đề đó cho anh. Hứa với em luôn. Put a massive focus on playing off-season tournaments to offset that. That's a great point there, Brent. All right, folks, where our coaches are ready to go. Let's find out the battlegrounds for this epic confrontation between Heretics and Sentinels. Cái này căng mà, không cái này cũng kinh đó. Tại vì bây giờ thằng Z bây giờ đang bắn tự tin lắm. Select presented by Omen for match 2 of the day. We'll jump right in. Sentinels, you are higher C, Team A or Team B? Team A. Team A. So, TH, you will be Team B. Sentinels, we will start with your first ban. Ban Breeze. Breeze. Wow, ban mất Breeze luôn. Ban Ascent. Ban Ascent luôn. Or map number 1. Pick Lotus. Lotus, side on Lotus à? Ái chà. Attack. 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 And chắc chắn rồi. You have Bind, Icebox, Split, and Sunset. Pick Sunset. Sunset. Side on Sunset. Thủ. Ồ, Attack luôn hả? Ghê vậy? The next round of đủ bans, má. we have cái này bắn Attack trước à? Bind, Icebox, and Split. Ban Icebox. Ban Icebox. You're ban? Ban Split. Ban Split. So map number 3 by default is going to be Bind, Sentinel, side on Bind. Pick Attack. All right. Wow. Good luck to you both. Thank you very much. Thank you. Good luck. Căng vậy ta. Rồi map này đủ má, Sentinel chắc vô trong nhà ở rồi. Vô hang rồi Bình ơi. Gãy rồi Bình ơi. Attack có bài mà. Chết mẹ rồi Bình ơi. Oh no. Rồi. Một lát đủ má, Sunset nó ủi, đủ má nó dí mấy thằng Sentinel nó chạy nè. Giống như Millennia dí Bình vậy đó. Ôi đủ quá, đừng mở nhạc nữa, lại anh đó. Đĩ mẹ nó, tắt nhạc tí anh em ơi. Rồi thằng Bình tí nữa nó dí với thằng Sentinel này, giống như là độ Millennia nó dí thằng Bình ở trong Elden Ring nè. Chết mày, chết mày. Rồi Bình thở rồi, Bình chuẩn bị cầu nguyện đi. Đêm này sẽ là đêm khó ngủ nè, nhớ cái tên bu giờ mini bu nha Bình. Luôn kiểu marketing nhiệt đấy. You can feel the electricity and the Madrid arena. This atmosphere is out of this world. And Did you read that? I'm gonna move past that one. I don't see that. But folks, this is what it's all about when you think about the sport at a high level. This is the atmosphere that you want to see, to hear, to feel. And you have two teams that could very well lay it all out there on the field today. But here's the fascinating part about this, Brent. In most cases, Sentinels come out, they're the fan favorite. Not today. They ain't the fan favorite here. Yeah, at least not in arena, man. I mean, it's going to be absolutely electric, like you said, between these two teams. I think heavy emphasis for both of these teams. They place, for Sentinels, not too much in terms of counter-stratting. Heretics, I feel like they
love to have a lot of tape on our opponents, and guess what? Sentinels have plenty of it. They're going to find it quite the challenge, I think, to really elevate and evolve their game so that they're not going to be caught into traps of, you know, having setups that are going to be already figured out and worked out. And I do wonder how much practice and how much time Sentinels have had as a team. One of the latest teams to qualify for the event with America's. I mean, they did have a lot of practice. They had a ton of practice, right? But not a lot of turnaround from here to now, and you know, that might be a shortfall for them. We'll have to wait and see. I mean, on the same note, they decided to go for Lotus as the first map, a map that actually Heretics has picked a ton. If we think about that map selection that we just saw before the players took the stage, I think that they know exactly what they're running into. They want to see the Neon. They want to see if Heretics is going to be tweaking things around, or if they can expect the same thing that they saw in EMEA. I think they're going to go for it. I think Heretics are just going to play their game. I don't see a reason why you listen. It got you this far. Why would you change it up now? Yes, of course, you respect your opponent, the Sentinels on the other side, but like at this point, you got to put up or shut up, Brent. That's the thing with counter-strategy as well, is you can know what to do. Nhưng Ghi anh cũng là fan của fanboy Sentinel mà em. Giờ chắc độ má uống Monster vô ngồi thở rồi. Or wait a minute, the Valorant Wrestling League. Mẹ rồi, gặp hai anh em bu mini bu rồi, nó bắn độ má bu luôn. It's putting it into practice that's the difficulty when it comes to counter-strategy. Sentinels, I think, have proven that they can take elements of that and use it against people. They were very confident picking that Lotus map. There was no hesitation from when it was coming to the map select. Yeah, it felt like they had a plan. It almost took the Heretics guys off guard. They took anh fan của team nào? Which you like normally Beret luôn hả? Giống luận đó đúng không? Maybe they went in with the idea of we're gonna pick it ourselves, and then they pick and they're like, then what do I What do we get to do? Do I get to start on the attack? Is this something that I want to do? Or is the moment that it gets into your head, right? Are they reading into me? Do they have something prepared? And if they have it prepared, is it going to be for the defense? Is it going to be for the attack? How much do they know about us? How much do they want to use against us? Man, I tell you, there could be mind games. Let's talk about Sassy. Man, can we go back to the fact that this man became a world champion? Next event that he went was locking to get 2-0'd by Fnatic and then silence. That's right, and he's back here on an international stage, here to prove to the world why he is and what was and is one of the best in the world at various points of times in his career. Đồ má đúng nghĩa là địch mẹ thích ai coi người đó đúng không? In a moment, and here it is. Let's see what we're going to get. Standard stuff for both games. The neon's there. I like it. Play your game. And I think this is the normal kind of reaction. You don't really have too much time to change stuff up entirely. I think Sentinels have probably got a game plan coming into this. They've got to be ready for a lot of these like pop flash plays where Minibu's trying to fight aggressively. Tụi có Budin mạnh nữa ra. Budin team Sentinel mạnh nè Budin ơi. Vậy là tụi Heretics có khi thua phút này á. Mình vui lắm. Má Sentinel bắn phút này 100% win luôn mà. Might have up their sleeve. They've got to have something planned. Based also on what we saw yesterday, I'm very looking into Paditech and Young QT. I want to see those Viper walls and if the Odin is going to come into fruition and actually slow players round. Em fan những đợi bắn với EDG nhưng mà xui em ơi. Đồ má bị đánh mất cúc. Let's see how that synergy is building up with the rest of the team. This is it, folks. Our last match of the day. You couldn't ask for a better matchup, and we couldn't ask for better casters. On the horn, it's Pansy and Hypoc. Oh, thank you so much, GB. This is truly a tantalizing prospect, to say the least. Such an early meeting of two giants here, Mike. Yeah, for sure. And I think a clash of two of, at times, what looked like the most explosive teams regionally. Absolutely. I mean, Heretics coming out looking absolutely formidable on these, and starting here on the... Yo. You can't help but love it. I hope you guys at home can hear how riled up this audience is. Getting Heretics at home, the sixth man, all of that. I mean, Sentinels are your fan favorites every day of the week. Rồi, đánh C. Chiếm cái C trước nè, lấy cục ộp nè. It will be Heretics to kick off on that attacking side. Sentinels will have to deal with what's brought to them on the defense. Lấy cái phát nè, đi về tiếp nè. Heretics have had very good success rate here on the attack. 76%. Cãi da nè, đồ má, ta dắt đứng ngay chỗ double rồi. A slow start here, retrieve the orb. Bây giờ mình đẩy ra một cái là ném trên này xong tên phát cái là đẹp. Set up for it. Smoke's going to go up. Này, lát. Go through as well. This could be a clash here. Hay. Rồi. Ui, đụng quá tên bắn kinh vậy. Ui. Má dữ vậy. Bloody missed you. No way. Tiền bắn phải lột. Phải lột chính máu dạt ra mồm đằng kia luôn mà. Phải lộn.
Time and time again regionally. Tenzin Zek mẹ bắn phải con cặc. Pha này hay nha. Không, pha này hay. Pha này phản xạ lẹ, xử lý chuẩn luôn, không bị overhit luôn. Nó không bị overhit luôn. Nó biết cái thằng Bu đang chơi nó dạt qua trái mà nó bắn đồ mới bể đầu thằng kia luôn. What a way to kick things off. What a return to the international stage, Lauren. Can't help but love it. The chosen one. Quá đẹp. Bắn đẹp, tay đẹp quá. Right off the rip. And that's a confidence builder. Mình vui lắm rồi, mình đang vui. Chắc chắn là team Sentinel sẽ không thua 13-0 rồi đó Bình. Đó, điều tin tốt nhất mà anh em đến cho em ngay lúc này. Decent enough purchase here for Sen to hopefully keep an arm's length. Now where the Heretics decide to explore next. Map này dạy nhiều highlight à. To test out that B site, good for fact finding this round. Try and get a little bit of a read. Thấy không? Bây giờ độ meta giờ thay đổi rồi. Giờ người ta bắn bắt đầu bắn bằng tay nhiều quá rồi. Bài dở bây giờ thuộc bài hết rồi. Giờ tay nè, đây là lúc mà đôi tay quyết định tất cả nè. Bài bủng gì hết, bắn vô mặt mày luôn. Bò vô bơi luôn. Má coi tường kìa. Trời ơi. Đỉ mẹ vẫn mầm 2 mà. Rồi sexy bú rồi. Vẫn là mầm 2 luôn nha. Kẹp đẹp luôn. Má flick quá đẹp. Rồi Wescan. Rồi đủ má. Bên này bắn cũng kinh vãi cặc. Bắn gót một viên cho mặt luôn. Wescan nãy giờ chớ hết rồi nha. Không, nói vậy là hơi tội nghiệp nó. Nãy giờ chưa kịp bắn viên nào chết rồi. Thua luôn. Nè, thua nè, còn 2 cái molly nha. Mày. Bye bye fan Sentinel nha. Bầm luôn. Thua luôn. Giỡn hả? Giỡn cái châu Âu hả? Ôi cầm dao. Ôi ôi đồ mà. Thua Eco. Trời ơi, thua Eco. Nó chỉ đặt bom mà ấy. Thua Eco luôn. Giỡn mặt. Rồi. Tên Z là bẫy mẹ, tên là Z chạy á. Bye bye em Bình nha. Wescan bắn hay mà sốc kẹt nhưng mà độ má đồng nãy giờ chưa được chơi em ơi. Tôi đã win nha. Trời ơi, chết em Bình rồi. Độ má, những con quỷ nó bắn kìa. Đó. Làm như tụi mày tay to chúng tôi cũng có. Ui đùng má Wescan làm 2 rồi. Hết rồi bu độ má, bu với 3. Classic in hand for John QT. Rifles on the other side of things. John QT actually slipping onto site here. Rồi còn có mỗi John QT thì chơi bời lồn gì. Heretics group together going to be very difficult with a classic. To get much done in this situation, Lauren. Very hard to isolate, isn't it? I don't think they're going to give you much. Maybe the first, but trời ơi, chắc chắn là phải check góc này rồi, phải check. Especially with just a classic. And Heretics aren't slouches when it comes to this. Trời, làm sao mà không check được? Làm sao mà không check được? Big round here to keep it calm, keep it controlled. 3 remain. They lose out on a few, but that's fine. They'll take that. And already showing intention here to try and take control of this rubble area. Try and remove that from Sentinel's arsenal in the early round. Rồi, thằng Darwin này cũng là fan Sentinel à. Mấy thằng Sentinel. 2-1 rồi. Đây tôi cổ vũ team Heretics bắn vô mặt mấy thằng Sentinel. Odin in the hands of Zelsis as well. Over towards C currently. Opening gambit. Tè le về C luôn. Phá ulti rồi. Quyết định là có vô hay không? Vẫn vô được nha. Đợi hết ulti rồi vô. Đợi hết quả sóc mà mình vô được. Không sao hết. Lấy ọp đi. Maybe looking for an indicator there of what the setup is exactly. Nguy hiểm nè. Hơi nguy hiểm nè. Bây giờ mini bu mà chạy vô pha này là dễ chết lắm. Đục chết chắc. Well, hold on to their position for the time being. I was going to say, got to be careful there if he does. Đánh hơi cái mùi nguy hiểm rồi. Quyết định là lùi ra nè. Một lát mình vô lại. Vô lại nè.
Né luôn, né hết luôn, né hết luôn. Trời ơi, né hết luôn. Mô ly nè, mất cái C nha, mất cái C nha. Wescan với được một. Thôi hết rồi, tới đây thôi. Ở đây là hết rồi. Minibu đứng đẹp chưa? Stone luôn. Hay. Giờ sao mà gỡ đây hả? Theo mi. Gì vậy? Ren giờ lắm lồn với Ren. Nó gỡ được kìa gặp. Nó gỡ được kìa. Đồ má ông Ben này đủ mẹ nó ăn cứt à, địt con mẹ mày. Dạt ra nhìn cái lồn éo hiểu luôn á. Cái lồn má dạt ra nhìn cũng chặt à. Cái lồn có bệnh à. Đứng yên con mẹ mày đi là win rồi. What a crazy start to this map already. Má khó hiểu thiệt. Just splitting up the teammates here. I mean, I don't even think even there if he's full sprint to back. Right back to this one bubble. Ồ đủ má, Wescan nó lên nó tỉnh rồi, Wescan nó tỉnh rồi. Nhưng mà Minibu còn ở đây, rồi Minibu giật điện. Rồi bắt trên tech bắn chết sexy rồi, đủ má giật điện nè. Minibu ơi. Chắc đi, chắc bên trái bên gì, chết. Đụng rồi lộn quá luôn, đụng má đụng cái luôn. Rồi nhảy qua ơi, trời ơi, thôi nách. Được rồi, nghỉ mẹ đi chơi gì. Sao vậy qua pha đó? Nó chạy lẹ mà qua nó bài của nó đó em. Tụ má nó ủi kinh. Và đó là kỳ phát là chỗ TZ đó, TZ đéo dưới được nó là đụng nó vô nó quậy vậy đó. Đồng đội kẹt con mẹ đéo về được. Wait, what the fuck? Sao đứng rồi? Require 1v3. Neon mà đừng Nguyên, Neon mà em vô chứ em đẩy liên tục chứ Neon mà đứng yên là chết. Neon em đứng yên lại á, là em khởi động cái dash là em chết á, nó không có được, con đó là phải là một đường luôn á, con đó phải ủi một đường á, ít khi nào mà dừng lại lắm. Trời ơi, chết mẹ, xui, đeo xít, sen chậm. Sen hơi chậm. I'm sorry, sen chậm. I do smell attack. It's either that or he needs to move that mouse pad a little further over. It literally just like stops. This opening is just, I mean, talk about explosive. Rồi, xin lỗi luôn á, sen chậm mấy gai ơi. Already, Minibu's all the way wrapping back from A site to backstab this setup. I think you highlighted it right. These two teams will brawl. They are willing to be explosive, risky plays. I mean, they've got the mechanics to back it up. I think we've seen that. And the other thing you were right about is how's the Trôi rồi, độ má ta tức liền luôn. Can you imagine what má pha này mà độ má thua nó thì cay nha. Ai mình có ra Victor cho đồng đội xong đồng đội đụng má từ bỏ chuột chơi luôn. Might give us some clues. Khó quá. No, it's unfortunate. I mean, if it did fully disconnect, obviously need to get that sorted before the next, but not in a situation that I guess altered the outcome of that round regardless. Hello Rap nha, chưa đủ hả? Này là của anh mà Rap. Khổ anh thương người, anh đi giùm cho người ta, anh đã đi cho anh đâu. You know what I mean? It's still in that very much just kind of high octane, very pressure point plays. See the but a few rounds to get the crowd on their feet already. Oh yeah. No surprise. Em thương mấy đứa em, anh giúp mấy đứa em anh mà. In terms of numbers here. Oh, producer Kevin's on it. Gì vậy ta? Anh này anh gì vậy ta? Cây cú gì tôi vậy ta? Don't think the mouse was doing too well after that one. 3-2. Rồi, siêu xịt vẫn 0-4 cho QT 1-4 luôn. Chết mẹ rồi, Johnny B đủ má nhập vô John QT này hay sao á? Của em 2 lớp nha Tú, cảm ơn em. And this could be the knock-on effect of a string of rounds here, but I mean, hey, they've turned stranger things, you know, other rounds have gone the way it shouldn't, so and there's always threat. I don't think. Của đáp cũng 2 lớp luôn, anh cảm ơn. Lẹ đi nha, hết tháng hết tuần nó chạy đéo kịp á, đủ mẹ. Beyond that, Heretic's just going to be getting the lay of the land more than anything. Settle into this matchup. Some very young, inexperienced players to this level of stage. Rồi giữ tắt 4A luôn. Tắt 4A bắt bài A luôn.
Nhưng bên kia hình như là đánh hơi được rồi, cho nên là Bautitech rồi má đi một mình. Đó, bay tơ cái A này một cách nhẹ nhàng. Bây giờ bay tơ cái A rất nhẹ nhàng. Má mà tính là bắn cái map này YOLO chứ. Đẩy đúng một cái xe canh B luôn mà. Chắc là đoán được là team này là họ sẽ đi A liên tục. Không sai thì không sửa. Bây giờ nhảy nhá rồi, bây giờ đây rồi. Hay, quả flash đẹp. Flash đẹp, nay đẹp nhưng mà chưa có ai chết hết. Tại vì súng yếu quá. Súng yếu quá. Má con Zeke nó ngồi kìa. Láo chưa? Nhìn Zeke nó láo chưa? Bây giờ qua B ngồi. Móc lại cái B. Đón được cái B này. Đón được B nhưng mà bây giờ thằng này vô B rồi. Khó luôn, đụng má con quỷ. Hay. Nhảy ra, nhảy ra xin chết. Nhảy ra xin chết. Ui, rồi đụng quá, như xịt bắn ghê vậy. Má chụp phải xùa, chết mẹ thêm thằng nữa kìa. Bị điếc rồi. Nhưng mà đụng má Minibu, rồi ôi má. Hai anh em bù với Minibu bắn đồ má nó sen con đi này đi ngủ sớm luôn. Hai anh em bắn cô vợ quá đẹp. Hai anh em này bắn cô vợ nhau quá tuyệt vời luôn á. Đúng là anh em luôn á, đúng nghĩa là anh em luôn á. Ai như đủ má anh em nhà Scream. Hai anh em cứu cái đời luôn mà. Má xùa điên. Tôi đi ngủ, tôi không quay. Rồi có người đụng má, không còn làm fan nữa rồi, chửi rồi. Đừng nói vậy Đáp ơi, em mãi là em của anh mà. Của em 2 lớp nha. Hello Tú Thiên, Ngọc với Đại Hồi em ơi, thằng đó nó phổi bạn anh rồi. Anh buồn. Rồi UTC đủ má đưa sen con vào trong đủ má giấc ngủ say. Nhảy qua luôn, phá luôn rồi xong. Tên nè, tên đi tên 2 người, đi tên nữa nè, rồi đi tên nè, quanh quay rồi chạy qua. Làm gì tao? Làm gì? Rồi đùm mắt chết là người duy nhất có thể giết người ở bên Sentinel ngay lúc này nha. Bài quá đẹp luôn. Đẩy quanh quay smoke các kiểu perfect. Đồ chắc Molly này thì đụng mắt nghỉ thở. Thôi đi sell dùng cái, sell đi. Chui vô hang chốt. Chui vô hang dùng cái, chui vô hang. Chui vô hang luôn. Rồi đi thẳng quẹo trái quẹo phải luôn. Rồi chết Wescan rồi. Xong. Predicted that play kind of falling back through CT, not a surprise, but Sussy's in danger because that economy hasn't fully recovered. Minibu's barely breathing, but willing to try not to giỡn mặt. Mất con mẹ cái này Odin luôn. Lấy cái Odin đục mày luôn. Lát rồi Bautitech đục lũng người A nè. They might start getting a little bit worried now because their economy is not fully recovering here. They have couple of ults nearby that could help them out, but it's 3 on the trot here. Cái bài của nó phải đẩy ở quanh. Tại vì cái góc này ở quanh là cái góc mà UT của Killjoy sẽ vừa tới và có shot quanh quay. Nếu mà nó lúc nó chạy ra nó thấy 2 thằng Titan rồi, nó nghe 2 thằng Titan rồi nó phải chạy tới mà nó dí rồi. Mà quả tên của nó mạnh mà em. Con này là con mà đánh cực bắn góc hẹp đó, mạnh cực mạnh mà. 2 quả tên này bắn góc hẹp mạnh lắm. Mạnh hơn trái mù nhiều. Ui ôi đụng má con kìa. Trời ơi, trượt một cái đồ má sẽ ken thở. Thôi sao? Thấy góc đẹp không? Thấy cái layup nó bắn, thấy cái góc nó bắn stun đẹp không? Stun chỗ cần stun luôn thấy không? Stun phía trước cho em không có nhảy ra khỏi smoke được, stun luôn cái thùng. Stun luôn cái thùng để cho thằng anh vô check kìa. Quá stun đẹp quá luôn. Tụi này chơi con Neon móc này hay. Neon chơi là phải chơi như này. Bình thường. Omen Rock là che cái te nãy giờ che. Đúng rồi em. Che phe thì bắn nhau, còn che Amen thì đã chiếm gần. Che cái nào thì đã chiếm gần thôi. Chủ động đoán được là bên kia bắn A thì chiếm A nhanh thì người ta sẽ đi như vậy. Còn mà không chiếm nhanh, còn nếu mà muốn đi một chi thì móc cái phe thôi. Rồi đặt được chiếc bơm rồi nè. Rồi giờ em bu này rồi mới đu dây bắn luôn. À không nghe rồi. Thiếu bồ.
Sassy with a touch of kit left, tens as well, because he was adjusted over towards that C site on Mound. Chạy luôn. But if they want this retake, they've got to get it started. Hay, chân phút đẹp nè, đu lên. The paranoia, TP taken back towards Tree and Patatech. Nhảy xuống xin chết. Thôi xeo tiếp. Sentinels are hitting a brick wall. Hết rồi. And it's Heretics putting it there. Sassy again just wants to be able to get out. Xong rồi, Mini Bu đẩy đồ má Sassy về nhà rồi. Anh nói mà Huy, Fan Sentinel bây giờ có thể chắc chắn á, mừng một điều á là team mình sẽ không thua 13-0. It's okay. Mình không thua 13-0 không sao cả. Trời ơi, John QT bắn trước vẫn hụt luôn. Má chết rồi. They're feeling themselves. You can see as well the confidence is brimming. Nobody giving up any space on site. Two members of Heretics tucked under rope. All the way down towards drop as well. Sentinels, unfortunately, need to try and take control of this early, the early round. Take some of this control away from Heretics, because, like I said, they have control of both extremities now. They have the run of the map. Má, Benji kêu không? Tao đéo thấy ai luôn á. Cho tao xin mạng được không? Cho tao xin mạng chứ, nãy giờ đéo thấy ai hết. Đúng rồi, chết hết rồi. Hai anh em kia nó ủi đồ mất tới luôn mà. Trying to really commit towards this, but they don't have a great deal to work with. This is with Sheriffs, this is with Bucky's, this is with the Spike left in. Đụng má thấy được cái bom luôn mà. Rồi thôi xong rồi. Have you ever seen a fight here with this many players? Chết mẹ rồi. All I'm saying is Zekanovic is one away from showstopper. If he gets a kill. Chết mẹ thấy cái bom mà bây giờ Bu không có ulti, không lấy bom được. Ý, giết được TZ luôn. Rồi. Điền có ulti rồi cá dí rồi, bật ti tới. Đợi hết bóc. Tên cá bắn. Chết. Ok chưa? Rồi nè. Mini Boo gonna feel the pressure. It's online. Here it is. The rocket comes out. Does má tiếc quá ulti, đéo hiểu. Great shot from Boo. Second on his knees. A follow-up not found. Sentinel's getting down and dirty here. Sao lại tiếc quá ulti đó nhờ? They nabbed the spike. Patatech needs to hold the back line. He's got to be careful. So close by, but they backed away. Không sao nha. Ôi, có Molly. Hai chiếc Molly luôn. Bắn bóp lên được. Sassy, I mean, look at Utility. Patatech and Benji had everything at their disposal to try and hold this down, but the lockdown's coming through from Zelsis. Massive timing on these ults coming in. Seconds. Có chết không? Chạy ra ngoài đi, có vết mà, chạy ra ngoài đi. Viper không có vết bóng này. Benji Fishy will get caught, so it plays in Patatech. He has to be the one. Not to be touched just yet. Nhảy lên hả? Nhảy lên xin chết. Nhảy lên xin chết. Ui trời ơi, còn non lắm con trai à. Gỡ cái lồn thì được. Ây da. Thôi Molly, khó ra lắm. Đau quá. Vẫn còn Molly mà. Gonna deal with the utility, but he's got to deal with the spike. He's going to be taken down here. Hết giờ. Playing forward, he's got it away. Tạm biệt nha. Hết sạch Molly luôn. Hết sạch ulti luôn. Beautiful bait and switch between Benji and Patatech as well. Patatech wraps all the way through. Hết ulti luôn. Má. Đau đớn. Benji dips his toes, finds a đau kill. đớn chưa? Ren vẫn còn quả ulti nè. What a recovery, what an insane round. Hey look, I said it was mayhem in Madrid. This is just madness in Madrid now. It's all out the window. This is something different. Chết wild mẹ matchup rồi. we're getting here. Heretics bringing out all the stops. We're seeing crazy plays from Sentinels. Some very creative không ideas. Được Oanh ơi, bỏ SC đéo bắn được em ơi. Bỏ SC Viper với con chưa coi ulti chết con mẹ đó. Phải cương C đó. Still putting a lot of attention on towards this mound control. Rồi thì bỏ C vô nó bắn thì tắt đéo nổi em ơi. String rounds unanswered. Khó. Ai còn cái chi còn gồng được chứ độ máy C này vô là feel as if they need to take some of the map. Zelsis now positioned over here towards A site with his utility. 4 members of Heretics with Benji. Last straggler. Walking into the blender here. Who's he dealt with? Gonna have John QT close by. Oh, he does catch a little bit of that spam, but so does Boo on the other side. But he's got to be careful here. He does need to be holding this down as long as possible. Again, still being forced further away. Backside now. It's methodical. Rồi, cãi vô, cãi anh ơi, gài đạn. It's going to clear a ton of space for Heretics. Má, coi kìa. Retrieve that as well. Đó, thấy chưa? Lê sạch sẽ luôn. Ý, ôi, nó đặt bom sâu quá. Rồi xong với chị đây. Má, con nó múa, con em múa. Ây da.
mày chứ bơm chết rồi, Pacific cầm Odin giết hết. But Sen apply the pressure, pouring back towards the site, and that time becomes a problem for Heretics. Làm They được. can't find Thôi stability. khó rồi, đã trai 7-3. Turning the round. Má, rớt chữ bơm ổn quá. Zelsis is repositioned out to drop here as well. Đúng, mình nói đúng, không thể nào thua 13-2 được, mình sẽ thua 13-3. Capitalize on that much control and that much pressure by planting a little more open, maybe creating some more opportunities. Unfortunately, Mini Boo just, it's a little lost in the sauce here with all this utility exchanging. Team mới mà Quanh, thường team mới nó còn vậy em ơi, nó bắn kiểu quan giả, bắn kiểu khó bắt được á, bất ngờ á, dễ bất ngờ. Với là không có sợ á, mấy đứa trẻ trẻ đâu có sợ đâu em. Đủ má tay to, phản xạ, phản xạ đè được. Kiểu như lúc mấy pha đó nhìn tiền mạo hiểm nhưng mà thật sự là nó làm được. BDX cút rồi Ráp ơi, còn một map nữa, thua cái đó là về. Mày, ôi trời, đủ má, tên Z bắn hoa này kinh vậy, ôi, tên Z bắn ghê. Phải lồn, tên Z được mẹ cứu cái team Sentinel này rồi. Trời ơi, tên Z cứu cái team này rồi. Đúng em ơi, xích một NA á em. Don't think there's much Boo can do about this. Really quite pinned in. Zekken will be the first. Looking for this flank here. Boo's ready for it. Just can't pin him down. 16 HP now for Mini Boo. And Sentinels identifying here. There's an opportunity to take some control back. And with Zekken and Ten's position on Mound here. Má thằng tên chết này bắn dẫn dính nha. Thằng tên chết này nãy giờ bắn dẫn mồm nhiều nha. NRG thôi em ơi. NRG toàn đủ má mấy ông già. NRG đủ má toàn mấy ông già. Đủ má. Cặp đôi đủ má Crazy Victor chơi bời lộn gì. Thêm ông me gì nữa, giờ hết bắn đâu lại ta đâu em. Bắn đỏ tay bắn lại rồi. Sen needed a couple rounds here. Money's still okay, at least for this round for Heretics, so not much of a problem. Ult-wise, not a great deal online. Patitex, yes, the quanh rest giờ độ mà đấu tay đấu. Are they willing to fight this out? Paranoid goes in, it doesn't affect Zekken, so he does get a strike. Zekken chạy lẹ dữ rồi. Post-plan could get a little trickier if they make it through. And Heretics fighting for Quyết định là sẽ bắn máu sao chứ bắn quanh quay luôn. One for one, give Heretics a chance. Rồi, lấy cái này ra là thấy xong rồi. Zekken actually has himself an operator to play with now as well. Swing onto this, but biết ngay mà. Đủ má lấy cái này ra là thằng Bu nó giả cho mặt liền. Mini Bu bắn một phát 1 điểm chỉ luôn. Man advantage here for Heretics. Ok chưa? You dead. Patitech does have a Viper's Pit, so opportunity to really secure a post plant here. Heretics decide to continue. It looks as if John QT's giving this all the way up. Rồi đi bộ vô luôn, má đéo ngờ luôn. Xong rồi, bắt bài rồi. Má, team TH này bắn quải luôn. Má, ghê chưa? Đủ má, bắn bắt bài kinh luôn, bắn đủ má não to, biết mày mày đứng đâu luôn, đón được luôn. Con hay nè, con này con hay nè. Sassy does have his ult. He's got a lot of util left to invest. Ulti Viper luôn, không sợ. Ulti Viper không sợ. This is big. Can they make the most of it? Yes, Sassy does very well to find Mini Boo. That's the first step. Patitech is still in this ult though, and he's in a lot of danger actually. You can see this. Bắn vô lý vô, sao mà vô được? Buy some time and Boo just waiting. Anything that appears on the screen. Thấy rồi. He wants to remove it. Oh, he's getting tagged up here. This is so precarious, so dangerous. And Zelsis takes him down. Patitech. Ôi giời. Vào đi. Vào đi. Vào đi. Vào hộ cái. Vào hộ cái. Making a statement here, Mike. 8-4 in the lead. Vào hộ cái. Come out swinging. So any questions about the khó quá Bình ơi, khó quá Bình ơi. Definitely squashed here in this first half. Sentinels able to make it at least an honest go with things here, but a string of rounds unanswered. Be loving that if you're a Heretics fan. And at this point, I think if you're a Valorant fan, you're probably pretty happy too. This is an explosive game. We all wanted this caliber, this quality is what we've been looking for. The resurgence from Sentinels means they're still in this half. There is still a solid chance for them here, but they have to get off to a banging beginning in the second. Khó rồi. Team này, tên Z này, team Sentinel bị bắt bại rồi. Đủ nó biết đứng đâu, nó đi bộ vô luôn mà.
Thấy không? Đang cầm bánh đồ ngon. What a Tí ta chứ terrific chẳng start it cầm is cái for nhắm Team chi. Heretics, and I managed to sneak myself into the streaming booth to join Mixwell. How exciting is it to see your team compete on this stage in Spain of all places? I mean, so far we're playing really well and the crowd is insane. Hola a todos! Hey! I love it here. I love it. It's a dream come true. There was talks that maybe VCT was gonna come to Spain. And in the end, it was in Berlin. So I'm super đang happy cầm that bánh đồ finally kê we got gốc an mà cầm cái international nhắm event here. lòi ra nó bắn vô mặt liền. Cái góc chơi nhắm đó là cái góc chơi nhắm default rồi em ơi. Thường cái góc tụi nó bò tê đúng rồi, nó cũng nhìn góc đó, góc đó góc nhắm mà. Mà gặp ngay thằng Minimu này đủ nó bắn đéo hụt có chịu. Nó bắn không hụt luôn mà. I want to roll the years back real quick because you've played against Tens before. You faced Sentinels. How do you stop a player like him? I think you need to not let him have the space that he needs. He's a super skilled player and you always have to be aware of what he could do, really aggressive. So as long as we keep him, as long as we trade him, we're good. Because when players are so good as him, you can always die first, but you need to trade him always. Trời ơi, cái này là búp mà. And lastly, any words for the Spanish crowd one more time? Búp trong SU mà, Quân. Búp lên thì nó con nào đánh cũng ghê vậy đó. Búp sinh sôi em. Thank you. Great to hear from Mixwell there. Bình thường à, con này bình thường à, cái con mà ghê ghê là cái con của thằng R á. Con của thằng R mới ghê, con canh hen của thằng đó mới ghê em ơi. Con này bình thường. Có khi là do em chưa đi Hanabi với lại Rumai giống anh á. Em nhắc thử hai con này đi là thấy nó khác liền à. But this is exactly what you want out of these two teams. See what Sentinels now have to respond in the second half. They maybe caught off guard a little bit in the first. You got to imagine how to be proactive. Dial into this pace once again. Vậy support anh cũng khỏe nữa cho nên là em mình nhìn mình thấy vậy thôi chứ. Em nuôi hai con này lên giống anh là khỏe à. SU mà. Vậy sao em có Archidon mới khỏe em ơi. Rồi nó tới rồi, nó tới rồi. Spike this side with Zelsis. 3 players of Sentinels looking to at least show presence towards Rubble, but in fact that Benji solo over there, he's not going to be peeking. He's not really going to be looking for any sủi đi information. chế mì anh nói bụng quá mình ơi. Xui quá anh đéo phải fan Sentinel, anh là fan của team Heretics. Anh là fan của những đội bắn với team Sentinel. Rồi thấy rồi đó, Minimu bây giờ nhảy nhá đẹp nè, thấy không? Nhảy nhá đẹp nè. Lovely fake play here from Sentinels. Now, Boost bây giờ đồ má. Locker bên này. There's still the utility there. Sentinels haven't got in though, and it's 30 seconds. Sao vô? Is this a pivot? I mean, they're trying to feign a pivot, but still. Quyết định là vô được, quyết định là vô luôn và bên team Heretics này bây giờ là bỏ này bắn retake này, đồ nhiều nha, Heretics vẫn còn rất là nhiều đồ. Rất là nhiều đồ nha. Giờ cứu CT nè, một flash, một molly. Đó, Omen còn phá luôn, phá thẳng luôn. Quá đẹp. Chết mẹ Benji rồi. Đồ má. Má, nó sexy chả con chó quá hay. Sexy chả một con chó thông minh cực đẹp. Quá đẹp. Hay quá, quả này hay nè, quả này sexy bắn hay nè. Wescan đứng ở trong đó là đẹp rồi đó, nhưng mà sexy thả con chó cắn lần thứ hai á, teamwork tốt quá trời. Thông minh vừa đẹp luôn. Bắn support là phải bắn vậy đó. Potentially, I mean, any number of these 3 players that were spotted outside Rubble being in position to backstab. Chó tới liền luôn mà. Matter regardless, came down to the gunfights on the way back through, and Sentinel stands strong. Chết mẹ rồi, có khi nào đủ má Sentinel thức tỉnh không ta? Oh no. Đừng nha. Thức tỉnh nhiên bình nó vui lắm. Heretics can get under their skin a little here though. Sen certainly applied the pressure in the first half doing this. Không, móc trong nơi quên. Thấy vậy thôi chứ cũng phải coi bắn như nào em. Quan trọng là em vực được dậy tinh thần của cả team hay không á, chứ map thì tầm này anh nghĩ không có quan trọng nhiều ở cái game này đâu. Thật sự. Tại vì mấy cái con tướng thì nó sẽ tối ưu quá những cái lợi thế này. Quan trọng là bài team nào hay bắn vào tay thôi. Chứ team công mà em không lợi thế được, em chịu không nổi cũng vậy. So take a lot.
go right for Heretics. Sentinels should be looking to keep this clean. Coming with a nice bonus potentially. Nhưng mà hiện tại á, là phải làm sao cho thằng Wescan này nó tỉnh nè. Wescan nãy giờ bắn hơi mờ nhạt. Nghĩa là bắn tròn vai thôi, chưa có được bay đó. Nãy giờ thằng Sentinel đang bắt bay này. Bây giờ quan trọng là thằng Wescan này mà nó bay nó gánh phụ nó thì team Sentinel này sẽ comeback được. Thằng Bu với thằng hai anh em mini Bu với Bu giờ khỏe quá. Bắt lỗi. Still breathing, still standing and still got to Sentinels. Very nice. Vậy nó vẫn làm hay nè, khoa này hay nè. Cái team Heretics này bắt đầu dính bị vô bài rồi nè. Kiểu hơi bắt đầu hơi cứng nhắc rồi đó. Nghĩa là phải tập trung về đủ trả đồ ra. Tụi kia nó biết được cái trò, nó biết cái trò trả đồ ra, nó cứ canh thay cái flash của con Gecko nè. Gecko vừa phá là bên kia trả ngược lại đồ lại. Phải nhanh hơn nữa, cái team Heretics này phải làm cái gì đó đặc biệt hơn nữa. Không sao nha, mới 8-6 thôi, không thành vấn đề. Rồi chiếm được cái amen này nè. You got that leftover buy, right? The bonus here for Sen. You got the purchase coming out for Heretics. Nó thấy được cái Kaza, nó thấy được cái cháy phát á, xong nó né, nhưng mà trước khi nó bị mù đó, nó đặt tâm vô đó rồi. Đây là fan của Sentinel ha, hay quá bên quân anh cũng vậy á, anh cũng vậy á, quá đã rồi, không ngờ mình là người đồng đạo. Rồi nhảy vô. Rồi thấy rồi, quá đẹp luôn, trời ơi má, trên kênh bắn đứng trước trời. Thiệt, trời ơi, Minh Quân thấy hả? Anh không có thể nào mở đèn cho em thấy được, nhưng mà anh có nhìn thấy cái áo của anh đang mặc không? Đó là cái áo có màu đen đỏ, y như là màu áo của Sentinel á. Má nó, em không biết hả? Tại anh nghèo không có tiền mua áo Sentinel thôi, cho nên anh mặc áo giống màu để người ta biết. For Sentinels already though, Ten's gonna get a little bit of contact here. Trời ơi, Ten ơi, sao lại bắn vậy em? Rồi, Molly đủ, má ngày mai gỡ luôn. Rồi, Molly ngày mai gỡ nha. Rồi ơi, Bu ơi, Bu đừng bắn hụt, Bu ơi. Ấy da, John QT bắn khoa này hay nè. Rồi, John QT bắn khoa này hay quá. Má, đúng rồi, đội tuyển tôi yêu. Đúng rồi, đội tuyển mà tôi yêu. Quá trời, quá đất luôn á chứ. I noted it earlier. The Sentinels placing đúng là đội tuyển tôi yêu. Across the map here. It's almost forced to kind of play retake. Em nói gì vậy Budin? Anh một đời liêm khiết. Anh nói gì vậy? Em nói gì vậy? Anh là một đời liêm khiết luôn á. Anh là người thích những trận đấu hay. Mặc dù anh là fan của Sentinel nhưng mà anh cũng muốn tạo một chút xíu công bằng á. Em hiểu không? No solution yet for that C-take or the retake potentially. Đúng. Rồi, Wescan bắn cho mặt mini bu rồi. Con đĩ mẹ Wescan này nó điên rồi. Mày, ôi trời, phải lồn thằng Bu bắn kìa. Nó vẫn kịp bắn mồm nữa. Má gớm này chứ. Cái phản xạ này là cái phản xạ giống Ganh Ngọc á. Với Ganh Ngọc mà hay bắn Valorant ở Bình Tân Phú á, mấy đứa biết anh đâu. Má, anh fan Sentinel bắn cũng kinh vậy á. Má ghê trời. Không có phản xạ này đúng là anh rồi. Tens though creeping closer. Riens did get another one. This is getting way too close for comfort. This shouldn't have been a 2v2, but Heretics have made it nasty. Trời, hôm nay có thằng nào mà nói hack nick của thằng Rap vậy trời. Thằng Rap mà anh biết đâu có như này đâu. Great heads up work from Sen, keeping track of the potential. Nào hack nick em tao. A 1v2. It would be miraculous. They're pinging out the rifle here, but I think it's been cycled across elsewhere. He's struggling to find something. Might just have to được cái bơm rồi, bây giờ Benji 50 bây giờ khó rồi. Khó rồi, hai thằng ở trong này đặt cái quả xe xuống là sẽ bị thấy hai người nè. Ôi trời ơi, vẫn kịp mồm TNZ. Má nó ghê chưa. Phải lồn vẫn kịp mồm TNZ luôn. Má khủng khiếp thiệt trời. Trời đất ơi, vẫn kịp mồm TNZ luôn mà. Má tuổi trẻ. Nhưng mà chưa đủ trẻ nha. Theo anh hồi xưa anh bắn là anh bắn hai cái mặt. Hồi xưa anh bắn là anh bắn hai cái mặt. Một cái không đủ. Nếu mà là anh á, Benji này bắn cũng có nét á, nhưng mà chưa được như anh đâu, phải khỏe hơn nữa. Trẻ mà bắn như này không được. Hai cái cơ, hai cái mặt cơ. Bóp hiểu không, qua phải vỗ đốp mới được. Vỗ một cái không đủ, hello với Nhiên nha em. Một cái vỗ không áp phê.
Again, without the benefit of the economy, maybe feeling a little apprehensive to put mini boom Trời ơi, in that danger zone. ai mà theo anh từ thời xưa là biết đủ má riêng cái cây súng gì không biết chứ đủ nói về á, những cái cây súng là lục nè, cây gót là một nè, những cây serif là hai nè, từ DE bên CSGO luôn đủ má, anh bắn là anh nhìn là chỉ có mặt thôi. Anh nhìn là chỉ có bắn, anh nhìn là chỉ có mồm thôi. Mà theo anh từ thời CSGO mới thấy đủ má, anh bắn cây DE ghê vãi con đặt luôn mà. Không, Quanh không có coi phim anh, không có coi phim anh nhiều á, chắc mới coi á. Trời đủ má, anh bắn kinh lắm. Tôi anh bắn là vô địch đó, đừng giỡn. Trời ơi, thằng nào dạo này kênh mình có hay có mấy con bot tên rap vô nó phá vậy ta. Kỳ vậy ta. Dạo này đủ má giống như Nemo á anh em. Giống như Nemo hay có mấy con bot họ thánh đức chúa trời, có cặp gì đó thấy ghê. Phải diệt trừ mấy con bot này mới được. Quá trời quá đất mấy con bot. Early exchange of util will be towards that B site, but not much intention behind it. Rồi, bây giờ John QT bây giờ sẽ lướt A này, lấy cho mình một chiếc góc đặt xuống, đi bộ qua đây. Rồi, đồng đội bây giờ sẽ động ở C. Đó. Trời ơi, bao nhiêu cái highlight bắn DE ở bên CSGO qua tới game này luôn. Đủ má, bắn kinh vãi lộn á. Anh đi BCT cũng bắn 4 cái mặt đó mấy đứa. Bỏ đi em, God anh cũng bắn 3-4 cái mặt đó. Trời ơi, sao tụi em làm gì? He's got to be playing this smart. Hoàng xuống lục đó em. Anh già rồi, anh không có bắn ban đồ lại mấy anh trẻ thôi chứ đủ mất xuống lục về quỷ. Ý, em hello. Rồi bây giờ bò được A nè, bò ra được cái A, kiếm được cái man này mà không tốn quá nhiều đồ nha. Giờ bắt bài nè, bây giờ là John QT à, rồi là siêu sẽ bắt bài nè, bò vô bây giờ lộ súng nè, nếu mà vô nó sẽ lộ súng nha. Nhưng mà Ren thấy, rồi thả cái molly này, rồi chặn đường nè. Nhảy vô, giữ mạng nè. Ê, tình huống này là bắn chuẩn nha mấy đứa. Tình huống này nha, nếu mà em overhit á là sẽ chết. Nhưng mà em có ulti, có đồ, pha này phải đợi đồng đội về. Ren là bắn rất là tốt. Zekan and John QT looking to take a ton of space up towards heaven here. But diligent work from Heretics. This is nice, but do they get punished? No, they don't. Somehow Zekan's still here. Miniboo's got a help. This is mad. Má, Zekan đúng là đội tuyển anh yêu luôn đó. Hay quá Zekan ơi. Ôi trời ơi, Zekan bắn vãi luôn. Zekan bắn vãi luôn. Trời ơi, Zekan bắn vãi luôn. Nhưng mà mini bu, mà bu có còn ở lại không? No bu. Má, đúng là Wescan. Hay quá Bình ơi. Giới thiệu anh em nha, Bình cũng là một người trong hội yêu thích Sentinel giống anh đó. Hello Bình. Just absolutely ridiculous. Quá đã luôn chứ. Mấy thằng Heretics gì thì bắn cái con cặc gì nữa. Mẹ. Absolute heroics from Zekan and Boo comes back, finds these two. Unfortunately not to get the drop inside the smoke and clutch things. Má đồng Zekan bắn điên rồi đó. Đó, bắt đầu đúng phong độ rồi đó. Bắt đầu đúng cái kiểu điên của nó đó. Zekan này bắn cũng điên không thua thằng Texter đâu. You looked at his value as well of his opening kills coming into this. It looked fantastic for him. But I mean, when he's playing like this, TH cộng 3.5 đang đung đùi à. Yeah, do it. Pick a side and put him in there. He's got his ult. He's got 2 potential victims. Let that man go. Let him fly. And he's away. Does he find anyone this time? It looks like he does. He can't. Rồi, xong luôn. Finally put down by Benji Fishy. Lỗ nha. Ui má tình hết bắn quả hay. Rồi tình hết ta le. Giật điện. Trời má Sassy đúng luôn má. Má phong độ của người già bắn vậy hợp lý rồi. Đợi mấy thằng trẻ. Rồi đặt cái bom luôn. Khó rồi Sơn ơi, đội tuyển anh yêu bắn ghê quá Sơn ơi. Má nó. Anh ước gì anh có thể mở đèn lên để cho tụi em thấy cái áo mà anh đang mặc đó, màu đen đỏ giống Sentinel á. Má luôn á. Anh ước gì anh làm được điều đó ngay lúc này á. Quá trời quá đất luôn á. Ai fan với Sentinel giơ tay lên nào. Let's go. Trời ơi má, thích thì bắn bu nằm luôn.
because they have not found a solution here to Sentinels at all. No, I'll be honest. They've been battered in the second half. They haven't really had an opportunity to really get. Vào tay rồi, đủ má nãy giờ TZ thấy không? TZ đang lên tay cái thằng Wescan nó đổi sai cái nó bắn như con quỷ luôn kìa, 19 mạng rồi kìa. And the comparison in the second half, bắn 19 mạng rồi kìa. Heretics have been a little apprehensive to dip their toes. Maybe you'd argue losing the first. Rồi bé Nhi với thằng Bình này hình như là fan của đội má Heretics nè. Nãy giờ thấy team Sentinel thắng tụi nó khó chịu. Anh bắt được hai đứa này là fan Heretics. Trời ơi, Minibu bắn hụt. Like that, but now they know it's there, right? They've seen one of the cards that Heretics holds, and now what does this do to Sentinels? You can see Zelsis really chatting something through. Em fan team F hả? F gì thì không nói đúng không? Fan cũng lông giấy hả? Khó rồi Nhi ơi. Cũng lông giấy thật sự, anh nói thiệt với em á, cũng lông giấy bắn như này thua là xứng đáng đó Nhi à. Nói thiệt. Nói thiệt luôn á. Anh cũng là một tờ. Anh cũng ủng hộ người châu Á nhưng mà độ má nó team Baybanet bắn như này thì dễ chảy. Sentinels, why would they show you respect? Exactly, they've had the run of the map. They've been able to plant these question marks. Em cũng là fan Sentinel bằng kiểu 13-10 đi hả? Sen này là sen độ rồi chứ không phải là Sentinel rồi Sơn à. A miracle for Heretics. They're trying to dig out. Má, cái team này là giống như sen gambling rồi đó. Palatech and Benji Fishy looking for John QT, but now there's gonna be a bigger surprise. They found Sassy and Minibu's in the right place. Đủ má, Minibu bắn cái quả này rồi má, gọi tên em Sơn luôn mà. Sơn gọi rồi, Sơn gọi Minibu trả lời luôn. Rồi Sơn gọi Bu trả lời. Quá đã, một round nữa là Sơn đồ quá vui vẻ. Lockdown to work with as well, so if they can find a kill and feel comfortable enough, they could secure. Đu dây. Chết mẹ rồi, má Minibu này nó bắn ghê quá anh em ơi. 1v4. Ở lồn tuổi trẻ nó bắn quái cặt. Má nó bắn quái lồn. Find a position to work from. Plant's fine for him here, but there's problems. But he's taken down the first one. Thôi được rồi, he needs another couple. Paranoia evaded. He's still standing. This is good, but he needs to be able to deal with it. He can't do it just yet. The spam's not landing, and he knows it. Great damage, but it's not enough there. Heretics just about tipping this one back in. Má xui chưa? Into that. Bên lỗi. Mà cái góc đó dễ. Dễ đục của sao nó được hay hạt. Somebody was scrambling to pick it up at the end there, but trong góc. Yeah, I gotta say, it almost feels like the stars aligned for Heretics here to be in a position. Sentinels feel like they've done so much. Bắn thấy hay rồi. Bên lỗi mà, đồng đội bên lỗi mà, đục vô tường không mà đụng mẹ. Their guns in terms of what they commit to. Over towards A. Không sao nha. Ui, đụng má cho Ken nhảy nhanh. Rồi nhảy nhanh chiếm C. Xe vô này, vô luôn, Molly cho Ken ơi, đụng má, cho Ken điên rồi, rồi, xong, rồi, đụng má, TZ bắn hay quá. Má, TZ đúng rồi, trời ơi, má, nó TZ, phóc lại, trốn cho phóc luôn. Ồ, cái móc dở. Cái móc này dở điên. Cái móc của TZ dở điên. Ai là móc ở đây, ở đó trời. Finally coming down. I thought he already went down. No, I was down. I thought he already went down. Sassy waiting out everything. Rồi, TZ đứng góc default. Oh, that's not good. Hay. Zelsis still breathing. Sassy as well. Sassy has been good in these. 10 giây có mắt. 10 giây có mắt. But these two are nasty. Hard to play against. Đẹp. Bu chạy, bu đá. Rồi. Má, Sassy đủ má. Flip 11. Quá đen, Sassy sen nhanh. Sen chậm mình đây. Nhanh. Nó nhanh lắm á. Bậy bạ. Nó giảm sen xuống rồi. Nó đang bắn sen nhanh đó. Nhìn thích vậy mà. Nó là sen nhanh mà. Này bắn sen nhanh mà. Má TZ rồi má, ủi cái pha này hay, móc vô pha này hay. Able to course correct here. Sassy to close things out. Má thực. That's got to feel like a sigh of relief though for Sentinels to get that one across the line. Got close there, didn't it?
Up to 11 now, Heretics. Trời, đội tuyển tôi bắn hay quá trời. 11-9 rồi, gán thêm ra nữa cho em Sơn. Gán thêm ra nữa cho em Sơn đổi áo cái. Sơn giờ đồ má đang nóng nực lắm luôn rồi đó chứ. Ngồi nó cứ cà nhất hoài. Not gonna have the finances here, so looking like they have to almost concede towards map point. Ngày mai ra làm quả đầu sách xì cháy phố Sài Gòn. Đâu Bình, anh mà tính mà có giấy tờ đi Mỹ anh cũng đi cạo đầu mà Tình, để cho da đầu anh nó đỡ bị á. Xong rồi anh đi để đầu chọc vào bệnh luôn mà. Từ khi anh cho lời khuyên anh 10 đéo bắn Duelist nữa, anh bắn quá đã. Trời ơi anh nói mà, tâm lý nó yếu lắm, bắn Duelist làm lồn để cho Wescan bắn. Đi sau lưng ăn hôi giống như Nitzy sướng điên. Này đến này bắn cũng nên bắn cái kiểu giống như em Nitzy ấy. Tay to đi sau lưng ăn hôi tốt. I think they're actually dialing it back a little bit. I think they might have to suffer through this I one. think that, yeah, they are going to concede here. They'll make a go of it, obviously. Có rồi. Everything they want me to do just... Mày! Trời ơi má! Minibu chạy ra đưa giấc mơ của Sơn tới hiện thực rồi. 4 người nữa, Minibu ơi. 4 người nữa em ơi, 4 người nữa. 4 more. So it'll be interesting to see now with him taken away so early on. What do they lean back to? Do they continue along this pathing towards B? It's so late this half to see Heretics get aggressive like that. Rồi bắt bài luôn má, hai bên quá hiểu nhau luôn á. Má hai bên quá hiểu nhau, họ bắt bài toàn diện luôn. Nhưng mà Benji ở đây. Rồi tham rồi, đụng má tham. Bắn một cái mờm thôi là tham. Ra thêm chi. Những người đúng đó là tụi em bắn 1-1 á, bắn một cái mờm xong tụi em nhảy nhá cái này. Molly, bắn tường đây là có Molly. Không vô đâu, có Molly mà. Đó. Ôi trời! Má! Bù bắn vô mặt mà John QT luôn. Rồi xong. Rồi điện giật. Má chết mẹ rồi, gần lắm rồi Sơn ơi. Gần lắm rồi Sơn ơi. Cái lồn má nó gần lắm rồi mà đĩ mẹ nó giỡn với em Sơn. Đĩ mẹ nó một em Sơn xin có một round thôi mà nó giỡn với em Sơn đâu. Chết mẹ rồi. 13-9 đéo phải là một món quà rồi. Very late in the day, plenty of ults to play with and it looks like Heretics up for the brawl, up for the thôi xong được. Rồi xong Neon rồi, xong rồi. Ôi. Ai cứu đây? Ai cứu Heretic thời điểm này đây? Má, yes sir. Má thiệt luôn á, đủ má phải ngồi dậy rồi. Tôi cần một cái một cái khung nè. Cái gì đó sáng nè, cho tụi em thấy cái áo tụi em. Rồi, đặt được. Thấy gì không? Thấy cái áo đỏ đen chưa? Nè thấy không? Áo nè. Fan Sentinel nha, ok? Nhìn đi. Lên. Chết không? Quá đã luôn á. 6 máu. Quá đã luôn. 36 máu. Lần lượt luôn thì 36 máu ở một công ty. This has been the definition of running rings round a team. This second half from Sentinel, so much mystery. Đúng là đội tuyển tôi yêu luôn á. Unable to find a grasp. Quá trời quá đất. On the plan in time. Trời đất luôn á. Với mà sao anh kiếm đâu ra cái áo Ronin hay vậy anh Ngọc? Hay quá, Sentinel vô địch. Quá trời. Lên luôn anh em ơi, lên luôn. Team Heretic này bắn cũng được đó, nhưng mà chưa bằng mấy anh của tôi đâu, mấy anh em của tôi đâu. Mấy anh em tôi bên Sentinel bắn kinh lắm. Minibu and Zekken definitely the headliners here in this map 1. 13-9 is map 1. Who knows where Sunset goes? Nay tôi thay áo BDX mặc áo Sentinel một hôm hả? Trời ơi, BDX gì nữa em, giờ khủng long giấy gì nữa, nhà quê quá. Giờ là thời đại của Sentinel đây em ơi. Excuse me, would you mind taking a picture of us? Oh, no problem. Thanks. Yes, problem. You need Verizon. Man, Trading that off and get a new iPhone 15 Pro with tons of lại storage, so you mà em. can take all the pics. So many selfies.
preposterous amount of panos! That means panoramic. And as many portraits of me as your heart desires. How about none? None, yeah, none feels right. Trade in any iPhone in any condition and get iPhone 15 Pro and Má iPad and Apple Watch SE. Má đúng là đẹp mẹ cờ bạc luôn mà. Đúng là cờ bạc là vui. Má cờ bạc biệt phải luôn. Tới dừng đúng 13-9 luôn mà nó không cho em Sơn một cơ hội cởi áo luôn. Ác. Tới dừng đúng số 9. Mọi thứ đồ đúng là chỉ có một round là tới thiên đàng rồi đó chứ. Mà nó không cho. Má nó ác. Tàn nhẫn với em Sơn. Trời ơi Nhi ơi, anh nói với em rồi, em kéo lại sim em coi đi. Nãy giờ nói biết bao nhiêu lần rồi, Sentinel thắng cái map này chắc rồi Nhi. Là sao vậy? Em bắt đầu em bỏ bài BRS đi. Sentinel bắn vậy làm sao? Nó phải là BRS đâu mà thua ngược hả em? Nè giờ là Sentinel 2-0 cho hơi tích luôn. Nó cơ, nhìn đi BRS của em kìa 2-1 đủ má, chán chưa? Chán chưa? Con cậy vậy ta, đâu có cái thằng R này nó anti anh vậy ta. Tôi thấy biệt tôi không chơi nữa game nhá. Rồi em bị dẫn dắt rồi. Em bị thằng nào team Heretics nó dẫn rồi. Má nói rồi mà. Mãi mãi một đời đụng Sentinel mà. Mai làm cái logo Sentinel dán lên mới được. Gì vậy ta? Tắt nhạc cái anh em ơi. 2 phút nữa. 2 phút mặc niệm cho team Heretics. Vô đây nghe nhạc đẹp. Mai mấy giờ live hình như là 6-7 giờ tối gì á Nguyên ơi. Vậy kia đẹp trai quá Ngọc cho em xin cái đơn làm fan Sentinel với. Trời ơi. Sentinel lúc nào cũng welcome người khác làm fan mà em có cần đơn đúng gì đâu. Đội tuyển này đội tuyển anh yêu mà. Thoải mái đi Tú ơi. Anh cho phép em luôn á. Hello Su nha em. Hello Ngọc nha em. Ồ bả lộn anh Cường. Xin chào em Ngọc. Rồi tới khuya ta. Đêm nay khó ngủ Ngọc ơi. Chắc là em. Chắc là mới xuống kèo Heroic. Yêu tất cả. Có đâu, anh cười đổi chơi này. Gì đâu, anh sao nói gì sao? Mấy cái bếp bùng này nó không có bằng anh đi luyện poker. Rồi độ má, em mới nghe em Sơn kêu độ má tứ đại danh bộ kinh phải lồn. Tầm này chỉ có độ má bọc gọi 113 kêu qua thanh thiên tới hốt tứ đại danh bộ này thôi chứ. Thôi cái tuồng này quen quá. Em Sơn đụng quá sợ chạy ra bét kèo Heretics là biết rồi. Tại em Sơn không có đủ dũng cảm và can đảm để mua những lá bài. Sơn vô anh Sơn mới khóc em bị set up. Cuộc sống mà. Ủa mà giải này giải gì? Chung cái thế giới không hay vùng? Không, giải Master anh ơi. Master Madrid. Master đa vòng loại hả? Đa vòng bảng. Trời ơi, đa vòng bảng thì nó phải làm sao để nó có sợ lỡ xảy nó thua thì nó vẫn còn gỡ lại được. Thì mỗi team thua 2 trận là cúp mà. Mỗi team được một cơ hội nữa. Nhưng mà chắc cái team kia chắc phải hạt giống vô trong. Đâu anh, nó là top 2 EU á. Xếp 2 EU anh hả? Xếp 2 EU đấy, đừng giỡn. Cũng kinh đấy.
Cái thằng EU đó nó chở em Sơn đụng nó đi đoạn cũng khá xa. Không phải và tính ra nó như phải coi, phải bắn mấy cái trận mấy giống như gọi là major đi, giống như mấy này phải coi từ vòng bảng, coi kỹ, coi phong độ mấy tuyển thủ như nào nữa. Không độ gì đâu anh, tụi này bắn kinh từ cái vòng trước rồi mà. Cái vòng next slot đó đã bắn kinh rồi mà. Không phải vô online mà Ngọc. Giống như em đúng không? Dạ anh chỉ hỏi em hồi xưa em coi major bên CSGO rồi đúng không? Không, cái này nó không là như bên CSGO đâu anh. Ở đây cái vòng mà lúc mà đi lấy slot nó cũng bắn online mà, đâu phải là bắn online đâu. Bắn online hết mà. EU cũng bắn online mà. Đến giờ này là vô online nè, như là giọng master gọi là master khu vực đúng không? Ừ. Thì đến cái dòng này là anh nghĩ tụi nó phải coi phong độ tụi nó nữa. Bắt bài thôi. Giống như hồi đó em nhớ bọn lồn gì team Brazil á, Live Brazil mà lúc mà chưa đổi qua bọn SK. Rồi đó nói gì anh, đụng mẹ. Mấy thằng đụng đó nói làm đéo gì nữa. Ba game mấy thằng đó đụng làm độ thì nói làm gì nữa. Game này không, cái này khó rồi. Này team này toàn mấy team trẻ trẻ. Giải này giải đầu tiên đi mà làm gì có. Dòng bảng mà cũng đâu ai làm thế. Thấy vậy thôi, nó không được như CSGO đâu anh ơi. Game 3 hả? Thôi anh nghĩ là 2-0 rồi Bình ơi. Anh fan Sentinel anh biết mà. Bậy bạ. Thôi, chúng ta không bao giờ vấp té cùng một lần. Sơn vô thêm lần nữa đi Sơn. Anh tin em. Heroic cộng 3.5 hả? Đúng rồi. Nó đang cộng như vậy. Sơn có lắng nghe anh không Sơn đâu. Mà cộng 3.5 là một món quà mà nãy Sơn kêu mà. Anh mới lãnh đưa ra để anh ủng hộ với Sơn là Sơn vô như. Có đâu anh ơi, nói rồi mà. Giờ tụi này người ta bắn lấy thành tích mà em ơi. Ai làm mày. Hiện đang tích 5 chấm kìa. Đâu, ai vô gì vợ tích 5 chấm trận này game 2 á. Thôi, không phải đâu đùa. Tính đùa. 5 chấm game 2 vô 5 xị liền á, vô 5 xị ngồi coi chung cho vui á. Không. Game 2 nó có 2.3 anh. Map sao là map Sunset. Đâu, Sơn vô nào. Đồ quá, map sao là nhà phân tích nào map sao là map Sunset, cũng là một cái map mà team Heretics này bắn cực mạnh. Nhưng mà vẫn là con bài Neon. Quả đã luôn nha, nhưng mà bắn thủ trước. Heretics đang kèo trên à hay kèo dưới? Kèo dưới anh ơi, mới thua mà, kèo dưới mà. Dưới rõ luôn anh ơi. Ăn 8-4, ăn ta nắc ta 8-4 thua 13-9 là anh hiểu rồi còn gì. Chịu bằng cái giải kia đâu anh, đủ 1-11 thành 13-11. Vãi luôn vách giải. Game 2. Comeback không tưởng luôn á. Sao mất đụng mất rồi. Đúng rồi, ba game eSport mà kiểu này comeback ầm ầm mà. Khó rồi, sân nhà team Heretics rồi, sân nhà EU đang bắn đụng á, bị nắc một cái đụng im ra như cái thư viện luôn. Đáng đời mấy thằng Heretics. Làm fan Sentinel là sướng rồi, không chịu. Lột áo Heretics ra đội thành áo. Và chỉ có áo Heretics em, đó giờ mà áo Sentinel mà nói gì vậy? Nhầm anh với ai rồi đó. Đây để tôi điêu tôi cổ vũ nha. Em Ngọc cho tôi một lời khuyên giáo sư, tiến sĩ. Gì nữa? Thôi em không chơi cờ bạc, anh đâu biết đâu. Em phân tích mà, anh cần em phân tích viên về tình hình hai đội với anh, đâu kêu cờ bạc đâu. Cái gì, hai đội này bắn ngang ngửa mà anh, đụng mà ai mà ngờ ăn 8-4 thua 13-9 đó anh Cường. Bây giờ nó sẽ như thế nào? Khó nói đâu mình ơi. Chờ này thì chắc em nghĩ không mình ở map 3 đâu. Không lên nổi map 3 vậy là 2-0. Đúng.
Giống như Baby Red nãy hả anh Ngọc? Baby Red thì thôi đụ má. Trình làng cái quả cơm đụ mẹ nó 3 đu lít thì bú bùi. Em sai lần. Ủa, sao anh thấy tên dép mà đúng không? Anh vừa thấy Đúng rồi anh. Rồi Sơn này gai vừa đưa lời khuyên cho anh Cường. Team mê tích cộng 3.5 sáng như đảng luôn. Sáng như đảng. Rồi lấy tự tạo cho mình, tự tặng cho mình món quà đi anh Cường. Thì nó tích bắp 2. Anh nhờ nó vô anh chuyển khoản mà nó đéo chịu. Mà cục 3.5 có 1.5 mà. Hồi giái. 3.5 như một món quà luôn anh, làm vô lấy tô phở ăn sáng đẹp. Sai lần có không thì ông đưa đánh giùm anh chuyển khoản ngay nè, anh vô anh coi. Không anh ơi. Em từ bỏ bộ môn đó rồi anh ơi. Từ lúc mà em ăn nhà cái 20 củ cái em bỏ môn luôn. Sunset Sentinel win rate 100%. Ghê chưa? Là một fan của Sentinel. Tôi là im lặng mà nãy giờ Bình đã nói ra những điều mà tôi muốn nói, quá hay luôn Bình ơi. Đồ má hồi nãy mà ai mà coi cái kèo BDS với lại EDG mới ăn cái kèo đó mới đã ha. EDG là một cú nổ đồ má bùng bùng luôn á. Chắc tầm 6 chấm, 5 chấm, 6 chấm giống kèo này thôi, tầm 5 chấm hơn. Không mà hai thằng này thì nên đánh over hợp lý. Mẹ nào win. Ủa sao đúng quá mà livestream mình để mà hình game. Bản quyền đéo đâu mà coi anh Cường. Không có bản quyền. Cái lầu má. Coi đâu nó banh. Cái kênh chat này 32 đứa. Mà trong Discord này 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 trừ đi lồng ngập có 8 đứa đục má, có mình tôi nữa vậy 7 đứa còn lại nhân 4. Thì ai coi ai treo mà cái này nó treo đi ngủ rồi anh. Burin nó nhiều đứa nó coi nó chỉ ngủ rồi mà. Coi từ trận trước rồi. Coi từ cái trận EDG với BDS rồi mà anh Cường. Em Sơn là gái đâu rồi? Sơn là gái đâu rồi? Cho tôi Có mấy thằng cũng hay kiểu có mấy thằng cũng hay hồ ta kêu ta coi xong cũng hay đi ngủ giống gì anh á. Nó còn trên kênh kìa. Hello em. Em Sơn là gái đâu ấy, cho tôi thấy ánh sáng của đèn rọi chiếu vào đôi mắt tôi coi. Hello Thái nha. Sơn là gái thấy đội hình màn bích ở chat là đéo vô nữa rồi. Rồi, đồ má hay tích sợ bị bắt bài rồi, sủi rồi. Cái lồn gì thế, ten Z từ một duelist má mạnh mẽ đâu giờ phải chuyển nó smoker vậy. Nó bắn đúng cái sợi chiêu của nó đó. Đúng rồi đó. Anh đừng có bạn nghe đừng rồi. Có phải là bắn duelist hay đâu, tâm lý yếu quá trời. Anh đừng có lôi nó về duelist anh ơi. Cứ để cho nó role đó đi, nó hợp nó đang hợp rồi. Nó đang vào form với cái role đó rồi. Cảm ơn. Anh nghĩ tâm lý yếu mới phải bắn duelist chứ còn mà cứng. Sao anh? Tâm lý yếu sao bắn duelist anh? Không được anh ơi. Bắn duelist tâm lý phải cứng. Tại duelist dễ chết, dễ chóc á. Nó dễ chóc lắm, cho nên là phải cứng. Vậy à, anh thấy anh tâm lý yếu nhưng toàn chơi duelist. Tại vì mấy anh em của anh tâm lý mạnh. Không, mấy em anh nói cặt kệ mẹ nó bố phải chơi. Thì đó, tâm lý nó khỏe, nó mới carry được anh muốn chơi anh chơi. Nó khỏe. Đủ chơi gì chơi. Khó anh ơi, nghĩ rồi. Vô nè, bật tiếng Discord lên nè. Justify, you know, mini boo running it down or sending him out to try and find his own. Chắc chắn không phải em rồi, em không có tham gia mấy này rồi. Here we go, folks. Second map here. Lotus was 39. Sentinel's choice and Sentinel's win. And it's a brave pick to come in here. On this map, Sen have looked pretty solid to my eye. Tao, bây giờ đi B nè. Vô luôn nè, tụi Sentinel bây giờ bắt bài mấy này rồi, đi bộ vô luôn nè, phá đồ cái đi vô luôn, đéo có rừng bà nữa. Rồi bù, ném flash, phá cháp, nhảy, hay quá. Mày phá cháp, đủ má, mày phá cháp bằng người. Phá cháp bằng thịt, không hiểu sao cái team Sentinel này kỳ thiệt đó. Đội tuyển tôi yêu gì mà kỳ vậy ta. Thả cái xe vô dùng cái em Wescan ơi. Rồi nay luôn, rồi dạt cái bắn. Rồi nổ nè, hay quá, cho Ken xử lý bên này hay.
Cái cây clip này hay nè. Ui chà, má Minibu đủ má lả nước. Khó. Tầm này siêu xích phải bắn như anh Ngọc mới thắng nổi. Anh xích bắn chắc chắn là không bằng anh Ngọc rồi. Quay độ má cũng có màu đấy, có nét giống anh Ngọc đấy. Rồi thôi khỏi luôn, gặp em là em bầm lần thứ 2, quay lại bầm lần thứ 3 luôn. Giỡn hoài. Khó rồi. TH 1-0. Không sao hết. Vẫn đỡ được. Má coi coi cái chợ nó loạn chưa? Đủ mấy cái chợ chút xíu rồi mới dồn đóng đồ vô. Hồi nãy cũng hét vậy đó mà thua á. Có cậy vậy? Sao đủ mày rít máy fix rồi. Chết mẹ rồi. Ai đang start cái activity như vậy? Đéo biết nữa. Không biết luôn. Quay lại rồi. Có không có? Là nãy giờ coi mình rồi em bầu gì vô kênh coi vô Discord coi chung nè bầu. Rồi xe tới. Chịu rồi, khinh em mà. Rồi Minibu lướt ra rồi, ăn cái mù đỉ mẹ mày ngu chưa? Ôi đã. Quá hay. Rồi giờ sao mà gỡ ở đây? Ý trời. Lô xuyên sơ móc chết. Nó chui vô móc nó flick hai cái mặt. Phải con chặt thằng Minibu này nó chui vô nó bắn nó flick hai cái mặt kìa. Thấy. Rồi tông 2-0 luôn. 3-0 anh ơi. Phải luôn. Phải luôn. Trời ơi thằng Minibu nó cầm cái Guardian nó chạy cho smoke nó tắp hai cái mặt. Má hay gớm. Gớm luôn. Rồi coi đó là trước đó nó bắn một cái mặt rồi nè, coi nè. Ôi đủ má coi nó bắn rồi. Phải lồn tuổi trẻ. Ngày xưa anh Ngọc bắn cũng giống vậy á Kaza, cũng kiểu vậy bùng nổ lắm. Trời đủ má xưa xe anh còn nhanh gấp đôi. Tầm này xe này không ăn thua em ơi, chậm lắm. Thật mà hồi xưa nếu phải But I like this test towards middle at the same time. Haven't seen too much of an exploration. They've mostly kind of cut in through market, which is very reasonable. But kind of like to see what they're doing here. See if Zelsis can maybe price lâu rồi, nhanh this mà. mid hold looks like. How they can maybe exploit a rotation if they can pressure top mid potentially. Set có đòn hả? Thì tuổi trẻ mà em che già bắn mọc thôi em, bình thường. Đủ má map này tụi Heretics này bắn có nét quá ta. Hai. Má bật cái quanh quay hơi lỗi thăm minh nha. Đổi súng. Anh đừng mừng vui anh. Team Heretics này bắn hơi bị trôi, dễ trôi lắm. Nó 2-0 nhìn vậy thôi chứ nấy đúng na ná vậy á. Trời nãy ghê hơn. Quan trọng là Patrick actually catching a shot there as well, so forced off the angle. Không sao, Sentinel đội tuyển tôi yêu. Ok. Heretics happy to bide their time. Still going to wait for Boo to come back over to an extent as well. Paranoia gets posted, and that's when it's time to strike. Second does so well. Takes down Rien's, but the trade comes out. Benji Fishy barely alive, but still funding value. 10 still standing, 20 HP. That's a lot to ask for. Hay. Đã trai. Boo is there. It may not be pretty, but it's round 3. 3-0 cho team Heretics rồi. Ai mà vô kèo Heretics này mới là lúc hốt bạc nè. Ngay lúc này nè, ai mà đang muốn thoát fan của Sentinel thì thoát đi. That break in between maps has allowed them to catch their breath, bring their confidence back to this. Sentinels have got a lot of ultimates coming up here. Key being the showstopper here for Zekken. On the side of things, no command away for Patitech. Minibu
Rồi chuẩn bị đá nè, one way flash. Flash trước. Rồi cung. Rồi chiếm luôn cái B, quá đã luôn. Gonna force Sentinels to have to re-clear this with a little bit more kit. And this is exactly what we wanted to see them do on the previous map. Take some of this space away. Don't give Sentinels the freedom. Hai chiếm lại luôn, hai bên đồ má cù cưa chiếm lại luôn. Wescan lấy cái quả ulti là đẹp. Rồi xong rồi, tới B rồi, B chết rồi. Vô nhanh. Vô. Looks like they want to go for it yet. Does Boo manage to survive, catching a couple of flashes, the TP taken. Not gonna land completely. Rồi xong, đẹp. Sen have the site though, and we look for the retake. Chắc trái, đứng cho mày luôn mà đẹp. But look at Zeken's position. Just on the other side of that smoke though, left and right, he could be in danger. How much damage can one man do? Ui trời ơi má, điên chưa? Điên chưa? Sập luôn. Đó, góc chết mà, đúng rồi. Thằng kia nó phải thấy đầu súng trước nha. Bắn sao không bằng em, bất ngờ em. Ôi, Minibu bắn vãi lồn. Ui trời ơi, bắn vãi lồn. Vãi lồn. Hay. Kịp. Má bắn vãi lồn. Heretics swing back onto that retake, but came right down to the wire. Gì đấy đây? Minibu able to stabilize, so John QT with a chance at an outrageous clutch. God, he tried. Look at this one. Beautiful work from John QT. You almost kind of egging him on at that point, but again on the other side. Yeah, look at where Minibu comes off there. Oof. The Sentinels to pump the brakes here at 4-0 start on Sunset. And what a disparity to map one when they'd never pumped the brakes like that, Mike. Even after that first half, full faith in the second, knowing what was going on. Maybe feeling what they're seeing wasn't what they're expecting, or maybe just wanted to touch base on what's going on. Nhưng mà 3-0 rồi anh em. 4-0 rồi anh ơi. Rồi nào tắt. Này hình như là ai cũng tương tác được ấy. So it was their detriment on the first half, but now where they are conceding space, they are succeeding in the retake. Postplan's not looking as comfortable here for Sentinels. Really showing presence towards mid, wants nothing towards A site. Trời má ơi. Đúng rồi, giờ thu tầm này mà gồng đủ má gồng nó gãy đít luôn á. Không sao, anh là fan Heretics mà Su. Anh tin đội tuyển anh yêu sẽ comeback được. And if you're going to add maybe a little credit to it, Minibu on 8-3 is certainly going to help things, right? You're talking about confidence. He's doing. Nay coi giải rồi, tới chiều tối mới online nha mấy đứa. Chiều tối mới online coi livestream Honkai nha. Yeah, exactly. It's again keeping it within context. It's not like anyone's having a terrible performance from Sentinels. Sao anh? In this map so far, Minibu is really doing quite nicely, being in the right place, right time, not feeling like he's been caught out anywhere. And again, if you are Heretics, đô lên rồi, má thời xưa nhớ hồi còn nhỏ đô 14.000 anh Cường. Maybe get that proactive beginning again could be a good look. See if anyone's gonna get contact on the knife from either side. Get dealt with. So Zelsa's gonna have to pull away from that with a limited amount of info. Yeah, first real test towards A here, Mike. Đào được. Rồi, team Sentinel này làm gì có tuổi mang team Heretics của anh được hả Bình? Rồi, tới đây thôi. Hết rồi Bình ơi. Ủa gì anh tưởng em đi ngủ rồi chứ? Gì vậy? Nói gì vậy với anh? Chạy. Ult on the way, dealt with in unison because Heretics are here because of that deep push up from Benji Fishy, holding the entirety of that B space. They have the players here, so do they pull the plug? 50 seconds. Do they continue along this trajectory? Mà con KO lên KO có con dao đụng nó ngọng liền. May need to be a bit careful of the site itself. Không anh ơi, nó vô tiếp giờ mà. Thằng B này giờ quậy cái cho ai chạy vô tiếp. Quả ulti nó còn xài được thêm lần mà. Đó, vô rồi, flash, mù.
Đó, chiếm lên chỗ này luôn. Quá đẹp. Em nói hay mà, chờ bắn dở. Ôi, đội tuyển Sentinel này thắng thế lộn là được team Heretics. Đéo bao giờ ngờ thằng Minibu đi qua trái luôn. Đéo bao giờ ngờ Minibu qua trái luôn. Đéo biết anh ơi, hết giờ rồi, phải đặt bom. Ôi trời ơi, Juice bắn pha kinh quá. Rồi. Trời anh thấy không? Nói mà, làm sao mà thắng được team Heretics của anh. Ngồi xuống đi. Ngồi xuống đi, ngồi xuống bình tĩnh lại. Quá đã luôn á chứ. Đâu sao đâu vô kèo này nữa đâu. Làm có mì hả? Má đói bụng vãi lồn rồi. Éo có mì ăn luôn. Wow, Wescan nhảy. Wescan nhảy đi đâu vậy hả? Nhảy vô hang thì có, nhảy vô hang đi. Rồi bù bắn quái rồi má ơi. 6-0 là rõ rồi. Can this man make it happen? Position spotted. Unable to make use of the util. Spots another. Sassy is in danger. Trời ơi, quay vòng luôn, quay vòng luôn mà. The adjustment in middle, Mike. They read it to a team. 6-0 nha Bình ơi. Quá bật ti kiểu Simmer què. Đúng rồi Lộc ơi, má. Đánh vô Discord chơi em. Simmer què phải quá bật ti kiểu này với em ơi. Thiệt tình luôn á, vô khịa hoài. Người già có giải cũng bị khịa nữa. I'm curious now. Sentinels feel as if they have any tangibles really. And a little concerning coming into round set. I mean it's always. Đúng rồi Lộc ơi, mình sống về thời tiền sử á Lộc. Chúng ta cùng ngồi nghe radio á. I feel like we're digging pretty deep now in terms of responses, but just haven't seen any success so far. Quá đã. It's a lot more one-sided. So there was an Đúng. Má đúng rồi, Tú giống anh đó, làm gì mình lén lút với cái dòng mà lén lút quá độ mới chơi vui đó. Rồi. Em sủi trước. Mai 8 giờ lên cho thầy kiểm tra đồ án. Má vậy mà kêu fan Sentinel bởi vậy. Mấy hàng fan Sentinel về thua rồi. Đội tuyển tôi yêu đang bị nắc đụng như chó đây bỏ chạy đi ngủ. Fan phong trào em ơi, fan phong trào. Tưởng thế nào, đủ mấy kiểu em ra Phú Long Monster coi giải, mai em đưa đi kiểm tra đồ án. Tưởng gì? Thôi chạy đi Bình ơi, anh ký đơn cho em thoát fan team Sentinel nha. Em có thể qua team Heretics á. Làm fan của Minibu Baby Bu á. Lấy tên Baby Bu luôn đi Bình ơi. Hợp lý á Bình. Bên kia có team Bu, có mini Bu là mày đổi tên thành đồ má Baby Bu rồi đẹp. Baby Bu chụp tên lên đây, đừng đổi. Chụp tên. Fan Sentinel gì? Mẹ đồng đội team bị nát bỏ chạy đi ngủ. Ngủ đi em. Có fan như vậy làm sao mà team nó comeback nổi. Rồi con dao này là liêu mẹ bê rồi. Rồi nghi là đi mid, thấy không? Nghi là đi mid nè, bắt đầu kẹp mid. Bây giờ mà vừa lên cái ăn Molly, ăn Stern. Đó. Comment phóc quanh quay vừa thấy đụng má, hết phóc là phóc lại tiếp. Quá đã luôn. Rớt một cái, bố bị flash tele đi luôn. Lại ngóc tiếp nè. Đó, làm gì được tao? Ôi trời ơi, làm gì được tao, chạy luôn, nhẹ nhàng. Lấy cục nghe cái xe. Rồi thấy luôn, chạy luôn, tele đi luôn. Đó, má, buông chơi lấy thông tin quá đẹp câu giờ. Thôi đi ngủ đi Gia, anh giỡn em ơi, mệt đi ngủ đi em. Em anh biết mà, anh biết tính em mà, ngủ đi. Không cần thiết phải coi đâu, đừng cố em ơi. Lên giường coi đi, lên giường tắt coi mình đi. Know that nothing's coming through, and actually Minibu almost controlling the backside of mid here, pushing a little deeper now, but 30 seconds. Quá trời quá đất luôn rồi, đụng má đi bê luôn, trúng cái bẫy rồi, vô cái ổ rồi.
Tele hả? Chết mày cái gì nữa? Quanh quay, sợ chưa? Ây da, đặt ổ bom được rồi. Chết mẹ rồi. Có rồi. Phá Molly không kịp, Molly về đéo kịp. Rồi, tới. Ui, đủ má thăm minh. Bom này sẽ lại chạy vô trong vậy? Nếu ai ngờ, mẹ nó con thằng đủ nó ray đi móc. Con mẹ cây chưa? Rồi, tay bé, Sassy tay bé. Ui sốc đạt. Ôi trời. Thôi, nghỉ, Ren bắn ghê quá, má đội tiễn tôi bắn kinh quá, mồm luôn nè. Cái két. Lù quá, bắn lùi vậy. Mà Đó là chiếc két trước khi smoke hạ nó thấy mà. Cũng may hơn cho tụi bay đó, mấy thằng Sentinel này. He's got some sharp aim, that boy, doesn't he? Crispy once again, second time we've seen it this map. Heretics almost pulling off another retake here. A couple of overcommits in my eyes from the Sentinels. Hợp lý mà em. Tại giờ đó nếu mà nó tele qua là sẽ bị nghe, em hiểu không? Tele qua là sẽ bị nghe. Hay là làm cái gì bắn cáp thì nó cũng sẽ nghe hết, cho nên là nếu mà dùng cái quả ulti nó phá cũng được mà. Nhưng mà xui đéo ngờ có lùn Wescan đi sau lưng nữa. Lùn tính ra là thông minh đấy chứ. Pha đó là khi lùn Wescan giết thằng ngốc là ngon quá trời. Wescan mà không giết được là đồ. Wescan mà không giết được có khi tụi Sentinel thua lẹ. No one's now playing deep towards B main control coming out, at least from the Heretic side. They're not going exploring here, expecting once mấy này tính là mấy Heretic này chơi sáng tạo chứ. I wouldn't say the right read. They've kind of diverted through tiles back towards A. But it does at least allow for a quick rotation. Mình đi ngủ rồi mà Su, mai làm đồ án mà. Last time around they did this. They left kind of Wescan posted late towards A side. Bu này nó bắn cái chỗ A này khó chịu quá. Nó đéo cương rồi, đéo giết được nó. Đéo cương này, đéo giết được nó này, thấy chưa? Because once again they're being drawn into a very similar fate, but this time with a different commitment of players. Now Sentinels looking as if they. Rồi check. Đây là check lưới A có người. Phát đẹp này, phát đẹp này, hai kia để lộ này. Hai kia lộ cho A về này. Rồi phá được cháp vô luôn này. Vô. Rồi, hết phóng quanh quay. Nice angle. Benji Fishy, but that's a problem. There's a rocket. Ui, một máu. Ui dồi ôi, Ren Minibu bắn ghê quá. Thằng Ren nãy giờ vào tay quá. Bắn còn hai mặt không. Thằng Ren nãy giờ bắn vào tay toàn flick toàn mồm. Minibu's got kit as well. And the ult. Barely no secrets. I was going to say barely a 2v4 here with John QT down on 20 HP as well. Tầm này đồ má phải bắn như là for second thì mới ra. Khó rồi, Wescan đéo thế nào là for second được. Wescan không thể nào bắn được những pha này được, khó rồi. 7-1. Rồi mất 3 rồi anh em ơi. Mất 3 rồi. 8-4 thì sao? Không, 8-4 là khó luôn á, 7-1 luôn rồi. Khó luôn á chứ. Those kind of, the fakes are still, I don't say working, they are pulling players away, but again, Heretics aren't over-committing to this either. No, they're not. Tough pill to swallow with Wescan showstopper not finding Benji Fishy. Có thời gian mà qua, tại vì bom mới đặt á, thằng này nó chạy, lúc đầu nó chạy từ mid, nó bỏ B nó chạy về CT rồi mà yếu quá rồi, từ đó chạy ra mid mà quăng cái nón thôi. Team đang thắng 7-1 mà quả ulti của nó bây giờ đâu có tác dụng nhiều bằng cái ra thắng hay đâu. Nếu mà thắng được cái round này là tụi Eco lên 8 luôn. Không, reset tiền tụi nó luôn. Lợi thế là đẹp, lợi thế đẹp mà quả ulti này đầu tư hợp lý. Còn nó đặt bom mà 2 đấu 4 mình cũng nguy hiểm á, dễ bị trôi á, cho nên là không muốn đang đè tâm lý tụi này luôn, thắng được một đường á, snowball luôn. Mẹ cặp đôi là Neon với con Flash này, cái con Omen này bắn cái map này đúng mà mạnh quá. Cái thủ cái chỗ A, cái thủ cái A này ngon, cũng ngon á. Nếu mà không chơi Ray á, cầm con Neon bắn thủ A này cũng ngon mà. Stay patient on it though. There's that re-smoke and normally we see Dizzy. There it is. Dealt with, all eyes turn. Đó, combo 2 flash, 3 flash luôn. Úi trời. Má Sassy bắn ghê vậy. Hay. Sassy bắn qua này kinh quá. Thầy bắn Sassy bắn qua này kinh nha, bắn mồm luôn.
Rồi xong. Just can't suppress in time. Hai. QT follows out, then Má xài đồ đẹp quá. force their way back through here. Hồi tên Z mò đây đẹp rồi. Anh giờ móc nhẹ nhàng là đẹp. 3 súng luôn. 7-2 rồi. Trừ khi là độ má ra thì bắn độ nó khủng lắm. Giết hết. Ây da. Hay. Sốc đạp hay. Tập lý. Rồi chạy luôn. Phá súng. Này trai. Thôi cô này coi nha. Chịu em ơi, phải đó đụng mất 3 chấm flash vậy mà sexy đụng mới coi nè. Cái quả lòng hay ấy, tính là quả lòng của thằng QT, do QT để lại hay á. Quả lòng để lại hay. Hắn xạ lẹ thấy không? Đó vừa bị vừa thấy flash nè. Bên nó kỹ ghê chưa? Một stun, 1 chấm flash của Omen, thêm 1 chấm flash của KO ở trên trời nữa. Hai flash 1 stun đấy, địt mẹ sexy bắn vô mặt nó thì chịu rồi. Đẩy mid nè, bài đẩy mid nè. Đó, bài này thì tụi Sentinel biết rồi. Làm bài này Sentinel biết rồi. Rồi. Trời. Ren bắn Suba bấm này hay nè. Tụi nó đứng từ nhà bắn luôn mà thấy không? Góc đó hẹp, góc đó góc hẹp mà, cái hẻm nhỏ xỏ khó né. Đột vào mid nè. Ui, tham minh. Ây da, Sassy thấy cái đầu. Rồi biết B rồi. Rồi giờ Benji nè, bây giờ Benji là phải độ má gồng gánh nè. Max play. Oh god, this is so rough. He actually might. Hay. He does. Can he escape in time? Chạy luôn. Ui hay quá. 2 đấu 2. Rồi Tele về, nghe tiếng Tele về CT rồi. Rồi. Ui, tham cái cháp. Hay quá, tham cái cháp. Mẹ tham minh kìa, xui chưa? Má nó tham minh rồi. Cái đó mới đúng là tham minh á. Cái pha đó mới đúng là tham minh á. Vừa mới lấy đụng má cái tay ném cái cháp cái tiệm nó ra đứng trước mặt. Hay. Cái chết giờ này chơi sẽ chậm độ má flick mấy góc gần, flick kinh quá rồi. Flick lẹ vậy. Bot bạn đúng rồi em, Omen mà. Phải lồ Omen mà map nào em cũng bay thì đủ mới vô địch rồi em ơi. Bắn sóc mà em. Đâu phải lúc nào em cũng bắn được như mấy cái map hồi nãy đâu. Cái map hồi nãy á, tụi nó bắn nhiều quá là gì? Con Omen á, bắn thủ á, nó chạy lên được mấy cái góc rubble này nọ, nó bắn nhau sớm được. Mình hiểu không? Nó bắn nhau sớm được. Còn cái map này con Omen này nó bắn kiểu Baxi hơn nhiều, tại phải chiếm góc nhiều, phải chiếm vị trí nhiều, mới vô đâu có bắn nhau nhiều đâu. Omen đâu có góc nào mà Talent nhanh vô được đâu. Map này Omen nó phải smoke nhiều lắm, ulti smoke mà. Đó giờ nhiệm vụ nó là vậy. Thật ra cái map hồi nãy tụi Sentinel thắng là cũng vừa qua nổi sai bay quá thôi chứ. Ở bên thủ thằng Tenjet nó giết được người chứ team nó vẫn thua 8-4 mà em. Mấy mạng nó cũng không giải quyết được gì á, không cứu được team ấy. Khó lắm. Mà team mà bán mình mấy con smoke mà bắn mình mà nó bắn top phát là coi như là team đó là em thấy vận hành trong cái map đó không có được ổn rồi. Những cái thằng này là những cái thằng chỉ có đi sau lưng ăn hôi nhiều thôi. Mà nó mà giết nhiều người quá chứng tỏ đồng đội nó chết chay nhiều quá. Trời ơi đủ má nó phải luôn. Wescan bắn con mẹ đồng đội luôn mà. There is still a mini boo, but a 1v3. Make it a 1v2, but the damage down to 32. 1 đấu 2 làm được nha. Can he find a fair fight here? 10 still sitting. Còn cái tường nha. Dám làm tường không? Đẩy tường lên. Đánh làm tường đi qua không? Thôi khó rồi. Má Wescan bắn mặt luôn. Very nice positioning, Sentinels. A little clumsy on the way in there. Body block 7-5. satchels and then 7-5 mà đẹp. 7-5 mà đẹp. Stabilize once more.
So you're able to recover to an 8-4. No, you're not. No, you're not. Don't block. No, you're not. That was the fakest smile I've ever seen. Oh, this is good though. This is, hey, that's almost. Thoải mái, sẽ xì ulti được. Sẽ xì đặt bom, đụng mới nhặt ọp đặt bom thoải mái luôn. It was a weaker purchase for Heretics before. Lucilius cũng gần có ulti rồi nè, Lucilius cũng lấy có thể giết 2.000 người có ulti nè. Same 3-man pack going hunting. Trời ơi, đụng má bên kia đẩy B nhanh nè. Rồi biết B lia nè, thấy không? Biết B lia nè. Giờ về một đứng giữ chợ lại, đứng không? Kẹp hai đường giữ cái chợ lại. Nó này cho thấy em bắn nhắm đầy mà Tú. Đầy, cái này bắn nhắm nhiều mà em. Chẳng qua là cái con Neon này đâu có thích bắn nhắm đâu em. Con Neon này đâu phải là con hay bắn nhắm đâu. Chứ bắn Ray hay là bắn Ray cũng bắn nhắm được. Bắn Ray, bắn dẹt, bắn nhắm này ok mà. Trời ơi, đột xuyên bắn chết, tên chết, đỉ mẹ đen chưa. Rồi, 8-4. Trận này hả? Trận này thì cái mẫu, cái trận này thì hai mẫu player này thì nó không thích bắn nhắm nhiều á. Có minimu bắn nhắm thôi chứ bình thường không bắn. Hai layer team này thì hai team này đều ít ai bắn nhắm lắm. Thằng Tanjet cũng thích bắn nhắm nhưng mà nó không lạm dụng thôi, nó không ưu tiên lên lắm. Thỉnh thoảng cảm thấy muốn lên thì nó lên thôi chứ nó không phải là cứ có tiền là nó lên trước. Đây, còn cái team mà EDG với lại team BRX có thằng Xâm Thiên hay là Can là mấy cái team đó bây giờ nó đang tập bài bắn giờ theo cái nhắm mà. Thằng Wescan này em thấy nó ít bắn nhắm lắm, nhìn là biết là nó phản xạ tốt, nó bắn banh đồ kinh phải không? Cái game này bắn banh đồ mạnh hơn là bắn nhắm mà. Cái nhắm này cũng tùy con thôi, giờ này nó không còn ghê như xưa nữa rồi. Game này nó bắn nhắm nó vẫy không có nhanh như bên CSGO á, nên là nếu mà không xài được cũng không sao cả. They found so much value with that B main control. It allowed so much freedom on the rotations. That's way more confident. That's what we were waiting for from Heretics. Sentinels with a challenge, right? They've been pushed a little more there. This is exactly what we wanted. Little fight back from Sen, but Heretics in control. It's another fantastic start for Team Heretics, but I'm joined by two very, very special guests. It is Benji Fishy's family, his mom Anne and brother Charles. Now, đồ má mẹ với lại anh trai của thằng Fishy. To support Benji, but how special is it to be in Madrid among the Team Heretics fans El Barco? I know they're very, very passionate. Rồi lại 8-4 nữa kìa Di Anh. Đồ má chung một kết quả nữa kìa. These guys could be losing 10-0 and you can see them still cheering for their bucket. I can't swear. If I could swear, I would. They'll be cheering for their lives. It's incredible. I love it. Oh yeah, the atmosphere is great in here, and also, and you know, not a lot of people expected Heretics to make it. Bình thường mà Di Anh, mấy giải này lúc nào cũng có mà. Đợt trước thì cái đợt anh là hồi đó mình còn coi giải nhiều, có bố của BCJ. Sau đó thì có bố mẹ của thằng Cơm. And they're proving everything against expectations. And hopefully we'll go on and win. Má tính ra là hên đó là cái tin nhắn này nó dài ở Erudi. Chứ mà cắt ra là đủ má có chuyện á. Má vừa tao mới đọc tới em vừa vui vẻ thằng bạn nghe kỳ ghê rồi đó. Hên sao là có thêm cái dòng 100.000 cho team Heretics á. Đỡ ghê á chứ. Ok em ơi. Má sợ thiệt chứ, tao đọc chưa tới á, tao đọc chậm á chứ. Hơn là anh đọc từ từ á, má anh mà đọc lướt là nãy giờ có chuyện rồi đó. Nghe dây go thì chứ giờ vui vẻ thằng bạn. That was really cute. How about wholesome half time? Yeah, it must be nice. Support. We're back to us. Miserable. Biết kết quả rồi Tú ơi, 2-0 cho Sentinel, lại comeback nữa rồi. Back to the game though. I was to say, yeah, let's continue that time. Sure. Thì con mẹ nó ra thằng mini bắn kinh vãi lồn vậy. Hai anh em mới luôn á bầu ơi, nếu phải là một đâu bầu, hai anh em luôn á bầu. Lồn thằng anh 97. Mới nghe mấy lồn cái tên đó. Đúng rồi, hai anh em nó trẻ mà, hai anh em đụng mới bắn hai anh em mới như đó tuổi bắn đụng á. Lồn á, anh em dính đụng á, đúng là hai khúc lồn dính với nhau luôn á, bắn cái địch này dính nhau mãi luôn. Rồi. Má con quỷ, xe nhanh rồi bầu, thấy xe nhanh chưa? Đụng má nó thích tầm rồi. Đỉ nó bắn vãi lồn mà. Chết góc kìa.
Má này đúng nghĩa là địt mẹ nó chỉ cho mặt em đại của tê kêu lộ má thằng nhắc ông già. Má coi nó quẩy à. Đó đủ má bắn bú láo chưa? Mày bắn bú láo chưa? Né phá luôn, né phá luôn kìa. Má đi gom. Có sắp đạt. 2 có cung. Đủ má phá con dao đó hợp lý đó. Suy chết hết luôn. Bơm thẳng em ơi, cái bơm thẳng, cái bơm nó bơm thẳng mà. Hay quá. Trời ơi, nhìn lượng máu kìa, nhìn lượng máu kìa. Ra Winston mất có đúng đủ má 9 giọt máu hết. Lucilius sẽ bóp chích đầu phải luôn. Đồ bố thằng kia đéo mất một giọt máu luôn mà. Bắn vậy thì 4 giờ sáng. Má khó rồi, map 3 rồi, đủ má nó phải cởi áo rồi. Tôi là fan của team hơi tích nha mọi người. Phát Sentinel luôn. Rồi mai bầu đổi tên luôn, mini bầu. Mini bầu. Bố anh Ngọc đổi tên luôn mini đô. Cái lồn má nhà nó bắn vậy đó, đéo cho tao đi ngủ. Mà nó quậy đục nước luôn á. Má đéo cho tao đi ngủ mà địt mẹ nhà nó. Rồi đủ má cái cam thấy 3 cái đầu chọc. Hello nhân nha. Rồi cái cam thấy 3 cái đầu hối rồi 3B thì bọt 3B ngay. Rồi bò A luôn, quá đẹp. Đúng rồi em ơi, đủ má thì phải tích ngập mà. Thật ra phân tích giờ này không có nhiều bài mới em. Cơm nó giờ không có nhiều bài mới, khó. Đéo đổi tướng khó chơi. Sắp tới mà ra mấy con tướng mới nữa, người ta đổi nữa mấy thằng trẻ bắn kinh phải luôn. Mày phân tích nghĩ nhiều cho gặp mấy lồn khùng Đấy, nó bắn con neon như thằng điên nè, nhảy nhót làm lum la né hết đồ đủ, chỉ có tuổi trẻ bắn kiểu đó thôi chứ. Sai số mà tụi phần nó tính đéo tính ra hàng lột đó. Giờ kêu anh Cường cầm neon này vô trượt Cường đủ mất trượt cái tới nhà người ta luôn mà. Đủ má giờ kêu Cường vô có cái trượt xem làm sao địch con mẻo. Trượt đúng một cái trượt đéo về trượt tới á chứ đéo trượt lùi, mấy trẻ trẻ này nó còn trượt lùi được. Cường là trượt tới luôn á. Trượt cái là làm sao bắn tiếp để chưa. Lướt trên mặt nước luôn mà. Rồi đó. Batitech này là vẫn già nha, layoff này là Batitech này vẫn là già đó. Benji này trẻ nè, hai anh em Minibu trẻ. Ren này như cũng trẻ. Rien này cũng trẻ. Đó không, biết ngay Batitech này không? Đó, người già bắn á. Sassy cũng già mà. Sassy là nó swing trước em, nó swing trước. Đây nè, đó. Phá súng. Chặt mày lồn má bắn kia điên. Mất súng rồi. Trời anh cũng trẻ mà tú, anh nói rồi, anh điểm yếu của anh là nghèo thôi. Tầm này mà địt mẹ, thôi đừng nói nữa buồn. Anh Cường làm ban kinh gì mà đúc độ má team Pate vô địch để thấy anh Cường giúp cho kéo thế phiếu tài trợ, chán đéo chơi nghỉ. Heretics now have a benefit, điên luôn á. so they can explore the map a little bit. The purchase sits just 2 sheriffs to round things out, so not looking awful. Rian's already with early progress towards the Hunter's Fury as well. Đéo hiểu. Má tài trợ tiêu hạng 7, phải luôn. Cái lồ má đợt vậy bắn Pate để vô địch con mẹ nó trong bảng luôn của anh Cường. Vô trong bắn 8 team em tính tuyển top 1 lên Cường, đéo thấy lồn tài trợ. Sprays in, shows presence, should allow for plant. Flash goes in, anyone to swing off it. Dizzy there too. And it's going to be Panitech sends back, Rians to follow up. With a plant in, they're going to be looking to try and chào thấy không? Giúp người ngoài không giúp người nhà. Panitech gets caught on the way, but still. Can they unravel these 3 players here? Rồi, nghỉ lên em ơi. Má, trai hàng giờ chết rồi. Anh Cường rồi, tài trợ team top 8 với team top 1 anh Cường đéo tài trợ. Quỷ quá. Sassy quỷ quá đi. Má, Sassy là cái lấy cái đầu chọc mày đụng má nó quấy ghê quá mà ơi.
Bầu chọc này nó chói quá hay sao đủ mấy lùng kia bắn vô nhìn vô cái đầu sáng quá đéo thấy đường bắn. Lùn này hình cầu nữa đợi mẹ vô mấy người. Cái đầu lùn này nó chói quá Quang ơi, đủ má nó phản quang á, địt mẹ mấy lùn kia nhìn vô cái chói bắn hụt hết. Hỏi bạn mà với anh cuộc đời anh đủ má, anh không ngờ anh bị nhiều pha giống như em ơi, buồn. Con đường đi tới chức du lịch quanh chán lắm, bỏ rồi. Quyết định anh bỏ, không chơi nữa, đau lòng lắm. Đồ mình nhớ đợt bắn đụng bắn vòng bản bắn thắng Fantasy luôn, phải luôn, kèo B3 bắn sòng phẳng luôn. Chán. Với lồn có cái tài trợ cặp. Buồn quá. Rồi Playerduo quậy. Đúng rồi em, nên tôi nổ bắn Phantom nhiều. Em đây mà. Rồi mất cái CA này rồi, free CA rồi, bắn đi test rồi. Chịu luôn với anh ơi. 10 năm. Bỏ thôi, giờ ham bắn gì, pha nó bắn retake là đẹp rồi, biết bỏ A là thế nào nó cũng đi bắn retake mà. Stepher đứng chơi ngốc thôi, nếu mà thấy có người thì bật thôi, đồng đội đẩy CT rồi. Đó, nghe tiếng chó nè, đủ má bắn đi cung liền luôn, gọi liền. Chạy được. Scan tới, xe, có cung, má không, cung bảo kê đồng đội liền. Rồi ôi, quả tên đủ má, Scan ỉa là quần luôn. Nè, dạt ra nè, rồi còn Sassy, rồi tuổi trẻ, thấy chưa Quang, đủ má thấy tuổi trẻ đó chưa, đó nó trượt vậy đó, gọi anh Cường trượt ngược đĩ mẹ đó. Đâu, mà đó anh Cường trượt được, trên Cường trượt quay mặt đi phó. Má, còn nó trượt kìa, láo lồn chưa. Thấy nó cover nhau chưa? Nhìn thấy nó cover nhau chưa? Má, mày giờ đó không? Giờ mình tính tới về cho mày cái cung, mày phá cái cung đúng không? Cho mày cái stone. Lộn ăn cái stone chạy vô cút. No chain em ơi, no chain. Forced the rotation so quickly, giving Heretics a wide open sight. Sentinels just unable to find any sort of steady footing here. Rồi, map 3 rồi. Map 3 coi cho hấp dẫn. Anh Cường vô kèo, đâm kèo hơi tích mà. Cường sướng đi ăn sáng. Cậy à? Get back into this half. A bit of a pause now for Heretics. They've taken over A main. They don't really have much beyond that if you look across the rest of the map. No mid lurk, no late presence towards B. So quite a simplistic hit to an extent, depending a touch on the ults to ferry them forward. Bộ vô luôn. Mini Boo now led off the leash. Rồi, flash đẹp, Sassy đứng gấp chết luôn, đéo thể thở được. Đồ má. Má con cây xuống to đứng trong sai khó nè. Góc đó góc chết em ơi, đéo ai cứu á. Bây giờ đẩy qua đây sao mà không đây? Hả? Đẩy thế lùn mà được. Nè, đẩy vô. Đó, flash chưa mù, rồi smoke tới, rồi thấy rồi, trả cho móc rồi, khó luôn. Tự nhiên khó luôn. Thả xe, út trời. Không sao. Ôi, lỗi vậy. Không sao, còn Benji làm được. Rồi Benji, mới Minimu ngồi yên luôn mà. Rồi thở. Khó. Bị cũng cắt vậy ta. Xeo súng, Minimu dạt qua đây giết tên Z luôn. Thấy chưa, đéo sợ lồn gì hết. Sợ chưa, đậu má nó sợ chưa, không biết sợ luôn mà. Investment coming through in the previous Sentinels purchase is not going to be pretty here. Nãy chỉ là tai nạn rồi. Trời ơi, nó một là tai nạn rồi. Rồi gãy. Độ má, tên Z chỉ biết đi xếp thôi. Xếp mà độ má dữ vậy là. Lão chưa. Tên Z này chỉ biết đi xếp thôi, làm được cái gì đâu. 13 năm luôn. Chết mẹ rồi, fan anh 10 đâu ra, đỡ anh 10 cái anh 10 bị mấy nhỏ nó gáy. Đi mẹ. Mẹ không bị bắn tụ mẹ thở. Anh 10 mấy nhỏ nó gáy.
Right now they're doing very well at that. Thấy They rồi. still need to close out the series. Plenty of chances. Má kỹ. And, obviously that Má being kỹ giờ vừa flash vừa nay cái góc đó luôn mà. Và đặc dù đã có cung rồi đó chứ. Rồi, check luôn. Give some sort of support. Showstopper in the back pocket as well. Thường là tới đây là có người, thường tới đây mà không có người. Nếu mà có người là nó ùa ra, nó chả để cho em tới gần thế này đâu. Nhưng mà tụi này nó hơi kỹ quá thôi. Hơi mất thời gian nha. Ủa sao bị mất mạng rồi? Gì vậy? Có bình thường mà. Lost connection. And kind of feigning towards top middle. Look at that. Không, nó check kỹ em ơi, góc đó mà nếu mà nó có người đứng đó là nó nghe vậy là nó dạt ra nó bắn rồi, chứ nó không có để em vậy đâu. Ôi ôi đụng má, thôi xong. There's still bodies on the side. Zekken still has that ult. He needs to be able to use it and use it well. Ôi thằng DN này nó điên rồi em ơi. Thằng DN này nãy giờ nó giả mặt tên Z hoài luôn mà. Ok. Quả lộn nó bắn vô mặt tên Z đụng nó thở. Rồi xong, bắt 3. Con chấm lát. Beautiful. Sao ra được, ra nó bắn vô mặt Wescan luôn. Ôi rồi má Wescan bắn trước. Hết giờ em ơi. Hết giờ rồi. Cứu rồi. Còn ulti thì còn tính tiền chứ hết ulti rồi. Đó, đó. Đó. Hai trận bán thì sao? Chào em. Hai trận chung kịch bán thì sao? Rõ ràng 2-1 em. Rõ ràng. Win trận 1 xong thua 2 trận đẹp. Đẹp. 2-1 Heroic. 2-1 Heretic. Rồi nãy giờ tai nạn thôi, đụng mới nói rồi mấy thằng lồn fan này cứ ngồi mơ. Vậy là Heretic 5 chấm là một món quà. Đúng rồi, bú ngay lúc này đụng á, tự tặng mình một món quà ăn sáng thì sao? Nãy giờ em sơn vô cho tôi, sơn không vô. Chết, thằng Bình nó đi ngủ, độ má, thằng Bình nó đi ngủ. Thằng Bình nó đi ngủ ngày mai, độ má, quạ tới thằng Bình rồi. Em chuẩn bị thay người vô bắn nè. Ok Nhân ơi, rồi giữ cho ta. Má Bình đi ngủ thấy 1-0, sáng mai dậy thấy đẹp mẹ 2-1 thua. Buồn của Bình luôn. Úp hình mua xe mới. Điên quá à, độ má đây có fan đó anh ơi, đang bán bên đồ mà thua độ mới dí lồn ai mua bên đồ của nó. Áo gì em? Anh mặc áo hơi tích mà. Có Ngọc. Sao? Mình mua. Em mặc áo fan hơi tích mà tại tối quá em không thấy á. Trời ơi, top 1 đội tuyển tôi yêu fan team Heretic mà em. Fan Công Anh lỡ mua skin Blitz thì sao hả? anh Lucky một. Đủ má. Sad story luôn á chứ. Chịu em ơi nói gì quên kích đi. Mẹ tức dưới trời đi. Má tính ra lại Việt Nam này fan Công Anh đông vãi lồn luôn á. Mua cái set bên đồ của Blitz chắc cũng nhiều người mua đó. Mà đéo hiểu sao làm cái pha ối giời luôn á. Ủa ấy là Công Anh xuống dự bị mà đúng không ạ? Đúng rồi anh, em ngồi dự bị anh ơi. Mà còn drama gì mà đúng không? Thằng drama thì em không có theo dõi không biết, nhưng mà tụ má chắc chắn lên nó phản bội anh em rồi. Buồn. Đang lại gen leader và độ má xuống ben là biết là bị phổi bạn con mẹ rồi còn. Má nó tụi nó scam con mẹ nó mấy chục mà chắc cũng phải scam được, cũng phải độ má trăm mấy 200 cái bên đồ xin một team blitz á. Buồn. Má nó thiệt tình. Thiệt tình hả? Đâu ra? Đúng rồi, Ben là giống như độ má Bancada nhân ở bên Sentinel nè. Cho dự bị xong độ má free. Thả tự do luôn. Thả tự do luôn. Thả rời tự do. Không mẹ khốn này. Khốn kiếp. Ai da. Không được, ai mà cho defend em độ má một lòng đi theo đội tuyển Playerduo đi em.
Hình như là dây đến tên nào em thấy tên đó đi dịch. Cái gì? Tiếng nó ban in game leader hả? Cũng không nói gì được em ơi. Vấn đề đó thì nội bộ team mà mình là người ngoài mình biết mẹ gì đâu em ơi. Giờ blame ai bây giờ? Giờ biết blame ai bây giờ? Buồn thôi em ơi, xui thì chịu thôi, sao giờ? Ủa hồi đợt em nhớ anh hứa level 9 level 10 gì đó nào. Cái gì? Level 9 level 10 là sao? Hồi đợt anh hứa chơi game gì đó. Ồ, game lồn. Em đi được nửa chặng đường rồi. Anh đi Cụ thể là level 4. Level 4. Má anh vẫn đang ở trên level 10 đợi em á Bầu ơi. Khó điên luôn á Bầu. Đỡ rồi cái. Khó đỡ luôn chứ. Giờ xuống dưới đó khó luôn á. Má. Rồi má chứ em thấy mày trong Discord mình có mấy người level 9, 10 hay dưới rồi má xuống bắn level 4 em bắn đéo nổi á. Ai? Là ai? Tôi đoán đi, để tôi đoán đi. Đâu má những cái tên kỳ cục đúng không? Má. Tại vậy thôi chứ xuống dưới đó không áp lực hả má? Tầm này rồi má dưới đó quỷ ma không đó. Rồi bữa bắn level 4 mà gặp lồn kia win dead 8 mấy % á. Thì giờ smop thôi. Em đéo biết nữa. Giờ game đó là giờ phải dạy mà em. Nhiều khi đổi nick xuống bắn chơi với mấy bạn mà hồi xưa đầy nick smop kiểu phải level 10 stack với level 3, level 2 đẩy mà. Giống em chiến nhà mình là một ví dụ level 10 nè, không ném bơm. Đụng má. Only sức trẻ. Giờ cũng bớt trẻ rồi. Giờ thì bớt trẻ rồi, giờ má bà quá, xã hội nó bào em nó quá. Nó tính đi ngủ rồi đó mà nó chơi tôi thêm một map nữa, mấy cái thằng lôn Sentinel này. Chưa, còn map 3 nữa. Món 2 xong rồi anh. Trời ơi đụng má nắc tới công chuyện luôn mà anh muốn gì nữa. Nhanh rồi. Vào tay rồi. Hết gì rồi. Tới đó thôi. Hết rồi, bắn ngập mẹ rồi. Mẹ đúng mình phải sử dụng một thợ luôn. Nãy là có khi cũng xui á. Nãy là gì? Tính ra hồi nãy là xui mấy pha là bị cái con gecko ném flash đấy. Độ má dính mấy pha flash của nó. Giờ tụi nó biết rồi, tụi nó ném kỹ lại độ má đéo lẫn được. Không mà thêm Sova tự nhiên nó quá chó, đừng Sova quá chó bắn quả lồn. Mẹ toàn mặt. Tự nhiên pha đủ mới ra thì tách bỉ mà đi bộ ra bắn hết. Nó bắn nó toàn mặt. Rồi map bay mới ghê nè. Rồi map bay tới rồi, map bay rồi. Quả tới rồi. Tên Zuru à, độ má không tưởng luôn á, điều đó là điều không tưởng luôn á. Khó luôn á. Có click banner hả? Mai là biết mà em, lo gì. Mai livestream này em biết mà em đót chi cho em khổ. Banner gì? Không, ở bên game Honkai. Mai là biết mà. Đót chi cho khổ người. Tối nay chứ, quên. Rap có cần chạy trong con boss Rap, đơn chạy Rap ơi, má. Hanabi chưa E2 Rap ơi, lại má khổ quá. $30.000 là cút đi anh, đéo đi luôn, nghỉ đéo chơi. Thôi tạm biệt, thua. 30 giữ lấy chơi em ơi. 30 gì để đó chơi đi em ơi, chứ anh đi không nổi em ơi, khó. 30 khó. 10 thọt long monster của anh nữa. Lỗ tiền monster. Rồi chuẩn bị nè.
Valorant for all these teams. I mean, this entire tournament just suits it. You're only seeing the best of the best compete, even though it's Map cuối nè mọi người. Làm phép đèn sáng rồi đi ngủ rồi đẹp. Every single team deserves to be here, and it feels like every single team could make a run of things all the way to the finals. It's a scary, scary thing. What a competition this has been, but here comes the agent select. We'll see what we get out of this one. Any changes coming Wow, through. Sentinel bắn ghét, ghét cô. Okay. Anh ghét cô à. Sắp xì đồ Wescan. Hơi Amita nha. Rồi bên kia KO Yoru, Minibu chơi Yoru. Má đúng là tuổi trẻ chơi mấy con gì không? Neon Yoru. Doing it alone as Gecko might be a little bit better than the Yoru, to be honest. Rồi Astra trở lại, Astra trở lại. Astra trở lại rồi. I wonder if it is just them, you know, getting kind of boomed when we're trying to fight for that extremity control and bind. Cường nói gì ta? Astra là con lồn điệp mẹ biến hình đặt sau á. Còn em hay chơi anh sao? It is not the first bind in which we see the KO. We saw that the effect that they had. Patitech had an amazing second half. I expecting Astra này hỗ trợ team từ xa được. Quan trọng là có nhanh hay không thôi. Tụi mấy này nó làm mấy bài kéo, chứ làm mấy bài kéo xong ném flash là sau lưng quá. Who walks away on top? Who's going to end the drought? Let's send it back over to Pansy and Hypoc for the call. This is what I wanted, Mike. This map coi biết mà anh Cường. Somewhat the unknown it feels like. Yeah, definitely. I think with the map record coming out recently, obviously it's a little more concerning for Sentinels, but I mean a laboured victory for Heretics over foot as well makes this a bit of a question mark. The composition change. Sure, we'll have to see it in execution really to judge this, but it's Astra đó giờ khó. À, con Smoke á hả? Má kêu biến hình. Fuck, I can't believe we're here. I mean, I'm so glad we've got a third map from Cái this. chiêu của nó là biến Astra firm còn gì. Lotus didn't feel like the first half was not necessarily a blowout, but you know, you scrappy on that first half. Second half, Sen just full control. Map 2, honestly, Heretics, full control it felt like. I mean, yeah, but we come out Sunset left wanting more, and we're going to get it. Oh, I'm so excited. I hope this is just a good game of Valorant, right? That's what we're all here for. Early presence towards B-Long. See Zekken getting one check there by Patitech. Knife not going to connect. But it's certainly quite indicative. But do they pull any rotations? Not yet. They're still committing to the 3-on-8. Careful now. Sassy and 10 is desperate to create a little further pressure up B-Long here. But yeah, not cause too many problems, and look as if Sentinels might collapse towards B here. So we'll have the favourable numbers, obviously. 2 members of Heretics over here. See if Benji Fishy can do enough damage. Rồi, ném flash lên, check chỗ này, lấy ọp đi về. Rồi, dương xịt con Cutie bị Minibu bắn vô mặt luôn. Anh không lấy thanh hùng ơi. He's backpedaled quite far. Benji Fishy is really making him work for the space. Yes, they get the site, but look at the wrap. Look at the presence of the rest of the bắn như này có khi Sentinel thua đấy. Rồi, Wescan. Wescan đến góc 6 rồi. Xong luôn, xong luôn. Má, Minibu bắn vãi luôn. Mày. Tạm biệt. Minibu Yoru rồi má, tiễn Sentinel luôn. 1-0. That flank paying off massively. So em bắn gì đây kỳ chứ. Má em Sơn cho tôi vô. Nãy nó hại em Sơn, nãy nãy ông cho anh vô là anh thấy ánh sáng của đàn người Sơn. Ông có chơi giùm, tôi thấy người ta ăn tôi cay. Ồ má, nó hại em Sơn xong nó đụng, nó lấy lại 2 map, em Sơn đụng nó đau đớn. Đầu bắn lồi bắn ghê thiệt chứ. Mà nó chơi mấy con tướng dị không nữa chứ. Hay là nó chưa chơi mấy con Ray meta đó, lồn nó chơi mấy con Ray nó còn gớm nữa. Nhưng mà trong đó nhìn bắn mấy con này lại hay. Nhìn nó lạ, đế counter nổi, khó chịu, nhìn nó khó chịu hơn mấy con kia. Sen just trying to get those ults where available, gather a couple of orbs. Ten's building towards his first and foremost. Tôi gì giống em hả? Khó luôn á. Unfortunately enough, none of that damage really connecting heavily towards Relink. Could have been in a spot of bother, but Sen actually didn't get the soil on this one, so it should be có 2 loại người là ngay, không phải một đâu. Everything, yeah, that was a little bit laboured on that one. Not now going to be going down, but you can already see the counter pressure coming in. They're not going to sit back.
idly and let this happen. Rồi chết mẹ ông này rồi, để mày phá cung luôn, bú lồn luôn. Ôi ôi. Má series không lối thoát, tạm biệt. Gãy. Rian's, I believe, working. Oh, actually, sorry, mini boot. Towards his ultimate. Khó rồi. Sentinels have planned for the first buy round here. It's old progress, really building. 10's the one we've got our eye on here. Confident start here from Heretics. Speaking of confidence, Mike, I mean, thua 2 trận mới cút mà rap. Vẫn còn cơ hội nha, ngày mai vẫn còn cơ hội nha em. I mean, yeah, we talk about the momentum of this series. Vẫn còn cơ hội nha. The team that gets cái bản này quải nha, cái bản này quải chà đầu đó. Have to dig deep. A little bit of proactivity here, but mini boot catching. Đủ má, tính ra trận ngày mai sẽ có nhiều người phải khóc. Ngày mai phải coi rồi. Hẹn anh em mai nha. Mai là ai với ai? Sentinel với fan BDS à? BDS bắt Sentinel. Đủ má ác. Đủ má, cái trận nó sầm điên luôn á. Tưởng như là chung kết nhưng mà không hả? Đủ má sầm luôn á chứ. Quick pressure towards showers. BDS thiểu của game à? Thua là anh, thua EDG. Vậy là mai nếu mà đúng là EDG bắn với Heretics nè. John QT's presence could be massive. Zek kèo là nếu bắn giống như hôm nay thì hết tức win. Boo now going to give away the game because John QT then uses that as his time to get into the fight. They've got full control here. Khó nè. Rồi mini bu nè, đủ má biến hình. Time on their side. They've got showers. They've got ui Benji đủ má bắn với một ly chích con mẹ sẽ ken luôn nè. Ta lẹ. Ôi trời ơi chớ. Rồi tuổi trẻ tới. Nè thích qua mặt John QT luôn. Chết rồi, khó rồi. QT di chuyển này khôn quá. Khôn quá. Có. Mẹ trai. Phá được mấy súng luôn, 4 súng luôn. Comes down to just one member though. It'll be costly. Get their first round victory on. Zekin and 10's now. Zekin 2 away, sorry, from the showstopper, but 10's ultimate available here. Perfectly timed the pinch here into showers. Ủa, quá tem giáp thích con này cũng kinh nữa chứ. Mẹ, thêm chết thức tỉnh à? No nha, không nha, đừng thức tỉnh nha. Flat in terms of the vibes here on the stage. Not the same energy from the first definitely not. You know. Má, tự nhiên lúc này là tai hại lắm á. Yeah, I hate being the caster who harps on about the sixth man, but it's hard to feel down when that crowd is behind you anyway. When they cheer for everything, yeah. Literally, it does kind of keep that energy up a little bit. And again, for younger players who aren't as comfortable, who might start feeling a little, heavy-hearted after a couple of đó, có nhân ở bên Mỹ đang coi, đang là fan Sentinel với anh, đang thở rồi, đang ngồi thở rồi. Mới đang ngồi thở, phải lột thở luôn. Công ty vô luôn. Clear path. Rinse and repeat somewhat, but look at the adjustment from Heretics down towards long. John QT again, worth his weight in gold in the last couple of rounds. Chói luôn mà, đồ má. Plant is there. Chết mẹ, quả kéo này đéo giải quyết được con Wingman rồi. Kéo đâu làm gì nó đâu. Sarsi as well going to keep Boo in check. Can they draw the attention elsewhere? Still buying time with the util. 10's going to give away a little bit of the game. Rồi, Boo biết luôn. Ý, má, Boo. Boo finally makes it around the corner. Gỡ luôn, gỡ lén luôn. Gỡ lén luôn. Ui. Ui. Nục mai băng quá rồi. Rồi mình sẽ nhanh. Giao, thấy hai luôn. Giao là thấy hai. Gỡ. Trời ơi má, nó tuổi trẻ nó bắn buông bắn như vậy thì mẹ đội tuyển kia cút con mẹ rồi. Em là một người coi trung lập em ơi, chứ không phải dân lập đĩ mà. Con đĩ mẹ nó, cái thằng Việt kiều này mẹ mày. Đồ bánh trai này cờ vàng à? Đồ bánh nó mới lấy quốc tịch đó, đồ má. Rồi xong rồi, đồ má chết con mẹ Sentinel rồi. 3-1 nha. Không sao. Ba le về bê luôn. Bắt bài luôn, vô bắt bài luôn. Rồi táp nữa, táp vô mặt nữa. Mày. Khó rồi, nó vô tới rồi.
Má, lùn cho Ken nó nhảy lẹ quá. Đủ má, kia tắt con chó lâu quá. Đi mẹ, tắt con chó lâu quá. Trời ơi, sắp đặt. Đủ má, lâu lắm rồi mới thấy cái màn Molly này đó. Trời ơi, setup đẹp quá. Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Molly. Molly. Má nhà quê với trời. Trời ơi, Molly. Molly. Trời ơi, nhà quê. Trời ơi, Molly nhà quê. Sóc đạp này đúng đi với Molly rồi. Đó, Molly Viper nhân 2 sóc đạp này. Đẹp chưa? Nó làm quả combo vừa nhân 2 sóc đạp, vừa Molly vừa kéo luôn. Bài bản quá, khó win rồi. Ba cái kéo con Astra vô nữa. Khó chạy rồi. Áo trình. Má đúng cái này, cái đó là áo trình đó. Tính ra là cái quả Molly của con Viper, của con sóc đạp của con Viper với lại sóc đạp của Sova combo đó là lâu lắm rồi đó, bây giờ xài lại đâu. Đúng là lâu quá không xài cái dính luôn rồi. Xài cái thở của mẹ luôn, có Astra nó kéo cái nữa đi, mẹ nó chịu đéo nổi. Oh, mất goal à. John QT's been a real threat in showers. He has been nasty with his work over there. But this is still, you know, trying to draw eyes towards A, but that spike is quite committed up. Hey mà, con Astra này mà nó do nó sửa thôi, với con Astra cũ rồi má là vô địch đó. Còn Astra cũ là mất thép luôn á. Ai cũng phải chơi con đó mạnh quá. Rồi xong. Rồi. Đồ má thở. Mất ulti. Mất ulti xong bị khóa tay. Rồi bắn vô mặt chết luôn. Tạm biệt. Bắt bài toàn diện luôn. Rồi Sentinel cút rồi. Đây rồi, ao trình rồi. Ao trình rồi. Rõ ràng là với anh phải coi anh chơi. Trường phái vô địch luôn. Quay, cái cung tới rồi, cung nè, vô đi, quét. Quét nè. Má chết chưa? Cũ mà hiệu quả. Nó có 2 đường sao đâu mà Sơn. Góc đó đi vô có 2 đường đâu mà Sơn. Góc đó nó hẹp mà. Oh, look at him. There we go. Weber and Neil starting to really feel it out too. You know the boys are going to get confident. You know they're going to start feeling themselves. As long as they don't make any silly choices, if they can keep this up. Sen not calling a timeout here as well, Mike. They feel as though they've still got the right. Timeout gì nữa? Sen quyết định ngày mai xuống bắn cái B rồi hết rồi. Lọc fan lâu quá, đồ má là cho lọc fan luôn. Trời ơi, đồ má Minimu đứng đây sexy đéo ngờ luôn. Con nỉ mẹ sao thằng Minimu đứng cái nhà tao vậy? And now the reclear is devastating. Hả? Sao có thằng Guru đứng cái nhà tao vậy? What the fuck? And they're trying to come back this way. Benji Fishy gets that contact, knowing that's a whole new. Rồi giờ sao mà vô? Đủ má chó vô, mày nó bắn cho quả Molly cũng bình. Cái Ken nhảy qua bị nó bắn vô đầu luôn. À, nhảy qua. Rồi vô Lam đứng mình. Ulti tới. Má, chơi xịt bắn hay quá. Mày Minimu bắn vô mặt John QT luôn. Thấy rồi. Thấy rồi. Tìm thằng còn lại. Tìm thằng còn lại rồi, thấy luôn. Ê, quay lại. Ê, thấy luôn rồi. Khó. Khó quá, đụng á, quay lại muộn quá. 1-2 bình. Rồi, thằng này đang kéo tàu, rồi xong. Kéo tường luôn, rồi gỡ. Thằng kia đứng kê, hết vị. Giờ xách dò qua bắn vô mặt mình luôn. Thấy luôn. Khó, đồ má bù bắn đéo hụt đâu. Bu bắn là đéo hụt đâu. Má, được cả hai anh em bắn quả không gặt luôn. Chịu.
Sentinels without an answer, Mike. Where is this timeout? They need to pump the brakes. I mean, Zekken and Tens make a scrambled call thế là here. quả đó thằng Logic chân phải kế mắt vậy. Đúng rồi, Zekken phải kê, Zekken bỏ Zekken chạy kiểu đó thì khó quá. Má nó bắn lẹ phải lùn. Lùn đi mua nó bắn lẹ phải lùn. Oh my god. Má mồm luôn rồi, coi kìa. Just out of range. Khó quá. See the frustration Khó starting to quá show on rồi. the faces of some of the Sentinels players. Này là đẳng cấp nè, này bắt đầu gọi là đẳng cấp nè. And this is going to be the test of the metal here for Sentinels, isn't it? You go through your region looking, you know, revitalized. Má Bình ngày mai chắc là buồn lắm. Return of the old players. 1-0 đi ngủ đủ má mà bắt ra thua 2-1. Đội tuyển tôi yêu luôn đi. It's a different beast out here. Lớn đau thiệt chứ. You could have looked at that roster and gone, you know, maybe a good Má run. vui vẻ thắng 1-1 đi ngủ đi con mẹ vậy nó tán rồi. 2-1 mà nát điện luôn, nát ỉa quần luôn. Một kịch bản rồi. Đụng nát ỉa đít bên luôn. Đồ má ngày mai nếu mà EDG gặp team này sao ta? Can đồ mới nhắm gặp lồn này nó bay nhảy cái này nhắm tới lồn thì được nhỉ? Tí EDG gặp team này mà bắn như này thì EDG này EDG vô lồn này nó giết Can vô đít. Đồ má Can nó nhắm được. Can cầm cây nhắm đồ má nó vô nó ngoáy cho cái chết mẹ mất. Dí vỗ đít tụ tung mẹ đít. Chưa đâu hả? Ngày mai em mua gặp Liverpool hả? Rồi xong luôn, một ngày buồn cho em Bình luôn. Cuối tuần Bình buồn điên luôn mà. Má gấp đôi nó sâu luôn. Ui, đấy đúng rồi, cái này khẩu đó đó. Má lại là cái bài nhảy này nữa. Now if they can at least get the plant, they get the time on their side. That's like a 6v3. Thua nữa chịu á, đủ má thua nữa chịu á. Rồi có rồi, kẹp 3 thằng ở đây thì đủ má buồn bùi luôn. Who's willing to give it away here, drawing 3 players this side. Rồi khó, nhát trước rồi. Good work from Sentinels. They need to clean round as well. Be worth all those Rồi, upgrades thấy rồi. through. Sợ quá đéo dám ra luôn mà thả Wingman vô đi. Much better there, Zekken again. Sao mà nhắm luôn. Punchy. This might be enough to at least open up a little bit of an opportunity, and it looks like em thấy chưa khi nào mà Bình vui quá một tuần luôn hả? Đồ má fan MU mà em nghĩ nhiều, em nghĩ nhiều, em fan MU mà em nghĩ nhiều. Lại Bình là đồ má sắp đặt là phải thăng trầm rồi em ơi. Ủa vãi lộn, tại sao có cái vụ playback limit vậy? Ủa sao cái what together sao bị playback limit là sao? Phải lộn playback limit 10 phút. Hả? Nhiều người coi quá hả? Chắc là mình phải ngắt đi mình coi lại anh ạ. Giờ live activity hả? Live. Rồi giờ sao vô lại hả? Set up lại cái mới được không? Được anh. Set up phải đây ngắt hết cơ, phải ngắt hết cơ. Là qua kênh khác ngắt hả? Thôi qua kênh khác đi, mấy thằng đang trong đây nó ngủ mẹ rồi, nào còn thức thì xuống dưới thôi. Sao làm được cái what together này ta? Đang coi địt mẹ. Nó có cái activity á thấy không? Ở ngay kế bên cái nút xem màn hình á. Thấy cái nút start activity đó, anh chọn cái what together là được. Đi xuống dưới tóc like đi. Start activity what together. Thôi có người nè. Rồi làm sao setup nó thành cái kia? Cái đó chắc đi chô hay gì chứ. Ai biết làm không? Ai biết làm không? Ai biết mở? URL vô anh ơi, từ đợi tí. Nhét URL vô đi. Rồi đủ má nó limit mình luôn rồi anh em ơi. 8 phút 31 giây. Rồi đéo ổn rồi em ơi, nó limit tụi anh ở trên Discord này rồi. Đéo cho coi lại nữa. Đủ má đá nhanh qua kênh kia, đá nhanh qua coi đỡ ở ngoài đi. Đá nhanh qua coi tạm ngoài trước đã. Đèn vãi lồn đang coi hay. Hết được à. Sao lấy của Việt Nam nhỉ? Fuck. Đéo biết luôn. Thôi, đã trên quả tạm. Thôi coi mạng ngoài đi anh em ơi, thông cảm ấy. Tự coi ngoài đi. Đây, anh vẫn còn đủ má cái hình.
He's really making a name for himself even in the loss there. Con mày con heo đâu ta. The brave Coi đỡ Sentinels kết quả, coi ngoài đỡ em ơi. Lỡ rồi. Chứ giờ độ má bị này là đép coi được. Coi đỡ 10 phút ở ngoài đi, lát nữa mình hết rồi mình vô lại. Still have the orbital strike for Sentinels. Whether or not anh cắt chỉ số mà em đâu có cắt cái kia đâu gì anh. So far. It's obviously off to a flying start, but Sentinels seemingly getting a grip now. Able to squeeze 2 rounds out. 3 remaining here for the first half. Đội Sen còn nhiều quá, 9-3 rồi. Surprises the driving force here for Sentinels. 9-3. I want to say for me though, Zelsis is right up there too. He's been playing some very it may even be just like a kill around he's been getting, but some of them have been so impactful. I mean, he found the entry on a couple of these sites. Sorry, hits towards A site. Curious if we see much of a switch up here. Rồi 6-3 anh em á, tự coi theo cái hình cái khung nha, anh em tự mở coi đi. Chứ giờ nó bị anh bị giới hạn rồi, anh không coi được, anh thông cảm đi. Cái mẹ còn có map này anh, nốt map này đi. Tụi mất tính ra ngày mai mình coi mình phải để ý vụ này á. Rồi bắt bài Minibu đẩy rồi, nãy Minibu đẩy ra bắn sexy chửi quá. Giờ bắt bài rồi. Ý mẹ nó vô đu đi bộ nhà mình luôn mà. Ngày mai nó còn đi nộp đồ án nữa Rap ơi. Mai mà độ mấy ông thầy chửi nó là một ngày buồn của Bình luôn á. Bình buồn bã luôn. And Rien's both on the same site. Yeah, they've got the Guardian on Minibu, but still trying to test their patience. You've now had contact on 2 sides, 2 entry points towards B. But you can see where Senna coming back to. There's contact. They've got to be ready for the sound flash. Ôi phát lỗi. Really close to the corner. Now can they do the damage on the way in? You've stalled them out here, Mike. Yeah, 45 seconds. Sao tiêu chắc à. Sentinels considering resetting. Không ai phá. Chạy giá không? Không. Yeah, not that Halted time. in his tracks though. Yeah. Oh. Can they get further ahead? Take for one, but not good for any more. Rien's sees the players like gonna dip away. Sao đội này rồi? Kia nó bị delay anh ơi, nó đóng cho mình coi nữa. 10 phút sau mình mới được coi tiếp. Thế sao mình bị đóng luôn? Playback will resume in 5 giây, 5 phút nữa. Trời ơi, Sashi 09 luôn. Rồi Ren còn siêu xịt. Ồ, siêu xịt bắn giùm 64 luôn, đỡ quá ta. Tự nhiên ngộ mấy anh Sentinel lại khóc vậy rồi. Rồi nó hại Sơn. Hai khỏi đây nó cứ giật người ta. Em chịu quá, lần đầu tiên em coi cái quái bạc ti này luôn. 1 phút nữa em mới coi được, anh em cứ tự coi ngoài tiến vô coi chung. Khó mà 6 đều với anh à. Hồi đang coi rồi, nó coi giải hồi. Trông giống là 6 đều lắm anh ạ. Thu ra mẹ em lắc sao ta, có lắc gì vậy? Mạng á, dòng mạng á. Mạng nào giờ cũng đang có vấn đề. Mấy này treo lắc của bạn. Rồi sẽ nhảy. Ôi, đụng mới cắn chó hay vậy ta. Không có ulti hay đấy. Anh đâu có I3 đâu. Hay. Anh coi ngọc. Hay. Radio luôn à? Radio thôi anh. Hay. Hồi bên kia yếu tiền luôn. Lầu má cho tôi coi đồ má DG đánh luôn à? Đẹp. Lại là DG how? Chịu luôn á, lắc anh ơi. Cú Minibu với đội Minibu bắt đầu gánh hết nổi rồi. Rồi 6 đều, trong có mùi 6 đều quá ta. Con bài vô ru đủ má bệnh rồi. Tầm này gọi Baby Bu bầu vô là đẹp. Baby bầu vô đâu. Quả ulti đẹp quá.
Tại chết lấy bảo tiền dẻo quá. Ôi tham minh. Ôi ôi. Khó luôn á Nhân ơi, khó luôn á, khó luôn á. Anh là dân lập á, khó. Dân lập à? Dân lập. 6 đều thiệt luôn vậy. 4 1 Việt 3. Trời ơi, trời ơi. Tắt cái tường ác dữ trời. Rồi đụng với kênh bắn hoa rồi quánh lộn. Lộn sexy mỗi lần gặp lộn mini bui gặp bố ấy. Máu. Mà 1-3 khó chưa bu rồi. Can only be said is a new lease of life. Whatever was said during that timeout Này is bắn just xịn quá. Ý. Còn một giọt luôn đồ. Quá khó. Quăng chết có gì quăng cái chân chết luôn không? Giờ lộn má tự ulti cắt mình xong rồi lộn má táp ra ngoài chơi thôi chứ làm lộn gì giờ. Anh giỡn á Nhân ơi, anh giỡn á, anh giỡn á. Giỡn quá. Giỡn rồi. Giỡn tí làm dữ giỡn. Giỡn chỉnh. Tắt cái tường ác. Quả tường thông minh quá. Lộn chạy bắt. Má lộn bắn cái Phantom xù quá luôn. Phantom nó bị á, lâu có mấy cái phài kiểu chạy bắn vô mặt không. Second their headliner, but we'll see everybody firing on all cylinders for the next half. 1 phút 21 giây nữa là anh sẽ được coi chung trong Discord. Hả? Nếu biết tại sao nó đang coi nãy giờ chứ. Tự nhiên giờ nó bắt anh là bị limit, phải ngưng coi 10 phút. Hồi nãy tôi định làm cái gì đó để mua quà sinh nhật cho bạn đó vào. Được một lần bắn online hả? Dễ mà, giờ em ra net ra Viking rồi tự bắn tự hú rồi, thuê thêm 2 đứa đứng sau lưng cầm cái bảng MV1 với anh là được. Xui quá, bọn này mà đội hiếu thứ hai là lùm Playerduo à. Người đeo vai thứ hai. Nghiện á với anh, độ mới chơi chỗ này nghiện á với anh. Độ mới chơi mấy game này bắn online nghiện lắm. Mấy sen này mà hiếu thứ hai là vô đích Playerduo. You know, Zekan was throwing into the pit to clear it, and they had a null command ready and waiting instantly there. But it's the adaptations as well. Timeout was taken by Sen. Immediately, they're more aware of the blue flanks. They're making the right calls and adjustments. Đúng rồi, văn hóa Việt Nam mình đi ra Sài Gòn, ra net online vui mà tự giờ ở nhà chơi vui hơn thôi. Là giờ net mất tiền quá. Giờ net đắt quá, tàu 17-15 ngàn đủ mẹ. Biến chơi nữa rồi. Đưa 5 ngàn thì dễ chứ giờ hơi nhiều rồi đó. Rồi. Net đủ mẹ bắt tải game đi thì khốn kiếp. Nó lắc dữ trời. Em hơn mà. Gì vậy? Quán net không tiện nói tên. Đúng mấy cái activity nó bị cái lồn nó lock cái YouTube á, nó bị lắc cái YouTube. Thôi ông nào ngồi coi tập trung thì like luôn cái màn hình là xong. Bầu like bầu, anh tắt con mẹ activity đi bầu. Đang chơi game rồi. Đang coi giải bạn ơi, đang coi giải Valorant Miên ơi. Thôi coi mẹ online ngoài em ơi, cái kênh quát party này nó bị lỗi rồi. Rồi xong rồi, đủ rồi tới. Rồi bà Tech làm 2 cái mặt đỉ mẹ 3 cái luôn. Ui sexy. Má đầu cầm bay dữ trời. Đỉ mẹ. Ủa chứ anh không xem được hả ông Ngọc? Sao xem bình thường mà? Anh nếu coi được thì giật rồi. Cái hồn má sexy đủ má lợi dụng ánh nắng ở mắt bay để mẹ nhảy lên chiếu sáng cho mặt. Khiến cho luôn sexy này địch không. Đừng chứ không chiếu cái đầu nó địch mẹ mày như cái gương vậy. Anh nhìn thấy không, nó nhảy ra ngoài kia đụng ánh nắng mặt trời chiếu vô, má phản quang luôn kia, nếu làm ba Tech đéo thấy gì luôn mà. Rồi một giấc mơ nó lại chơi kịch bản cũ đụng má hại Sơn. Em từ bỏ rồi. Dạ, hên đó, độ má nó hên đó. Yeah, definitely. Sentinel's looking to send a message, set the precedent early Không mà tụi này bắn bài bản thiệt, đụng á, tụi này mà lỡ mà thua gặp BDS thua luôn.
Không đâu, đụng má Berit, cái thằng Lomi bu này tôi nghĩ chắc bị xích á. Rất dễ thua lắm. Không mà có khi Berit tay to thì Cường con xích mẹ được. tay nó đều nữa. Có khi Cường xích được. Tụi Trung Quốc hồi nãy tay mới to kìa. Tụi Quốc hồi nãy thì tay chỉ thua anh Cường thôi chứ đắt lại bốn thằng bạn anh Cường. Tay thua anh Cường thôi chứ bốn đồng đội anh Cường thì nó nắc tới luôn. Ổn là hữu tung nha. Coi tụi nãy độ cứ có cơ hội là tụi nó dạt tụi nó bắn nhau luôn đế bài. Coi giải mà hữu tú nè, coi giải trong Trung Quốc bắn vậy là đúng rồi bạn. Đủ cứ thấy người là cái dạt là bắn nhau trước đã tính sau. Đủ má anh Cường hai rau làm chính xác mà vẫn đéo đủ mà bốn kia người làm chó phá chịu. Xong tin chôn đi coi 520. Được rồi, Don QT tỉnh rồi, đụng quá xong QT tỉnh rồi. Chết mẹ rồi. Phải lồn buông TB luôn, để mẹ bỏ đồng đội luôn vô đặt bơm quá đã. Quá trường khái vô ru quá tuyệt luôn. Rồi đứng đây ném cho phá ra bắn vô mặt nè. 1 đấu 3 nè. Tuổi trẻ thôi có rồi. Tuổi lùn rồi. Má cái lát của con Gecko thì nghỉ rồi, nghỉ. Thấy cái éo gì đâu, quánh nó tới. Ra nó phun cũng bí mà. Nó phun vô mặt. Quá lộ Sashi 10. Sao? Tận tự mà phát của con Gecko có chịu mà Duy Anh. Nó là phát trên trời á, nó đéo thấy em thôi chứ em vừa nhá là cái nó bắn mặt mày liền mà, mù lẹ vãi luôn. Vô Việt Nam. Luôn lấy up next một gì đấy. Next closest being Patstick on the other side. Bắp 2 lọc phát. See what the approach is here on the defense. Obviously, Sentinels already showing show their hand very early on. Hay bắn Euro mốc này đế quá. Hết rồi em ơi, thời trẻ trâu á, làm vậy tưởng vậy là ngầu mà em. Bị bắn vào đầu mấy lần trong map này mà anh Sơn. Thời còn trẻ tôi tưởng vậy là hay, giờ bỏ rồi. Còn đủ má baby bu đi mẹ bắn cho bỏ nhiều quá đi mẹ con TB đứng chỗ rồi vô luôn, giật vô sai luôn rồi, quá đẹp. Má anh thấy Sơn bắt đầu tập chơi con này là đẹp rồi đó Sơn. Em toàn quậy, em toàn chơi con này đục nước mà anh Ngọc. Hay. Rồi vẫn còn Patstick. Patstick vẫn còn Patstick. Patstick still there bro. Look at the flank coming through from John QT. Rồi siêu xích chạy vô đủ má xin chết ốc chó. Chó đủ mẹ nó. Để tụi móc có chịu á. Rồi xong. Đi sale thôi chứ gì nữa, 8-7 nha, chơi được nha, trận này căng. Sẽ có Sashi có làm được. Ồ Sashi thôi. Độ má giờ có chiêu Thái Dương hạ sang thì chơi chứ không có thua. Duy nhất nè. Rồi. Khó góc đó off angle để bắn kịp. Heretics finding an early response here. Sentinels in check. All on the back of Miniboo once again. Beautiful response as well to the thrash coming through. Hay. I believe Benji gets detained as well just behind. Ủa xích một của tụi EU này là tụi nào vậy ta? Tụi Kamikop á. Team của Stream với Nivera mẹ từ khi kích hàng đó ra vẫn ghê vậy luôn. Sao thằng là lạ vậy? Team nó team mới mà gì đó. Team cũ thôi. Nhưng mà lineup mới. Có mỗi giữ hàng xin. Team của Stream đấy, mới kích anh em nhà Stream là cái team đó có thằng Magnum á, Sơn là đụng á lớp đời đầu của Fnatic á. Magnum đụng hồi đó bắn cho Fnatic. Bạn của Mythic. Quá luôn. Phải đẩy này cao tờ. John QT was on the other side of the map. That's pretty reasonable. Bây giờ cái mức mà độ mà cái tầng skill thượng tầng của mấy thằng lùn bây giờ nó cao quá là. Càng lúc siêu càng cao đủ má giờ em hồi chiều mà anh Cường mà coi hồi tối mà anh Cường mà coi em Cường đủ má vẫy tâm chắc anh Cường cũng trẻ lại luôn chứ. Đủ bắn khác lồn xếp vô. Đủ nó ra là một táp. Rồi khiều ngay cái Sashi thì thôi. Sashi thì ôi trời má chớ mà vẫn win à. Tám đều.
đều rồi. Đục không? Đục lồn KO. Kéo đục luôn. Molly lỗi. Thấy rồi, thấy không? Cái team Molly lỗi. Không thấy. Kia nó bắn chó rồi. Mà bình thường em thích tụi nó hay đục vô cái thùng đó ta. Đó là bình thường, con này là bắn giải. Đó là bình thường, đụng với bình thường em đâu khe. Này bắn giải em. Bắn giải em mà giờ đục viên nó có thằng nó dạt ra nó bắn vào mặt em rồi hỏi sao xui. Thì nó cũng đứng nó đục vô cái thùng mà không sai còn gì. Cái này luôn. Quýt ghê vãi. Lồn mẹ dạt ra dạt vô mắt mẹ con cháu. Không phải lồn. Để vô đủ má. Tâm đập vô tường bay mẹ đầu cháu. Khó vãi lồn luôn đỉ mẹ. Nó bắn như này thì thở. Không mà tính ra hôm nay thức coi tụi Playerduo bắn với EDG Matrix hay mà. Thịt mẹ luôn, con Chicken nó bắn mấy pha đụng mắt xuống mắt vậy. Tỉnh ngủ luôn á. Bắn phải lồn. Mấy pha đó là tụi anh hồi 17 18 tuổi làm hoài luôn á Sơn. Bây giờ già quá không làm nổi nữa. Dạo này anh không coi em bắn chết rồi, bắn giờ. Dữ trời. Dữ trời. Đồ má em có bài hay lắm rồi. Thôi bắn coi nó bắn xong rau thì tí thôi, hợp lý rồi. Rồi, để cho nó lâu cháu phá bụng á. Rồi giờ có ngờ thằng này về lại xót đâu. Không biết đâu. Chắc coi nghe lại giờ là có mặt khó Nhân Nguyên, giờ là vẫn làm được Nhân Nguyên, chẳng qua là đéo giết 4 thôi. Ví dụ như xưa già quá mình giết, thấy còn trẻ anh em mình giết 4 giết 5, giờ giết 2. Đủ rồi, giết ít thôi bạn ơi. Để cho tụi trẻ nó phát triển nữa. Mình chơi bom nè, chạy đạn khó rồi, bên PC đấy còn cặt gì trong người hết. giết được mạng nữa. Khó mà giết luôn á, tụi trẻ chạy vô nhà sinh kiếm người. Nè, chắc chắn tụi trẻ mà, thấy không? Già là nhảy TP rồi, trẻ đồ má nó đi chìm người nó giết trước. Mẹ em Sơn bắn CSGO full buy đéo bắn đủ mẹ ra chết không mua súng lục bắn. Dữ như ta má, thích lối suy nghĩ của em đó. Em giờ gì ta? Ông Hoàng tắt nai à? Em Hoàng tắt nai à? Đi go. Ghê ra. Nhưng sao mà hạt địch không đồ mới tâm như miếng lộn bắt chân vậy anh. Chịu luôn á. Lắc đi mẹ lắc tới luôn á. Flash chip B. Nhiều đồ à? Em đồ bây giờ bắt đầu lòi ra điểm yếu mới không có. Molly đẹp mà, Molly đó, Molly chiếm Belon mà khó dạt lắm. Bỏ thôi, bỏ Belon thôi, giờ làm sao chiếm hút ca nè. Rồi, UT vô lia con mẹ hút ca luôn, một cháu, điểm danh là một cháu, hai thằng có hai đầu chọc, con đầu chọc đó anh em ơi, chạy đi. Rồi, xong. Tạm biệt. Mất B, reset lòi lồn luôn. Rồi Benji làm gì đây? Benji bây giờ, ui má, chậm tí cho Benji lấy ulti là đẹp. Benji giờ giết một trong ulti cái Belon này luôn, rồi nghỉ. Nghỉ đi tag luôn. Khó chứ, phải đi lon chứ. Chết Benji, giết một. Rồi, trẻ. Ulti, thả Molly luôn. Khó chịu quá. Mất thời gian quá. Flash. Đéo ra nữa, trốn luôn. Đồ trả mà vô đéo được. Còn flash. OTP chứ, OTP đụng má, nhìn cái quả flash kìa, chó đẻ chưa? Thấy quả flash cái cô chưa? Đụng má khốn nạn, đéo thể chịu nổi luôn á. Đồ OTP, cô đừng biết nó bay theo đi là cây quá. Không, cô đúc kiến nó lơ lửng giữa trời á, ta le ra cái đụng má trúng cô đúc kiến nhưng mà má nó xui đi. Con cái cô này quả flash của nó mất dậy mà. Đâu, kịch bản này quen ta, 18 xong đứng yên, hình như là nó lên được 9 sau đó đứng yên thứ 9 luôn á. Rồi, trời ơi. Má Benji vậy bắn lên tiêu ra lon đéo trúng ai trời. Góc đó nó né bầu, góc đó cái ulti nó xa lắm bầu á. Rộng lắm, với lại góc bắn nó tụi nó đứng cao thấp mà. Cái ngoài là Belon nó thấp hơn cái ở trong sai. Khó. Đúng ra là nó đừng có bắn cái pha đó, mà nó để đụng, nó để lại nó bắn bot lane là nó win mẹ rồi. Bắn phụ mấy thằng hot lane bắn hút ca ngon hơn. Má nhảy gì mình bắn vào mỏ nó chịu thằng luôn.
After what was a rotten chết start, mẹ they vô clawed luôn it back. chết Rồi, không vô thế rồi. Check đâu, có check đó. Đâu mà check được. Bibu đéo còn là chính mình rồi. Bây giờ nghe nè, flash nè, làm quả combo flash xong Ồ, má, ồ, sexy đủ má, nói mà địt mẹ lùng mày đâu chặt bắn quái lùng mà. Nhá sáng cái địt mẹ mù liền luôn. Đầu lùng này bóng lưỡng. Con mẹ nó. làm quả trong không ơi. Cái map nãy bắn sunset đéo có mặt trời bắn đồ mà đéo sao đâu mà đây nè, đồ mất trời sáng quá. Nhá cái sáng chói luôn. Map gì dưới nước đéo có mặt trời. Nắng quá. Góc kia trời hơi mát, mặt trời lạnh vậy á. Ủa mà đây tính là thằng lột sexy nãy giờ bắn cái phantom sậu lồn. Đủ mấy nhá bắn không chạy vừa bắn, đứng yên thì bắn hụt. Đủ mấy gì chạy vừa bắn người ta mà. Tá chim bơm. Để địch bom. Cái ulti em ơi, có ulti mà. Với lại nó sẽ không xài ulti Viper đó. Không sao xài em khùng á. Nó nhái quả ulti cũng lột siêu xích thôi. Cái cháu thấy đông Xài cá trước. Đó, đẹp rồi đó, lia rồi, đã xóa rồi. Thấy rồi, rồi xong, đủ má xong luôn. Rồi Benji Hixi nghỉ mẹ đi chứ. Bắt chim không? luôn. Hay. Ôi! Gặp em là em giao, mẹ người lồn đó, thắng thế đéo rồi được. Thì khủng mày đủ, má giao mà sẽ bị đuổi việc á lồn. Mẹ bắn tên. Cái lồn má, người ta đã đi bắn dại á. Lồn má bắn tới vòng em mẹ. cho nó xẹo hay lưng rồi. Phải lồn. Giờ đó là đúng rồi đó, kiếm highlight nó giết hai nó giết hai nó ngon hơn. Lấy súng thì nó thắng được chứ cầm dao là chi mà chết. Dễ trôi hả? Thì tụi nó là vậy mà em. Đặc thù của tuổi trẻ mà. Ồ mẹ đặc thù vậy bắn vô mặt ghét là địt mẹ không khùng điên mà. Tuổi trẻ mà. Sao mà thiếu đồ lì mà không bắn lại mặt tụi nó được là đủ mắt nó bắn cho tới luôn. Thiếu đồ lì em ơi. Cái dòng cái game này nó vậy em ơi, cái dòng mà em đang xui nó làm cày cũng xui á. Đấy như cái thằng Minibu nó đang tele đẹp, nó pha là quả tele nó quả tele đẹp mà. Quả đó mà nó đéo mù nó giết Wescan rồi đó nhưng mà xui đủ mà chấp phát của lùng tên Z lên lửng cho cùng nước miếng đủ mà kết thúc luôn. Sao mà hình stream này bị đen à? 11-8 rồi. Kịch bản cũ á, 13-8 đẹp. Ồ ngày mai phải coi rồi, đủ má mai Berit mẹ bắn nhau với mấy anh hơi tích. Mai đồ quá cho lồn đồ ngày mai bắn bức này có khi mà sẽ cầm Yoru hai con Yoru chơi nhau có khi đã đó. Nó quậy đục nước luôn á. Tưởng tượng hai con lột ulti chạy vòng thì sao? Đủ má hai con lột chạy cầm ulti chạy vòng luôn. Mai coi thấy livestream bầu không vậy? Không, em thua rồi. Em thua rồi, em coi riêng rồi, thôi coi riêng đi sắp xong rồi, còn mấy round nữa à. Rồi mới phát ra ngoài đủ má, tắt cái cột ta mau địch mẹ vô coi là coi rồi, Ken bắn con mẹ nó 25 mạng. Thằng lồn trên Ken nãy giờ bắn đâu có trận nào thật đâu. Nó bắn bãi luôn. Nó buộc cái bắn vậy á, bầu ơi, nó buộc cái bắn vậy bầu. Nó bắn kinh thiệt, nó đéo bắn như này là team này thua á bầu. Rồi, sai timing rồi, sai rồi, taxi đủ má cách con chó đi anh ơi, tụi nó tới rồi. Rồi, sau lồn là vừa chạy vừa mồm là đủ má nó lại tới rồi đó. Đó, bắt đầu á, đủ má nghiện à. Từ đúng rồi, nghe tiếng ta le vô bắt đầu mới flash được. Con này có một giờ con con flash à, một cái flash à. Rồi flash mất cái side B rồi, khó nha, máy còn nó xếp bài rồi. Lồ má nó đục cho 2 viên vô đầu, địch con mẹ nhạc tẹt luôn á. Lồ mẹ đục 2 thằng. Trời ơi, đâu ulti tới, ulti tới rồi chạy. Chà. Chưa đủ. Lồ mẹ gì đủ. Chơi được, Benji chơi được, Benji thở được. Lồ mẹ đục chết rồi. Mày đục. Mày đục. Mấy rồi mà xem thắng nữa thì chịu á. Khó, hết ulti em ơi, hết ulti rồi. Hết đồ rồi. Thấy là không thể thắng luôn á. Xui chưa, tụi mấy cái thằng nó bay vô đầu xui chưa. Đúng rồi anh ơi, kịch bản đúng rồi anh ơi, 13-9. Chịu rồi. Bản gì với màu rồi. Chịu thôi. Ông này phải 13-10 á, tại vì cái này cấp 2.5 à. 11-9.
Nghe được quá nha, đúng là người từng trải. Đúng là một nhà kinh tế học. Thường thì nó win luôn chứ mà giật vậy nó hay. Sao vậy anh? Hôm tay là nó hay thiếu, là nó hay thiếu rau à? Nghĩa hôm tay à? Bộ má nguyên đấu này có ông lồn mặc áo sen chắc đĩ mẹ tí gái vô mặt mấy lồn kia bị đấm quá. Hết hồn. Lồn má. Maybe a chance to get his ultimate online here with this orb. Ăn sáng hả? Tí đi, anh sắp xong rồi. Some crucial information once again. Mới 4 giờ ai mở gì đâu. Bây giờ hả? Careful. Consider it here on the way in. Giật hết cho mình rồi. That's the third man they've seen now. Sáng giờ tà đào dữ vậy. Noting that Zelsis is here. Sao không đợi chứ 5 giờ đi ăn với em. Waiting to see Boo's eventual plan is as well. I mean, there's no presence at all towards Ace. There's no reason for Sentinels to give up this 3-man hold. Now the divide almost going to confirm that. Very deep divide too. Thì cá chứ quên. Sen gonna decide to stick in front of the site, and that's a mistake. Rồi, Minimu đưa cái game này về OT rồi. Con mẹ, nhầm luôn em ơi, nhầm luôn em ơi. Hay, đéo ngờ, quá tường quá đẹp. Quá tường này là hai anh em đủ má thủ thủy nhau chắc luôn. Cái lòng má hứa luôn, quá tường này là hai lòng mày nó thủ thủy nhau là mốt anh mình để tường này là mày cứ chui vô cho anh. It's too much. He's backing away. And Mini Boo. Má đúng là nhà kinh tế học mà sơn này gai mà. Surgical position Ăn gì ạ? To give Mini Boo a little pocket to play out of on site. Mua chanh vậy? Hay quá. There'll be Heretics finding double digits in response. They're hunting tens now. Hồi tí đi ăn. Squeeze every penny out of the bank. Không, quả tường gì đúng mà với anh. Quả tường gì đúng mà. Đợi anh bắn giải, anh cũng nói tụi nó là nếu mà tao kẻ tường đây là tao chừa một lỗ đây cho tụi nó chạy vô. Nó định đấu ngờ, tường nó định bị. Đứng che khóc lại em. Nhưng mà đợt hồi xưa thì nó ghê, hồi xưa đỡ hơn. Hồi xưa em đứng ở trong tường đứng nghe tiếng tụi nó bắn, tụi nó chạy gần được. Bây giờ là bị giết luôn. We did get a glimpse of it here. This pocket right here, and the dart is timed to perfection from Rians. Đó, đẹp chưa? And then double dips inside it. Đứng ở trong tường tách ulti, it's spectacular. đi ra. And we've seen other places. Nếu nghe đâu đứng trong tường bị điếc là nếu nghe. Hay chứ? Yeah, for sure. There was a couple of others, and we hadn't seen them depending on that. We hadn't really seen it come out yet. We hadn't seen obviously. Maybe Boo didn't want to invest it just yet. Maybe he was waiting for the key moment to call it out. It's a pocket play, isn't it? It's something you can't run it again. You can't. In the 11th hour, you get one of those every series. You do. They've got themselves back. Okay, so there was a timeout in that 19th round. But after that 19th round, they pumped the brakes, didn't they? 2 rounds now in quick succession. A lovely pocket play. Mini Boo teed up. But again, Sentinels realize that there's something changing. They don't want to let this slip. Pump the brakes for themselves. Tactical timeout called here in the 22nd or coming into. Can they reactivate some of these players? Zekken again, he's on 25 kills. He's having a huge series and one off the showstopper. Don't ignore this, Sentinels on the brink of some huge ults. Problem being, Heretics have closed the gap with those 2 rounds. They're not going to be able to, Sentinels aren't going to be able to sit back and wait for things to build up for that snowball round to come around. Ulti được nè, bây giờ Wescan lấy quả ulti nè, đụng má sách chồi vô đâu mới là quan trọng nè. Dụ cái pha này chụp bạn mày chắc chắn giết một phần Heretics. Đó, nhưng bên kia là đếm được ulti mà, nghĩa là đếm được là Wescan này sắp có ulti rồi, không biết là có đấu nhà sinh không thôi. Rồi không đấu nhà sinh luôn, đi B rồi. Đi B rồi. Không, táo lên thấy đếm á. Đâu, tát lên thấy mà. Thấy cái đầu mày á. Tao biết còn một 2 điểm, cũng mày. Đâu. Not a bad plan considering there's just been a timeout. You want to temper if there was any aggression, any fact finders, anything untoward that Sen wanted to do. This is what you push on. Also, burn a little bit of utility. So again, you're not going to be unhappy with the slow start of the Heretics. Không thấy đâu, nhặt thì nó thấy thôi, nhặt thì sẽ biết thôi. Nhặt thì nói gì? And it looks like an early rotation of 10s is the adjustment. You're almost going to try and fake a little bit off the knife here. That wall up short, a little bit more utility invested towards lamps here. And it's drawing 10s. For a moment there, considering. Rồi má bắt bài luôn. Má con này tính quá. Trong ulti con này tính quá. John QT and Sati have. Nhưng mà bây giờ lộ sớm quá, tụi nó nhảy ra được nha. Attention's down long, right?
So you'd say Tens is good for one here. Giống con này không nhảy được đâu. Feel like he is. Thấy rồi. Yeah, okay, contact. There it is. Nhảy nhá đẹp nè. Should be ringing the alarm bells. They don't know the extent, but they know something's up. John QT. Đụng má vô nè pha này. They've noted Tens, so they know it's him on this site. They know the John QT is still here. Sussy does find Tens with John QT to hold them back. Not the easy site hit, but they've done well enough to secure a slice of safety for probably the plant here. Rồi xong. Let's see if he gets it. Oh, the chip damage is good, but they had to get the plant down. There's only 12 seconds. Now we look at where Sentinels are. They have some spot on the flank. Retake được. The flash is perfect from Sassy. The awareness is there now. Ken về hơi lâu nha, Ken về lâu nha. Ken sợ có thằng Peter. Không nói dịch off đi về. Down towards CT. They've got them pinned here. À, lúc đầu nó đứng cái shot nó giữ nghi rồi xong một trái flash của Patitech đủ má chấm dứt con đường cứu bơm luôn. Flash dẹt ra giếng 2 luôn. That was exceptional from Heretics there. Good read in the post plant, leaving these two just trying to play their life. Sassy gives them an exit. They've got to take it. They've got to make a run for this. Keep those weapons. Trời ơi rồi xong. Sao Cutie đủ má có ulti rồi. Sassy đã sao còn một ập nữa có ulti luôn. So well read by Heretics. The flash comes through at the perfect time. You can see immediately the coordination towards elbow and a perfect flash. Má mà phát đẹp chưa? Đó, Sơn mà lát như con điện cháy vậy á Sơn. You couldn't ask for a better flash there, could you? Bloody hell. There's your G2 Patitech impact. What a throwback. What a throwback. Oh man, this is the game we wanted. A lot of people saying, you know, send #1 seed potentially in this overall tip to win the whole thing. A couple of believers putting Heretics up in that top 3 too. This is the level of matchup we were wanting. Giao cùng bậu ulti chạy luôn quá. Rồi xong. And it looks like a pacey hit, at least to start with. Rồi, chạy luôn. 3 players dedicated towards B early this time. Tens being one of them, turning the flash. Patitech is in. Đéo chết. Ôi, đéo chết. Ông Patitech đéo chết à. Điệp mẹ. What do you think you're doing? You still gotta respect Sentinels like this. Đĩ mẹ nó móc hai cái trứng đĩ mà khó chịu dưới trời. Giờ mới tay, giờ sót vậy đúng không mà Sơ? Bậu. Nó bậu ulti mà em chạy về bên em có không kịp đâu. Không nhanh đó là đẹp rồi. Sao bóc cover vậy đẹp rồi. And Boo's left on his own on site. Nhưng bây giờ là cái tay nè, cái tay nè, cái tay nè. Ôi trời ơi, thằng luôn Jack kia. Rồi, Jack là người của đủ má bé 888 rồi. Được. Má, ông Jack này đẹp con mẹ đó, người của bé 888 rồi đó. Trong cái trận này nó đủ má nó cậu nó giết một nó 2 lần rồi. Cày vãi lồn á. 2 lần rồi đó Nguyên, đủ mắt trước làm lần rồi đó, mắt này làm thêm phát nữa, nghỉ mẹ. Mẹ 2 thằng giết 4 thằng thấy đủ đéo đúng lắm, giết lồn bồn nó cho quá đã luôn á. Zelsis a crucial kill on Zorians as well. Cười vô trách nhiệm á, địt mẹ nó. Em chửi sorry man. Giống lùng tích đó như vậy, giống lùng lùng vít á, lúc giỡn xong quay bình tĩnh đi á, địt con mẹ nó vô trách nhiệm quá luôn. Oh man, this is wild. So many Sentinels too. Bị quá GA bên kia ba của ulti. Really have much access to it here. They burn so much down to a bulldog for Boo. Rồi ta lẹ vô. Sát quay mặt. Mù. Rồi đủ mới gặp ngay chó sinh nhanh. Tạm biệt. Gặp ngay con chó sinh nhanh rồi. Rồi tạm biệt luôn. Của 31. Rồi 1. Rồi 13. Tí luôn. Nóng. Mẹ trận này nó luôn. Sống lại đi con mẹ. Nó vừa bán đủ 2.5 luôn đủ người ăn cắt cái ly lại dưới trời. Vừa đủ rồi. Má vừa khớp luôn á, đó là sự khác biệt với người bình thường với dân chuyên nghiệp á Sơn. Vừa đêm á đó. Bình thường người ta hay hỏi là anh ơi, lúc mà mấy đội tuyển chuyên nghiệp người ta tập cái gì á? Tập bát. Ở tiếng về á. Ta làm sao cho nó vừa đủ em. Vừa kích luôn mà, đéo chạy được đi đâu hết. Capability, nãy giỡn tưởng đồ nghề về. But this is gonna take 2.5 là một món quà. We've seen some strange things, but this is a lot. They've got a ton of space to work with here. Xong rồi, Rien đủ má bắn 20 sát tên vẫn thua, đủ má buồn điên. Completely disconnected from B side. Cái lò má bây giờ mà 2 đấu 5 mà thua nó thì mẹ mày đó. Tao lập tức tao viết một cái mail đủ 100 chửi con nỉ mạng luôn Sentinel này luôn á. All 5 members now of Sentinels, the penny has dropped.
A 2v5. Đéo có ulti luôn á, đéo có ulti luôn á, hết. Đéo có cái gì hết. Còn có đúng hai cái sốc đập đó mà đụng có 5 thằng chụm như cái sốc đập chụp nhau đi. Đéo có smoke luôn nha. Không có flash đâu, giờ mình thua đi. Rồi, bu nằm xuống. Rồi nằm con lửa chứ đi em trai. Thôi đụng người ta chạy hết rồi, giờ ông này đục bốc rồi. Một bình lầu. Gáy đồ. Gáy đỉ. Má, tôi nói với mọi người sao, tôi là fan Sentinel. Màu áo đỏ đen đủ má không bao giờ sai hết. Giỡn hoài màu áo đỏ đen bao giờ sai hết. Đủ má. Cái đầu kia bóng lóe quá ta. Thằng lồn thích thì bắn đồ quái lồn. Rồi mini bu buồn điên mai xuống gặp bố mà sẽ cần nó bắn đi về. Má họ sẽ cạnh này thua quạo rồi đó, ngày mai để ý mà nó thích cho mặt từng thằng. Heretics are stretching this to the absolute distance. We've cast a lot of Lồn mẹ finals. Red bắn đang hay đồ tiếng hàng đôi lúc tay về khó luôn cái chứ. And I wouldn't be surprised if potentially we see it re-emerge at one point. That's neither here nor there. Server mà tìm người chơi Ray cũng khó. Put up a fabulous attempt. It could not have been closer at some points. Definitely not lots of positives to take away from today. Tâm Thính hả? Questions coming in. Tiền tức cái bồ mê đủ. Lồn mẹ răng vô bắn giải bắn như cạch. Trong khi Sâm Thính mẹ đúng là xâm tham luôn á, xâm tham chứ đó phải xâm thính. Đúng rồi, nó đúng là phải là xâm tham á. Đây là xâm tham á, đủ mẹ xâm thính cồn. Xâm tham tôi chơi game, xâm tham tôi đéo chơi. Thường là tôi hay đéo chơi đó. Bắn tôi hay loại người mà cái loại bắn dở thể hiện nhiều hơn. Bắn thua tay hết rồi. Đủ mày bắn răng, bắn quỷ, bắn ma, đủ vô giải nó nắc thịt mẹ danh địch. A real joy to watch, honestly. Even with what felt like semi blowout on map 2, but Why the set bất đồ. Genuinely fantastic series. Rồi, xuống lấy bên mì cái. Đi ngủ luôn em ơi. Lồn kia đủ má chơi quá đồ để nè mặc váy gì sơn. I thought, maybe some of the teams would warm into it a little bit, start feeling out the game. We might get a good map or two, but a decent 3-map series. Bordering on OT. Man, if we got OT, I'd have been I was ready for it, man. The fact that Sentinels responded like that after the preceding few rounds, yeah. Any point in the game, if you kind of pause it and think of where it was, like the start of this was Heretics just mopping the floor with Sentinels. Yeah. Mad timeout hits, they come back with the perfect response. And I think the biggest takeaway in my mind that you noted there as well was kind of the resilience that we saw. Sure. Even after a pretty atrocious... Là yêu quái. Yêu cái người. Rồi ngủ thôi, bye bye anh em nha.
ngủ. Mai gặp lại, bye bye.